Em nghe được suy nghĩ của tôi. Giọng người đàn ông trầm thấp vang lên, âm vang khắp căn phòng bệnh viện trắng toát như một tiếng sét đánh ngang tai, khiến không khí đặc quánh lại. Đôi mắt xám lạnh của anh, thường ngày vẫn vô cảm như băng tuyết ngàn năm, giờ đây thoáng hiện lên một tia kinh hoàng, một cảm xúc mà dường như chưa từng xuất hiện trên gương mặt tưởng chừng như đã đóng băng vĩnh viễn. Lê Nhã Du, cô gái đang nằm trên giường bệnh, toàn thân được băng bó trắng toát, khẽ mỉm cười. Nụ cười ấy nhẹ nhàng như làn gió thoảng, nhưng lại mang theo một sự bí ẩn khó tả. Cô ngước đôi mắt trong veo lên nhìn thẳng vào anh, ánh mắt kiên định, không chút né tránh. Không chỉ nghe, cô đáp lại, giọng nói dù yếu ớt nhưng đầy nội lực, từng từ ngữ như chạm đến tận sâu thẳm tâm hồn anh. Mà tôi còn biết, anh đã yêu tôi từ khoảnh khắc đầu tiên. Căn phòng chìm vào im lặng, chỉ còn tiếng tích tắc đều đặn của chiếc đồng hồ treo tường và tiếng tim đập hỗn loạn của Hàn Dạ Thần. Anh lùi lại một bước, ánh mắt vẫn không rời khỏi cô. Trong đầu anh như có hàng vạn câu hỏi đang gào thét. Cô gái này, cô ấy là ai? Tại sao cô ấy lại có thể nghe được tiếng lòng anh, điều mà ngay cả anh cũng không dám thừa nhận với chính mình? Mọi chuyện bắt đầu từ một buổi chiều mưa tầm tã, khi Lê Nhã Du, một sinh viên đại học năm cuối với hoài bão và ước mơ, đang vội vã băng qua đường sau một buổi học thêm. Tiếng còi xe tải inh ỏi xé tan màn mưa, ánh đèn pha chói mắt đột ngột lao tới, và rồi một cú va chạm mạnh, đau đớn tột cùng xé toạc cơ thể cô. Trong khoảnh khắc cuối cùng, trước khi chìm vào bóng tối, cô chỉ kịp cảm nhận một sự choáng váng lạ lùng, như thể linh hồn mình đang bị hút vào một vòng xoáy vô tận. Khi cô tỉnh dậy, điều đầu tiên cô cảm nhận được là mùi thuốc sát trùng nồng nặc và ánh đèn trắng chói mắt của một căn phòng bệnh viện xa lạ. Toàn thân cô đau nhức râm ran, đặc biệt là cổ họng, cảm giác như có một vật gì đó nghẹn lại, khiến cô không thể thốt ra bất cứ âm thanh nào. Cô cố gắng ngồi dậy, nhưng cơ thể dường như không nghe theo ý muốn. Một cô y tá trẻ tuổi bước vào, nhìn thấy cô đã tỉnh, cô ấy vội vàng chạy lại, ánh mắt lộ rõ vẻ mừng rỡ. Cô tỉnh rồi, thật may quá, cô hôn mê đã 3 ngày rồi đấy. Y tá nói, giọng nói đầy sự nhẹ nhõm. Nhã Du cố gắng cất tiếng hỏi, nhưng chỉ có những âm thanh khàn khàn phát ra. Y tá hiểu ý, cô ấy cúi xuống, giọng nói nhỏ nhẹ, cô đừng cố gắng nói chuyện, cổ họng cô bị tổn thương do va đập mạnh, cần thời gian để hồi phục. Hiện tại, cô bị mất trí nhớ tạm thời, bác sĩ nói có thể do chấn động não. Cô cứ nghỉ ngơi đi, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Mất trí nhớ? Câm. Nhã Du hoang mang. Cô là Lê Nhã Du, sinh viên đại học, không phải cô gái câm nào đó. Cô cố gắng nhớ lại những gì đã xảy ra, nhưng đầu óc cô trống rỗng. Duy nhất một hình ảnh mờ ảo hiện lên trong tâm trí cô, một chiếc xe tải màu đỏ và ánh đèn chói mắt. Những ngày sau đó, Nhã Du dần làm quen với tình trạng hiện tại của mình. Cô thực sự không thể nói chuyện và trí nhớ của cô cũng hoàn toàn trống rỗng. Mọi người gọi cô là Nhã Du, nhưng cô không có bất kỳ ký ức nào về cái tên này hay về gia đình mà họ nhắc đến. Họ là những người xa lạ, những gương mặt cau có và lạnh lùng, luôn nhìn cô với ánh mắt khinh miệt. Con bé câm đó cuối cùng cũng tỉnh rồi. Cô nghe thấy tiếng lòng của một người phụ nữ lớn tuổi, có lẽ là mẹ của cô, vang vọng trong đầu. Đúng là đồ vô dụng, chỉ biết gây rắc rối. Nhã Du giật mình. Cô đã nghe thấy một giọng nói rõ ràng, như thể người phụ nữ đó đang nói chuyện trực tiếp với cô, nhưng rõ ràng bà ta chỉ đang đứng cách xa giường bệnh và thì thầm với một người đàn ông khác. Cô thử lắng nghe một lần nữa. Ông xem nó kìa, sống dở chết dở, có tác dụng gì đâu. Chỉ tổ tốn tiền bệnh viện. Tiếng lòng của người phụ nữ lại vang lên, đầy sự chán ghét. Nhã Du bàng hoàng. Cô có thể nghe được suy nghĩ của người khác. Đó là một năng lực kỳ lạ, một món quà hay một lời nguyền. Trong suốt thời gian nằm viện, cô liên tục thử nghiệm năng lực này. Từ những tiếng lòng đơn giản như muốn ăn gì đó của y tá, đến những suy nghĩ phức tạp hơn về công việc của bác sĩ. Cô dần nhận ra, mình không chỉ nghe được những câu chữ, mà còn cảm nhận được cảm xúc ẩn chứa trong đó, sự mệt mỏi, lo lắng, vui vẻ,
hay thậm chí là sự khinh bỉ mà gia đình mới này dành cho cô. Một tuần sau, cô được xuất viện và trở về một căn biệt thự sang trọng nhưng lạnh lẽo. Gia đình mới của cô bao gồm một người cha nghiêm khắc, một người mẹ hống hách và một cô em gái kiêu kỳ. Họ đối xử với cô như một gánh nặng, một vết nhơ trong gia đình danh giá. Đúng là đồ ăn hại, đã câm lại còn mất trí nhớ. Cô nghe thấy tiếng lòng của cô em gái, Lê Bảo Anh, vang lên khi cô vô tình làm đổ cốc nước. Chỉ tổ làm mất mặt tôi. Nhã Du cảm thấy tủi thân, nhưng cô nhanh chóng trấn tĩnh lại. Cô biết mình không phải Lê Nhã Du mà họ đang nói đến, nhưng cô sẽ phải sống trong thân phận này và tìm cách thích nghi. Cô quyết định giữ kín năng lực đặc biệt của mình, coi đó như một vũ khí bí mật. Cuộc sống trong căn biệt thự xa hoa nhưng thiếu vắng tình thương khiến Nhã Du cảm thấy ngột ngạt. Cô dành phần lớn thời gian ở trong phòng, tìm cách khôi phục lại trí nhớ, hoặc ít nhất là tìm hiểu về thế giới song song này. Qua những cuộc trò chuyện trong đầu của những người xung quanh, cô dần nắm bắt được thông tin. Đây là một thế giới hiện đại, nhưng lại tồn tại sự phân cấp rõ ràng về quyền lực nằm trong tay các gia tộc tài phiệt. Và một trong số đó là gia tộc Hàn, đứng đầu là Hàn Dạ Thần, một tổng tài lạnh lùng, nổi tiếng vô cảm và đặc biệt căm ghét phụ nữ. Và rồi định mệnh đã sắp đặt cho cô gặp anh. Đó là một buổi tối khi gia đình cô tham dự một buổi tiệc sang trọng của giới tài phiệt. Nhã Du, trong chiếc váy trắng giản dị nhưng tôn lên vẻ thanh thoát, bị kéo đi như một vật trưng bày. Ngay khi bước vào sảnh tiệc, cô cảm nhận được một luồng khí lạnh lẽo bao trùm lấy không gian. Cả mọi người dường như đều giữ một khoảng cách nhất định với một người đàn ông đang đứng giữa đám đông, gương mặt anh tuấn, nhưng toát ra vẻ lãnh đạm đến đáng sợ. Mái tóc đen nhánh được trải gọn gàng, đôi mắt xám sâu thẳm như vực thẳm không đáy, và đôi môi mỏng khẽ mím lại, tạo nên một khí chất vương giả đầy xa cách. Anh chính là Hàn Dạ Thần. Nhã Du, với năng lực đặc biệt của mình, không khỏi tò mò về con người này. Cô cố gắng lắng nghe tiếng lòng của anh, nhưng lạ lùng thay, không có bất cứ âm thanh nào vang lên. Như thể một bức tường vô hình đang bao bọc lấy suy nghĩ của anh. Điều đó càng khiến cô hứng thú. Cô đã nghe được vô số tiếng lòng của người khác, từ những người bình thường đến những nhân vật quyền lực, nhưng chưa bao giờ cô gặp phải trường hợp trống rỗng như vậy. Anh là người duy nhất mà cô không thể đọc được suy nghĩ. Trong lúc cô đang mải mê quan sát, đột nhiên, một tiếng đổ vỡ vang lên. Một nữ phục vụ vô tình làm đổ ly rượu vang đỏ lên chiếc áo vest đắt tiền của Hàn Dạ Thần. Cô gái run rẩy cúi đầu xin lỗi, nước mắt trực trào. Mọi người xung quanh đều nín thở, chờ đợi cơn thịnh nộ của vị tổng tài. Nhưng trái với dự đoán, Hàn Dạ Thần chỉ khẽ nhíu mày, không nói một lời. Anh quay người bước đi, bỏ lại cô phục vụ đang hoảng sợ. Thật là vô dụng. Nhã Du nghe thấy tiếng lòng của Lê Bảo Anh vang lên đầy khinh thường. Đúng là đồ vô dụng, may mà không phải mình. Nhưng cô lại nghe thấy một tiếng lòng khác, rất nhỏ, rất mờ nhạt, nhưng lại vang lên từ chính hướng của Hàn Dạ Thần, dù anh đã đi khuất. Phiền phức, chỉ một từ đó, nhưng lại mang theo một cảm xúc bất lực, không phải tức giận. Nhã Du ngạc nhiên. Đây là lần đầu tiên cô nghe được tiếng lòng của anh, dù chỉ là một từ. Có lẽ anh không hoàn toàn trống rỗng, mà chỉ là một bức tường dày đặc hơn mà thôi. Điều đó càng kích thích sự tò mò của cô. Sau buổi tiệc đó, số phận đã sắp đặt để Nhã Du và Hàn Dạ Thần liên tục gặp nhau. Cô được gia đình cử đi học tại cùng một trường đại học với anh, thậm chí còn tình cờ trở thành hàng xóm của anh. Mỗi lần gặp gỡ, cô lại cố gắng lắng nghe tiếng lòng của anh, và dần dần, cô nhận ra rằng anh không hề vô cảm như vẻ bề ngoài. Đằng sau sự lạnh lùng, đó là một tâm hồn đầy tổn thương, một trái tim đầy mâu thuẫn và giằng xé. Tại sao lại là mình? Tại sao không ai hiểu được mình? Cô nghe thấy tiếng lòng anh vang lên khi anh một mình đứng trong vườn, nhìn ngắm bầu trời đêm. Cứ như thể cả thế giới này đang quay lưng lại với mình. Có những lúc cô nghe thấy anh tự hỏi về ý nghĩa của cuộc sống, về tình yêu, về sự tin tưởng. Anh luôn giữ một khoảng cách nhất định với mọi người,
và cô cảm nhận được nỗi cô đơn sâu thẳm trong trái tim anh. Một lần, khi cô đang ở thư viện trường, cô thấy Hàn Dạ Thần ngồi một mình ở một góc khuất, gương mặt anh tuấn, nhưng ánh mắt lại chứa đựng một nỗi buồn khó tả. Cô nghe thấy tiếng lòng anh vang lên, cô đơn, thật sự quá cô đơn. Không ai hiểu được. Nhã Du cảm thấy trái tim mình khẽ nhói lên. Cô tự hỏi, liệu mình có thể giúp anh không? Liệu cô có thể dùng năng lực đặc biệt của mình để xoa dịu nỗi đau trong anh? Ngày hôm đó, cô quyết định hành động. Cô đi đến gần bàn của anh, đặt một cuốn sách về triết học lên bàn anh, rồi mỉm cười nhẹ. Anh ngẩng đầu lên, ánh mắt xám lạnh lướt qua cô, thoáng hiện lên một tia khó hiểu. Cô làm gì ở đây? Anh hỏi, giọng nói vẫn trầm thấp và lạnh lùng. Nhã Du không nói gì, cô chỉ mỉm cười và chỉ vào cuốn sách. Anh nhìn xuống cuốn sách rồi nhìn lại cô, ánh mắt dò xét. Cô muốn nói gì? Anh hỏi. Nhã Du lắc đầu, rồi chỉ vào tiêu đề cuốn sách Ý nghĩa của cuộc sống. Hàn Dạ Thần im lặng một lúc, rồi anh khẽ thở dài. Cô thật là một người kỳ lạ. Tiếng lòng anh vang lên, cô gái này, cô ấy hiểu mình sao? Nhã Du cảm thấy vui sướng. Cô đã thành công bước đầu. Từ đó trở đi, Nhã Du bắt đầu tiếp cận Hàn Dạ Thần một cách tinh tế. Cô thường xuất hiện ở những nơi anh có mặt, luôn giữ một khoảng cách vừa phải và dùng những hành động nhỏ nhặt để cho anh thấy rằng cô quan tâm đến anh. Cô luôn lắng nghe tiếng lòng anh và dùng những gì mình nghe được để giúp đỡ anh một cách gián tiếp. Ví dụ, khi anh đang gặp khó khăn trong một dự án kinh doanh, cô sẽ cố ý để lại một cuốn sách hoặc một bài báo có liên quan đến vấn đề đó ở nơi anh dễ dàng nhìn thấy. Khi anh cảm thấy mệt mỏi và căng thẳng, cô sẽ gửi cho anh một tin nhắn động viên ẩn danh hoặc để lại một ly cà phê nóng trên bàn anh. Cô biết rằng anh luôn căm ghét phụ nữ, nên cô tránh mọi hành động quá lộ liễu, chỉ lặng lẽ quan tâm và giúp đỡ anh. Dần dần, Hàn Dạ Thần bắt đầu nhận ra sự hiện diện của Nhã Du. Anh bắt đầu chú ý đến những hành động nhỏ của cô, và dù anh luôn giữ vẻ ngoài lạnh lùng, nhưng tiếng lòng anh lại không ngừng thay đổi. Cô gái này, cô ấy thật khác biệt, anh nghĩ. Cô ấy không giống những người phụ nữ khác. Cô ấy không theo đuổi mình vì tiền bạc hay quyền lực. Có những lúc anh cảm thấy bối rối bởi sự quan tâm của cô. Tại sao cô ấy lại làm vậy? Cô ấy muốn gì ở mình? Nhưng sau mỗi lần như vậy, tiếng lòng anh lại vang lên một cách đầy hy vọng, liệu có thật sự có người hiểu mình? Một buổi chiều, khi Hàn Dạ Thần đang ngồi làm việc trong phòng, cô vô tình đi ngang qua và nghe thấy tiếng lòng anh vang lên một cách rõ ràng và đầy đau đớn. Mẹ, con xin lỗi. Con đã không thể bảo vệ mẹ. Nhã Du giật mình. Cô chưa bao giờ nghe thấy tiếng lòng anh thổn thức như vậy. Cô cảm nhận được nỗi day dứt, sự hối hận sâu sắc trong trái tim anh. Cô biết rằng anh đang phải trải qua một nỗi đau lớn. Cô không thể làm ngơ. Cô gõ cửa phòng anh, rồi bước vào. Anh ngẩng đầu lên, ánh mắt lạnh lùng nhìn cô. Cô muốn gì? Anh hỏi. Nhã Du không nói gì, cô chỉ đi đến bên cạnh anh, đặt tay lên vai anh. Cô truyền cho anh một nguồn năng lượng ấm áp, một sự an ủi thầm lặng. Anh không cô đơn đâu, cô nghe thấy tiếng lòng mình vang lên, không phải bằng lời nói, mà bằng một cảm xúc chân thành, một thông điệp được truyền trực tiếp từ trái tim cô đến trái tim anh. Hàn Dạ Thần sững sờ. Anh nhìn cô, ánh mắt xám lạnh dần tan chảy, thay vào đó là một sự bối rối, và rồi một tia ấm áp. Anh cảm nhận được sự chân thành từ cô, một cảm giác mà anh chưa từng có được từ bất kỳ ai. Cô là ai? Anh hỏi, giọng nói khẽ run rẩy. Nhã Du mỉm cười. Em là Nhã Du, cô viết ra giấy. Em ở đây để lắng nghe tiếng lòng anh. Đó là khoảnh khắc mà bức tường băng giá trong lòng Hàn Dạ Thần bắt đầu tan chảy. Anh bắt đầu cảm thấy tò mò về cô gái câm này, người dường như có khả năng thấu hiểu anh hơn bất kỳ ai khác. Anh bắt đầu tìm cách trò chuyện với cô bằng cách viết ra giấy hoặc ra hiệu. Dần dần, anh nhận ra rằng dù cô không thể nói chuyện, nhưng cô lại có một tâm hồn vô cùng tinh tế và sâu sắc. Cô luôn biết cách an ủi anh khi anh buồn, động viên anh khi anh nản chí, và đôi khi
cô còn đưa ra những lời khuyên hữu ích mà ngay cả những người thân cận nhất của anh cũng không thể nghĩ ra. Anh không biết rằng tất cả những điều đó đều đến từ việc cô lắng nghe tiếng lòng anh. Một ngày nọ, khi họ đang cùng nhau ngồi trong vườn, Hàn Dạ Thần đột nhiên hỏi, tại sao cô lại luôn quan tâm đến tôi? Cô muốn gì ở tôi? Tiếng lòng anh vang lên, cô ấy có thật lòng không? Hay cô ấy cũng giống như những người khác, chỉ lợi dụng mình? Nhã Du khẽ cười. Cô viết ra giấy, em không muốn gì cả. Em chỉ muốn anh hạnh phúc. Rồi cô ngước lên nhìn anh, ánh mắt kiên định. Cô viết tiếp, em biết anh cô đơn. Em biết anh đau khổ. Em muốn được ở bên anh. Hàn Dạ Thần nhìn cô, đôi mắt xám lạnh khẽ nheo lại. Tiếng lòng anh vang lên, cô ấy nói thật sao? Hay chỉ là lời nói dối? Anh vẫn còn một chút hoài nghi, nhưng sâu thẳm trong lòng, anh cảm thấy một sự rung động kỳ lạ. Cuộc sống của Hàn Dạ Thần bắt đầu thay đổi từ khi có Nhã Du. Anh không còn lạnh lùng và xa cách như trước. Anh bắt đầu cười nhiều hơn, và đôi khi anh còn chia sẻ những suy nghĩ sâu kín nhất của mình với cô, dù cô không thể đáp lại bằng lời nói. Anh coi cô như một người bạn tri kỷ, một người duy nhất có thể thấu hiểu anh mà không cần phải nói ra bất cứ điều gì. Anh không biết rằng cô đang dùng chính năng lực đặc biệt của mình để từng bước chinh phục trái tim anh, khiến anh si mê điên cuồng. Nhưng Nhã Du cũng bắt đầu cảm thấy lo lắng. Cô biết rằng cô không phải Lê Nhã Du thật. Cô đang sống trong thân phận của một người khác và cô đang che giấu một bí mật lớn. Liệu khi sự thật được phơi bày, Hàn Dạ Thần có còn chấp nhận cô không? Cô bắt đầu nhận ra rằng dù cô có thể nghe được tiếng lòng của anh, nhưng cô vẫn không thể đọc được hết mọi suy nghĩ của anh. Có những lúc tiếng lòng anh lại trở nên mơ hồ, khó nắm bắt, đặc biệt là khi anh đang suy nghĩ về những bí mật sâu kín nhất của mình. Điều đó khiến cô cảm thấy bất an. Một buổi tối, khi cô đang ngủ, một giấc mơ kỳ lạ ập đến. Cô thấy mình đang đứng giữa một khu rừng âm u và có một giọng nói bí ẩn vang lên. Ngươi không phải là người xuyên không? Ngươi là con át chủ bài. Ngươi là chìa khóa để lật đổ tất cả. Giọng nói đó cứ lặp đi lặp lại trong đầu cô, khiến cô giật mình tỉnh giấc. Cô ngồi dậy, mồ hôi ướt đẫm. Con át chủ bài lật đổ tất cả. Cô không hiểu ý nghĩa của giấc mơ đó, nhưng nó khiến cô cảm thấy có một sự thật kinh hoàng đang chờ đợi cô phía trước. Liệu thân phận thật sự của cô có liên quan đến những âm mưu đảo chính của các gia tộc tài phiệt? Và Hàn Dạ Thần, liệu anh có thật lòng với cô, hay anh cũng chỉ đang lợi dụng cô cho một mục đích nào đó? Những câu hỏi đó cứ xoáy sâu trong tâm trí cô, khiến cô không thể ngủ yên. Mọi thứ chỉ mới bắt đầu. Tiếng ve sầu râm ran ngoài cửa sổ hòa cùng tiếng gió xào xạc luồn qua những tán cây cổ thụ trong khuôn viên bệnh viện, tạo nên một bản giao hưởng buồn bã của buổi trưa hè. Lê Nhã Du khẽ chớp mắt, cố gắng thích nghi với ánh sáng chói chang từ khung cửa sổ. Đầu cô vẫn ong ong như có hàng vạn con ong đang làm tổ, và cổ họng thì đau rát đến mức không thể nuốt nổi nước bọt. Cô cố cử động ngón tay, cảm nhận lớp vải băng bó dày cộm quấn quanh cánh tay trái. Toàn thân cô nặng trịch, dường như mọi năng lượng đã bị rút cạn. Hít một hơi thật sâu, cô cảm nhận mùi thuốc sát trùng nồng nặc, cái mùi đặc trưng của bệnh viện mà cô vốn rất ghét. Mở mắt hẳn ra, cô nhìn chằm chằm lên trần nhà trắng toát, rồi đảo mắt khắp căn phòng. Một căn phòng bệnh viện tiêu chuẩn, với đầy đủ thiết bị y tế hiện đại, nhưng lại có vẻ gì đó xa lạ, không phải bệnh viện cô từng biết. Cô tỉnh rồi. Một giọng nói dịu dàng vang lên, kéo cô ra khỏi dòng suy nghĩ. Đó là cô y tá trẻ tuổi, gương mặt hiền lành, đang cầm trên tay một khay đựng thuốc và một ly nước. Thật may quá, cô hôn mê đã 3 ngày rồi đấy. Gia đình cô lo lắng lắm. Cô y tá nói, đặt khay thuốc xuống bàn cạnh giường, rồi ân cần đỡ cô ngồi dậy. Nhã Du cố gắng cất tiếng, nhưng chỉ có những âm thanh khàn khàn, yếu ớt phát ra từ cổ họng khô khốc. Cô nhíu mày, đưa tay lên cổ, cảm giác như có một vật gì đó đang chặn ngang, khiến cô không thể thốt ra một lời nào. Cô đừng cố gắng nói chuyện, cô y tá nhanh chóng trấn an. Cổ họng cô bị tổn thương do va đập mạnh,
cần thời gian để hồi phục. Bác sĩ nói cô cần tĩnh dưỡng vài tuần. Cô y tá nở nụ cười trấn an, rồi đưa cho cô một viên thuốc và ly nước. Nhã Du uống thuốc một cách khó khăn, cảm giác nghẹt ứ nơi cổ họng vẫn không biến mất. Cô nhìn cô y tá, ánh mắt đầy hoài nghi. Gia đình tôi, cô cố gắng thốt ra, nhưng không thành. Đúng vậy, cô y tá đáp, vẫn giữ nụ cười. Họ đã ở đây thăm cô mỗi ngày. Cô thật may mắn vì có một gia đình yêu thương như vậy. Nhã Du bàng hoàng. Gia đình. Cô không hề nhớ bất cứ điều gì về gia đình mình. Mọi ký ức của cô về Lê Nhã Du, một sinh viên đại học năng động, sống một cuộc sống bình thường, có cha mẹ yêu thương, dường như đã biến mất không dấu vết. Cô cố gắng lục lọi trong tâm trí mình, nhưng chỉ là một khoảng trống vô tận. Điều cuối cùng cô nhớ được là một chiếc xe tải màu đỏ lao về phía mình, ánh đèn pha chói lóa và một tiếng va chạm kinh hoàng. Sau đó là bóng tối. Cô cứ nghỉ ngơi đi, cô y tá nói tiếp, dường như nhận ra sự bối rối trong mắt cô. Bác sĩ nói cô bị mất trí nhớ tạm thời do chấn động não. Nhưng đừng lo lắng, khả năng hồi phục rất cao. Mất trí nhớ. Câm. Nhã Du cảm thấy như một tảng đá đè nặng lên ngực. Cô là ai? Đây là đâu? Mọi thứ đều trở nên xa lạ, mơ hồ. Cô cố gắng trấn tĩnh bản thân, hít thở thật sâu. Cô phải tìm hiểu chuyện gì đang xảy ra. Trong những ngày tiếp theo, cô vẫn không thể nói chuyện và trí nhớ của cô vẫn là một khoảng trống. Tuy nhiên, một điều kỳ lạ đã xảy ra. Khi cô y tá ngồi cạnh giường bệnh và nói chuyện với cô đột nhiên nghe thấy một giọng nói khác vang lên trong đầu mình, rõ ràng như thể đó là một lời thì thầm bên tai. Chà, cô bé này tỉnh rồi. Mong là cô ấy không nhớ gì, nếu không thì rắc rối lớn đấy. Nhã Du giật mình. Cô nhìn thẳng vào cô y tá, nhưng cô ấy vẫn đang mỉm cười nhẹ nhàng, không hề có vẻ gì là đang nói những lời đó. Cô thử nhắm mắt lại, tập trung lắng nghe. Lại là giọng nói ấy, vẫn trong đầu cô, suýt chết mà còn may mắn thế này. Đúng là số hưởng. Nhã Du bàng hoàng. Cô có thể nghe được suy nghĩ của người khác. Đây là một khả năng phi thường, một món quà không thể tin được, nhưng cũng đầy bí ẩn. Cô bắt đầu thử nghiệm. Khi bác sĩ đến khám, cô nghe thấy tiếng lòng ông ta. Ca này phức tạp hơn mình nghĩ. Khả năng cô bé này hồi phục hoàn toàn không cao lắm. Khi một người phụ nữ trung niên, tự xưng là mẹ cô, đến thăm, cô nghe thấy tiếng lòng bà ta. Con bé Câm này cuối cùng cũng tỉnh rồi. Đúng là đồ vô dụng, chỉ tổ tốn tiền bệnh viện. Nhã Du cảm thấy một cơn lạnh chạy dọc sống lưng. Đó là mẹ cô sao? Ánh mắt bà ta nhìn cô đầy sự ghẻ lạnh, và tiếng lòng bà ta thì lộ rõ sự khinh bỉ. Cô không cảm thấy một chút thân thuộc nào với người phụ nữ này. Cô bắt đầu lắng nghe mọi tiếng lòng xung quanh mình, của y tá, của bác sĩ, của những bệnh nhân khác trong phòng. Cô nhận ra rằng mỗi người đều có những suy nghĩ, những cảm xúc ẩn giấu đằng sau vẻ bề ngoài. Cô không chỉ nghe được câu chữ, mà còn cảm nhận được cả những cảm xúc đi kèm, sự lo lắng, sự mệt mỏi, sự tức giận, hay thậm chí là một chút ganh tị. Năng lực này giúp cô hiểu rõ hơn về thế giới xung quanh mình, nhưng cũng khiến cô cảm thấy cô đơn hơn. Cô là người duy nhất có thể nghe được những bí mật thầm kín nhất của người khác. Sau một tuần nằm viện, cô được xuất viện và trở về một căn biệt thự sang trọng, nhưng lại mang đến cảm giác lạnh lẽo và xa lạ. Gia đình mới của cô bao gồm ông Lê, cha cô, bà Lê mẹ cô, và Lê Bảo Anh, em gái cô. Họ đều là những người quyền quý, giàu có, nhưng đối xử với cô như một gánh nặng, một vết nhơ trong gia đình danh giá. Con bé Câm đó cuối cùng cũng chịu về rồi. Cô nghe thấy tiếng lòng của bà Lê khi cô vừa bước chân vào nhà. Đúng là đồ vô tích sự, có mà chết đi cho rảnh nợ. Nhã Du cảm thấy trái tim mình như bị bóp nghẹt. Cô không thể tin rằng đây là gia đình mình. Cô không có bất kỳ ký ức nào về họ, và cách họ đối xử với cô càng khiến cô tin rằng mình không thuộc về nơi này. Lê Bảo Anh, cô em gái, là người tỏ ra khinh miệt cô rõ ràng nhất. Chị hai ơi, chị đi đứng cẩn thận nhé, kẻo lại vấp ngã, rồi lại phải nằm viện dài dài đấy. Bảo Anh nói với giọng điệu ngọt ngào giả tạo,
nhưng tiếng lòng cô ta lại là đúng là đồ vô dụng, chỉ tổ làm mất mặt tôi. Nhã Du không thể nói gì, chỉ lặng lẽ quan sát. Cô quyết định giữ kín năng lực đặc biệt của mình, coi đó như một vũ khí bí mật để tự bảo vệ bản thân trong thế giới đầy rẫy những âm mưu và toan tính này. Cô dành phần lớn thời gian ở trong phòng, tìm cách làm quen với thân phận mới và khám phá thế giới song song mà cô đang tồn tại. Cô đọc sách báo, xem tin tức trên truyền hình và đặc biệt là lắng nghe tiếng lòng của những người xung quanh. Dần dần, cô thu thập được nhiều thông tin quan trọng. Thế giới này, dù hiện đại và phát triển, nhưng quyền lực lại nằm trong tay các gia tộc tài phiệt, những người nắm giữ mọi ngành nghề, mọi lĩnh vực. Các gia tộc này có quyền lực lớn hơn cả chính phủ và họ cạnh tranh khốc liệt để giành giật quyền kiểm soát. Và một trong những gia tộc quyền lực nhất, đứng đầu tất cả, là gia tộc Hàn. Gia tộc Hàn được điều hành bởi Hàn Dạ Thần, một tổng tài trẻ tuổi, tài giỏi, nhưng nổi tiếng với sự lạnh lùng, tàn nhẫn và đặc biệt là sự căm ghét phụ nữ. Hàn Dạ Thần, con quỷ sống, cô nghe thấy tiếng lòng của người giúp việc khi họ đang nói chuyện về anh ta. Hắn ta đã khiến bao nhiêu người phá sản, bao nhiêu gia đình tan nát. Đúng là một kẻ vô nhân tính. Nhã Du cảm thấy tò mò về con người này. Một tổng tài lạnh lùng, tàn nhẫn, căm ghét phụ nữ, liệu anh ta có thật sự đáng sợ như những lời đồn đại? Cuộc sống trong căn biệt thự Lê vẫn tiếp diễn với sự lạnh nhạt và xa cách. Nhã Du luôn bị coi thường, bị đối xử như một người thừa. Cô không thể nói, không thể phản bác, nhưng cô lại có thể nghe được tất cả những lời lẽ cay nghiệt, những suy nghĩ khinh miệt mà họ dành cho cô. Điều đó càng thôi thúc cô phải tìm ra sự thật về thân phận của mình và về thế giới này. Cô tin rằng mình không đơn thuần chỉ là một người mất trí nhớ và câm. Một buổi tối, gia đình Lê tổ chức một buổi tiệc lớn để thắt chặt quan hệ với các gia tộc tài phiệt khác. Nhã Du bị ép phải tham dự. Cô được mặc một chiếc váy dạ hội đơn giản, khác hẳn với những bộ váy lộng lẫy của bà Lê và Bảo Anh. Cô đứng giữa đám đông, cố gắng hòa mình vào không khí nhộn nhịp, nhưng tâm trí cô vẫn mờ mịt. Nhìn con bé câm kìa, đúng là làm xấu mặt gia đình. Cô nghe thấy tiếng lòng của một người phụ nữ quyền quý khi đi ngang qua cô. Chắc là con rơi con vãi gì đó. Gia đình Lê cũng có lúc ăn phải đồ dở hơi thế này. Nhã Du khẽ nhíu mày. Cô đã quá quen với những lời khinh miệt đó, nhưng trong lòng cô vẫn dấy lên một sự bất bình. Đột nhiên, không khí trong sảnh tiệc như đông lại. Một luồng khí lạnh lẽo tỏa ra từ cánh cửa chính, khiến mọi người đều quay đầu lại nhìn. Một người đàn ông cao lớn, dáng người hoàn hảo trong bộ vest đen lịch lãm, bước vào. Mái tóc đen nhánh được chải gọn gàng, gương mặt góc cạnh lạnh lùng, và đặc biệt là đôi mắt xám sâu thẳm, không chút cảm xúc. Anh ta chính là Hàn Dạ Thần. Mọi người đều lùi lại một bước, tạo thành một vòng tròn bao quanh anh ta. Tổng tài Hàn đã đến. Một tiếng thì thầm vang lên. Lạnh lùng quá, đúng là băng sơn ngàn năm. Nhã Du cảm thấy một sự tò mò mạnh mẽ trỗi dậy. Cô cố gắng lắng nghe tiếng lòng của anh ta, nhưng kỳ lạ thay, không có bất kỳ âm thanh nào vang lên. Như thể một bức tường vô hình đang bao bọc lấy suy nghĩ của anh, chặn đứng mọi nỗ lực của cô. Điều đó càng khiến cô hứng thú. Cô đã nghe được vô số tiếng lòng của người khác, từ những người bình thường đến những nhân vật quyền lực, nhưng chưa bao giờ cô gặp phải trường hợp trống rỗng như vậy. Hàn Dạ Thần là người duy nhất mà cô không thể đọc được suy nghĩ. Anh ta giống như một cuốn sách đóng kín, một bí ẩn cần được giải đáp. Trong lúc cô đang mải mê quan sát, đột nhiên, một tiếng đổ vỡ chói tai vang lên. Một nữ phục vụ lúng túng, làm đổ ly rượu vang đỏ lên chiếc áo vest đắt tiền của Hàn Dạ Thần. Cô gái run rẩy cúi đầu xin lỗi, nước mắt trực trào. Toàn bộ sảnh tiệc như nín thở, chờ đợi cơn thịnh nộ của vị tổng tài. Nhã Du cũng căng thẳng, cô tưởng tượng ra cảnh anh ta sẽ nổi trận lôi đình, trừng phạt cô gái phục vụ. Nhưng trái với dự đoán, Hàn Dạ Thần chỉ khẽ nhíu mày, không nói một lời. Anh quay người bước đi, bỏ lại cô phục vụ đang hoảng sợ tột độ. Thật là vô dụng. Nhã Du nghe thấy tiếng lòng của Lê Bảo Anh vang lên đầy khinh thường.
đúng là đồ vô dụng, may mà không phải mình. Tuy nhiên, điều khiến Nhã Du bất ngờ nhất là cô lại nghe thấy một tiếng lòng khác, rất nhỏ, rất mờ nhạt, nhưng lại vang lên từ chính hướng của Hàn Dạ Thần, dù anh đã đi khuất. Phiền phức, chỉ một từ đó, nhưng lại mang theo một cảm xúc bất lực, không phải tức giận hay khinh bỉ. Nhã Du sững sờ. Đây là lần đầu tiên cô nghe được tiếng lòng của anh, dù chỉ là một từ. Có lẽ anh không hoàn toàn trống rỗng, mà chỉ là một bức tường dày đặc hơn mà thôi. Điều đó càng kích thích sự tò mò của cô. Cô biết mình sẽ phải tìm hiểu thêm về người đàn ông này. Năng lực của cô, thân phận của cô và cả con người Hàn Dạ Thần, tất cả dường như đều đang xoay quanh một bí ẩn lớn hơn mà cô cần phải khám phá. Liệu cô có thể dùng năng lực nghe được tiếng lòng để phá vỡ lớp vỏ bọc lạnh lùng của anh, để khám phá những bí mật sâu kín nhất trong tâm hồn anh? Và quan trọng hơn, liệu cô có thể tìm ra sự thật về bản thân mình trong thế giới xa lạ này? Căn phòng của Lê Nhã Du trong căn biệt thự xa hoa của gia tộc họ Lê thực sự là một ốc đảo nhỏ giữa sa mạc băng giá. Dù mọi thứ đều được trang bị đầy đủ, thậm chí là lộng lẫy, nhưng cô vẫn cảm thấy sự lạnh lẽo thấm vào từng thớ thịt. Kể từ khi tỉnh lại, mọi thứ xung quanh cô đều là những gương mặt xa lạ, những lời nói mỉa mai và những tiếng lòng đầy khinh bỉ. Cô là một Lê Nhã Du, cô gái câm, mất trí nhớ và hoàn toàn vô dụng trong mắt gia đình này. Mỗi ngày trôi qua là một cuộc chiến đấu thầm lặng, nơi cô phải kìm nén sự tức giận, nỗi tủi thân và sự hoang mang tột độ. Cô muốn gào thét, muốn giải thích rằng cô không phải người mà họ nghĩ, nhưng những âm thanh khàn khàn phát ra từ cổ họng chỉ càng khiến cô thêm tuyệt vọng. Trong những ngày đầu, Nhã Du dành phần lớn thời gian trong phòng, tránh mặt những người mà cô gọi là gia đình. Cô lướt qua những kênh tin tức địa phương, đọc những bài báo về các gia tộc tài phiệt. Cô nhận ra rằng thế giới này không hề đơn giản. Quyền lực không nằm trong tay chính phủ, mà thuộc về những gia tộc lớn như nhà Hàn, nhà Lãnh, nhà Trịnh. Họ là những con cá mập khổng lồ, kiểm soát mọi ngành nghề, mọi tài nguyên và không ngần ngại dùng mọi thủ đoạn để đạt được mục đích của mình. Cô đặc biệt chú ý đến những tin tức về Hàn Dạ Thần. Tên anh ta xuất hiện dày đặc trên các trang báo kinh tế, với những tiêu đề như tổng tài Hàn Dạ Thần thâu tóm tập đoàn X, đế chế Hàn Dạ Thần không ngừng mở rộng. Kèm theo đó luôn là những bức ảnh chụp anh ta, gương mặt lạnh lùng, không chút biểu cảm, ánh mắt sắc bén như lưỡi dao. Hắn ta là một con quỷ, cô nghe thấy tiếng lòng của một nữ phóng viên khi xem một bản tin. Vô cảm, tàn nhẫn, không có trái tim. Đúng là ác quỷ đội lốt người. Nhã Du cảm thấy một sự tò mò mạnh mẽ. Liệu có ai đó thật sự vô cảm đến vậy? Liệu một con người có thể không có trái tim? Năng lực nghe tiếng lòng của cô càng ngày càng nhạy bén. Cô có thể nghe được những suy nghĩ phức tạp hơn, những cảm xúc sâu sắc hơn. Cô nhận ra rằng không phải ai cũng thật lòng với những gì họ nói ra. Những nụ cười gượng gạo che giấu sự ghen tị, những lời khen ngợi giả tạo ẩn chứa sự khinh bỉ, và những cái ôm xã giao lại mang đầy toan tính. Điều đó khiến cô cảm thấy bất an hơn, và cô quyết định rằng mình phải cẩn trọng hơn với mọi người xung quanh, đặc biệt là những người trong gia đình mới của mình. Một buổi sáng, bà Lê đột nhiên xông vào phòng cô, gương mặt cau có. Nhã Du, con chuẩn bị đi. Hôm nay chúng ta sẽ đi thăm bà nội Hàn. Con đừng có mà làm trò gì lố bịch đấy. Bà nội Hàn khó tính lắm, đừng để bà ấy chê bai gia đình chúng ta. Giọng bà Lê đầy vẻ ra lệnh, nhưng tiếng lòng bà ta thì lại đầy tính toán. Con bé câm này mà làm hỏng chuyện thì ta sẽ không tha cho nó. Đây là cơ hội tốt để thắt chặt quan hệ với nhà Hàn, không thể để nó phá hỏng. Nhã Du cảm thấy một sự khó chịu dâng lên. Cô không muốn đi, nhưng cô không có quyền lựa chọn. Cô đành lặng lẽ thay quần áo, khoác lên mình chiếc váy giản dị nhất. Khi cô xuống phòng khách, Bảo Anh đã đứng chờ sẵn, trong chiếc váy dạ hội lộng lẫy, gương mặt trang điểm kỹ càng. Chị hai ơi, chị mặc thế này à? Trông quê mùa quá, Bảo Anh nói, giọng điệu châm chọc. Đúng là đồ nhà quê, cứ để nó làm trò cười cho thiên hạ.
mình sẽ là người tỏa sáng nhất. Nhã Du chỉ khẽ thở dài. Cô đã quá quen với những lời mỉa mai của Bảo Anh. Chiếc xe limousine sang trọng đưa họ đến một dinh thự cổ kính, tráng lệ, nằm ẩn mình giữa một khu vườn rộng lớn. Đây chính là dinh thự của gia tộc Hàn, nơi mà quyền lực và bí ẩn đan xen. Khi họ bước vào, một bà cụ tóc bạc phơ, gương mặt phúc hậu, nhưng ánh mắt sắc sảo, đang ngồi ở giữa phòng khách. Đó là bà nội Hàn. Bà Lê và Bảo Anh nhanh chóng chạy đến chào hỏi, dành cho bà những lời lẽ nịnh nọt nhất. Con bé Nhã Du này bị tai nạn, thành ra bị câm và mất trí nhớ ạ. Bà Lê giải thích, giọng điệu đầy vẻ đáng thương. Bà ấy chắc sẽ thấy thương hại nó mà, có khi lại cho nó một ít tiền. Bà nội Hàn khẽ gật đầu, ánh mắt bà lướt qua Nhã Du, dừng lại một chút, rồi bà nói, thôi được rồi, cứ để nó ngồi xuống đi, dù sao thì cũng là cháu gái của nhà Lê. Nhã Du ngồi xuống một chiếc ghế đối diện với bà nội Hàn, cảm thấy áp lực từ mọi phía. Cô cố gắng giữ vẻ mặt bình tĩnh, nhưng trong lòng lại không ngừng lo lắng. Cô lắng nghe tiếng lòng của bà nội Hàn, con bé này, ánh mắt nó khác lạ thật, không giống với những đứa trẻ nhà Lê mà ta từng biết. Dù câm, nhưng lại có vẻ gì đó rất kiên định. Nhã Du giật mình. Bà nội Hàn có thể nhìn ra sự khác biệt trong cô sao? Trong lúc mọi người đang trò chuyện, một chiếc xe sang trọng khác dừng lại trước cửa dinh thự. Tiếng động cơ mạnh mẽ vang lên, thu hút sự chú ý của mọi người. Tổng tài Hàn Dạ Thần đã về. Một người giúp việc thông báo. Ngay lập tức, không khí trong phòng khách trở nên căng thẳng. Mọi người đều đứng dậy, hướng về phía cửa, với một sự kính trọng và e dè nhất định. Hàn Dạ Thần bước vào, vẫn với vẻ ngoài lạnh lùng và xa cách quen thuộc. Anh ta mặc một bộ vest đen lịch lãm, mái tóc đen nhánh được chải gọn gàng, và đôi mắt xám sâu thẳm như vực thẳm không đáy. Anh ta lướt mắt qua mọi người, rồi dừng lại ở bà nội Hàn, khẽ gật đầu chào hỏi. Cháu chào bà nội, giọng anh ta trầm thấp, không cảm xúc. Bà nội Hàn mỉm cười hiền hậu. Dạ Thần, cháu về rồi, ngồi xuống đây với bà. Anh ta đi đến ghế sofa đối diện với Nhã Du, ngồi xuống. Khoảnh khắc ấy, ánh mắt anh ta vô tình chạm vào cô. Nhã Du cảm thấy một luồng điện chạy dọc sống lưng. Cô cố gắng lắng nghe tiếng lòng của anh ta, nhưng lại không có bất cứ âm thanh nào. Giống như lần trước, một bức tường vô hình lại bao bọc lấy suy nghĩ của anh. Nhưng rồi, một điều kỳ diệu đã xảy ra. Khi anh ta khẽ nhíu mày nhìn cô, một tiếng lòng nhỏ, rất nhỏ, nhưng lại rõ ràng hơn bao giờ hết, vang lên trong đầu Nhã Du. Phiền phức. Lần này, không chỉ là một từ, mà còn kèm theo một cảm xúc rõ rệt, sự chán ghét, sự khó chịu, một chút mệt mỏi. Nhã Du giật mình. Anh ta đang nghĩ về cô. Anh ta ghét cô sao? Cô cảm thấy một sự thất vọng nhỏ bé dâng lên. Cô đã từng nghĩ rằng anh ta có một bí ẩn nào đó, một tâm hồn tổn thương cần được thấu hiểu. Nhưng có vẻ như anh ta chỉ đơn thuần là một kẻ vô tâm. Hàn Dạ Thần nhanh chóng chuyển ánh mắt đi chỗ khác, như thể cô chỉ là một vật vô tri vô giác. Anh ta bắt đầu trò chuyện với bà nội Hàn về công việc, giọng nói vẫn đều đều, không chút cảm xúc. Nhã Du cố gắng lắng nghe tiếng lòng anh ta một lần nữa, nhưng nó lại trở nên im bặt. Anh ta dường như có khả năng kiểm soát suy nghĩ của mình, hoặc ít nhất là không để lộ ra quá nhiều. Suốt buổi gặp mặt, Hàn Dạ Thần chỉ nói những câu chuyện liên quan đến công việc, không hề quan tâm đến những lời nịnh nọt của bà Lê hay những cử chỉ đáng yêu giả tạo của Bảo Anh. Anh ta giống như một pho tượng sống, lạnh lùng và xa cách. Hắn ta đúng là một tên quái vật. Nhã Du nghe thấy tiếng lòng của một người phụ nữ quyền quý khác đang thì thầm. Không có chút cảm xúc nào. Chắc chắn là có vấn đề về thần kinh. Mặc dù cảm thấy thất vọng vì sự vô tâm của Hàn Dạ Thần, nhưng Nhã Du vẫn không ngừng tò mò. Tại sao anh ta lại căm ghét phụ nữ? Tại sao anh ta lại có thể che giấu suy nghĩ của mình một cách hoàn hảo đến vậy? Cô tin rằng đằng sau vẻ ngoài lạnh lùng đó chắc chắn có một bí mật nào đó. Và cô, bằng năng lực đặc biệt của mình, sẽ là người khám phá ra bí mật đó. Cuối buổi gặp mặt, khi mọi người chuẩn bị ra về,
Hàn Dạ Thần đột nhiên đứng dậy, đi đến chỗ Nhã Du. Cô giật mình, anh ta muốn làm gì? Bà Lê và Bảo Anh cũng nhìn cô với ánh mắt đầy tò mò và ghen tị. Cô Lê Nhã Du, Hàn Dạ Thần nói, giọng anh ta trầm thấp, không biểu cảm. Nghe nói cô bị câm và mất trí nhớ. Tiếng lòng anh ta lại vang lên, lần này rõ ràng hơn một chút, gia đình này thật phiền phức. Đặc biệt là cô gái này, ánh mắt cô ta khiến mình khó chịu. Nhã Du cảm thấy một luồng lạnh chạy dọc sống lưng. Anh ta ghét cô đến vậy sao? Cô chỉ khẽ gật đầu, ánh mắt kiên định nhìn thẳng vào anh ta. Hàn Dạ Thần đưa tay ra, đặt một chiếc danh thiếp lên bàn. Nếu có bất kỳ vấn đề gì cần giúp đỡ, cứ liên hệ với tôi. Anh ta nói, rồi quay người bước đi, không đợi cô trả lời. Tiếng lòng anh ta vang lên lần cuối, mờ nhạt nhưng vẫn đủ để cô nghe thấy, chỉ là làm cho có lệ. Đừng nghĩ tôi sẽ giúp cô thật. Nhã Du nhìn chiếc danh thiếp trên bàn, rồi nhìn theo bóng lưng của Hàn Dạ Thần. Anh ta thật sự là một kẻ vô tâm, nhưng trong sâu thẳm, cô cảm thấy một sự thách thức. Cô muốn biết liệu một kẻ vô tâm như anh ta có thể bị chinh phục bởi một người phụ nữ câm, chỉ có thể lắng nghe tiếng lòng của anh ta hay không. Khi họ về đến nhà, bà Lê và Bảo Anh ngay lập tức xúm vào cô, tra hỏi về cuộc nói chuyện với Hàn Dạ Thần. Tổng tài Hàn đã nói gì với con? Bà Lê hỏi, ánh mắt đầy vẻ thăm dò. Con bé câm này mà được tổng tài Hàn để ý thì sao? Không được, không thể để chuyện đó xảy ra. Nhã Du chỉ lắc đầu, ra hiệu rằng không có gì đặc biệt. Cô đi thẳng về phòng, đóng cửa lại. Cô nhìn chiếc danh thiếp trên bàn, ánh mắt đầy suy tư. Cô biết rằng mối quan hệ giữa cô và Hàn Dạ Thần sẽ không chỉ dừng lại ở những cuộc gặp gỡ xã giao này. Định mệnh đã sắp đặt cho họ, và cô sẽ là người khám phá những bí ẩn ẩn sâu trong con người lạnh lùng đó, ngay cả khi anh ta là một kẻ vô tâm. Cô sẽ không từ bỏ cho đến khi cô có thể nghe được tiếng lòng chân thật nhất, sâu sắc nhất của anh ta. Và hơn thế nữa, cô sẽ tìm cách khiến anh ta không còn nghĩ về cô là một kẻ phiền phức nữa. Trái lại, cô sẽ khiến anh ta phải si mê cô điên cuồng, bất chấp anh ta là một kẻ vô tâm đến mức nào. Bước đầu tiên đã được thực hiện, dù chỉ là một tiếng lòng đầy sự chán ghét. Kể từ sau buổi gặp mặt tại dinh thự nhà Hàn, cuộc sống của Lê Nhã Du trong căn biệt thự xa hoa của gia tộc Lê càng trở nên ngột ngạt. Chiếc danh thiếp của Hàn Dạ Thần, dù chỉ là một động thái xã giao đơn thuần, lại khiến bà Lê và Lê Bảo Anh không ngừng dò xét, nghi kỵ. Con bé câm đó làm sao mà được tổng tài Hàn để ý chứ? Cô nghe thấy tiếng lòng của Bảo Anh vang lên đầy ghen tị khi cô ta đi ngang qua phòng mình. Chắc chắn là có ý đồ gì đó, không thể để nó chen chân vào mối quan hệ của mình với tổng tài Hàn được. Bà Lê thì liên tục đưa ra những lời bóng gió, ám chỉ rằng cô không nên ảo tưởng về một mối quan hệ với người đàn ông quyền lực như Hàn Dạ Thần. Nhã Du chỉ im lặng, cô biết rằng lời nói của mình không có trọng lượng và mọi lời giải thích đều vô ích. Cô chỉ tập trung vào việc tìm hiểu về thế giới mới này và luyện tập năng lực đặc biệt của mình. Năng lực nghe tiếng lòng của Nhã Du ngày càng nhạy bén hơn. Cô có thể nghe được những suy nghĩ ẩn sâu, những cảm xúc phức tạp và thậm chí là những ký ức thoáng qua trong tâm trí người khác. Cô nhận ra rằng tiếng lòng không phải lúc nào cũng rõ ràng như lời nói, đôi khi nó là những cảm xúc mơ hồ, những hình ảnh chớp nhoáng, đòi hỏi cô phải tập trung cao độ để giải mã. Tuy nhiên, đối với Hàn Dạ Thần, tiếng lòng của anh vẫn là một bức tường vững chắc, chỉ thỉnh thoảng mới xuất hiện một vài từ ngữ rời rạc, đầy sự chán ghét hoặc mệt mỏi. Điều đó càng thôi thúc cô muốn khám phá con người anh. Tại sao anh lại che giấu suy nghĩ của mình kỹ đến vậy? Phải chăng anh có những bí mật nào đó không muốn ai biết? Một buổi sáng, bà Lê gọi cô xuống phòng ăn với vẻ mặt nghiêm nghị. Nhã Du, từ hôm nay con sẽ bắt đầu đi học. Bà Lê nói, ánh mắt sắc lạnh. Con sẽ vào học tại Đại học Hoàng gia, cùng trường với Bảo Anh. Tiếng lòng bà ta vang lên, để nó đi học cho bớt gây phiền phức ở nhà. Với lại, biết đâu lại có cơ hội gặp gỡ được tổng tài Hàn. Cứ để nó tự dấn thân vào đi, rồi biết thế nào là thất bại.
Nhã Du cảm thấy một sự mỉa mai sâu sắc. Họ đưa cô đi học không phải vì muốn cô có kiến thức, mà chỉ vì muốn đẩy cô ra khỏi tầm mắt, hoặc tệ hơn là dùng cô như một con cờ trong những ván cờ quyền lực của họ. Đại học Hoàng gia là một ngôi trường danh tiếng, nơi hội tụ con em của các gia tộc tài phiệt và những người ưu tú nhất trong xã hội. Khi Nhã Du cùng Bảo Anh bước vào khuôn viên trường, cô cảm nhận được ánh mắt của hàng trăm sinh viên đổ dồn về phía mình. Nhìn con bé câm nhà Lê kìa, cô nghe thấy tiếng lòng của một nữ sinh. Thật đáng thương, bị câm mà còn dám vác mặt đến trường này sao? Cô không để tâm, chỉ lặng lẽ đi theo Bảo Anh đến văn phòng khoa. Ngay ngày đầu tiên đi học, định mệnh lại sắp đặt cho Nhã Du và Hàn Dạ Thần gặp lại nhau. Đó là tại thư viện trường, một không gian yên tĩnh và rộng lớn. Nhã Du đang tìm kiếm một cuốn sách về lịch sử các gia tộc thì cô bắt gặp một bóng lưng quen thuộc ngồi ở một góc khuất. Đó là Hàn Dạ Thần. Anh ta đang đọc sách, gương mặt anh tuấn nhưng vẫn giữ vẻ lạnh lùng quen thuộc. Ánh mắt anh ta dán chặt vào trang sách, dường như không hề quan tâm đến thế giới xung quanh. Nhã Du cảm thấy một sự tò mò mạnh mẽ trỗi dậy. Đây là cơ hội tốt để cô thử nghiệm năng lực của mình một lần nữa. Cô tiến lại gần hơn, cố gắng lắng nghe tiếng lòng của anh. Nhưng vẫn như cũ, không có bất kỳ âm thanh nào. Như thể một bức tường vô hình bao bọc lấy suy nghĩ của anh. Nhã Du không nản lòng. Cô tin rằng anh không thể hoàn toàn che giấu suy nghĩ của mình. Phải có một sơ hở nào đó. Cô ngồi xuống một chiếc ghế đối diện với anh, giả vờ đọc sách. Cô tập trung cao độ, cố gắng cảm nhận những rung động nhỏ nhất trong tâm trí anh. Và rồi, sau một lúc lâu, một tiếng lòng rất nhỏ, rất mờ nhạt vang lên trong đầu cô. Mệt mỏi. Chỉ một từ đó, nhưng lại mang theo một cảm xúc rõ rệt, sự kiệt sức, sự chán nản. Anh ta đang mệt mỏi. Tại sao một tổng tài quyền lực như anh ta lại cảm thấy mệt mỏi? Nhã Du ngẩng đầu lên, nhìn Hàn Dạ Thần. Cô thấy anh ta khẽ nhíu mày, đưa tay xoa thái dương. Dù vẻ ngoài vẫn lạnh lùng, nhưng cô có thể cảm nhận được sự căng thẳng đang bao trùm lấy anh. Tiếng lòng anh lại vang lên, lần này rõ hơn một chút, áp lực quá lớn. Không ai hiểu được. Nhã Du cảm thấy trái tim mình khẽ nhói lên. Cô không thể tin rằng một người đàn ông quyền lực và xa cách như Hàn Dạ Thần lại có những suy nghĩ yếu đuối như vậy. Cô muốn giúp anh, nhưng cô có thể làm gì đây? Cô không thể nói, và cô không biết gì về cuộc sống của anh. Cô chỉ có thể lắng nghe tiếng lòng anh. Cô nhớ lại những gì mình đã nghe được từ những người khác. Hàn Dạ Thần căm ghét phụ nữ. Vậy cô nên làm gì để anh ta không cảm thấy khó chịu khi có sự hiện diện của cô? Cô im lặng ngồi đó, cố gắng không gây ra bất kỳ tiếng động nào. Cô chỉ lặng lẽ quan sát anh. Thỉnh thoảng, cô lại nghe được tiếng lòng anh vang lên, lúc thì là sự tức giận khi anh gặp phải vấn đề trong công việc, lúc lại là nỗi buồn khi anh nhớ về quá khứ. Dần dần, cô nhận ra rằng anh ta không phải là một kẻ vô tâm hoàn toàn. Anh ta có cảm xúc, nhưng anh ta lại cố gắng che giấu chúng, không để lộ ra bên ngoài. Đến gần cuối buổi chiều, khi Hàn Dạ Thần chuẩn bị rời đi, anh ta đột nhiên làm rơi một tập tài liệu quan trọng xuống sàn. Các tờ giấy trắng bay tán loạn khắp nơi. Nhã Du nhanh chóng đứng dậy, đi đến nhặt giúp anh. Cô không nói gì, chỉ lặng lẽ cúi xuống nhặt từng tờ giấy một cách cẩn thận. Hàn Dạ Thần dừng lại, anh ta nhìn cô, ánh mắt xám lạnh thoáng hiện lên một tia ngạc nhiên. Cô gái này không giống những người khác. Cô ta không quan tâm đến tài sản của mình, chỉ đơn thuần là giúp đỡ. Tiếng lòng anh ta vang lên, lần này không còn là sự chán ghét hay mệt mỏi, mà là một sự tò mò. Khi cô nhặt xong, cô đưa tập tài liệu cho anh. Anh ta nhận lấy, ánh mắt vẫn không rời khỏi cô. Cảm ơn, anh ta nói, giọng anh ta trầm thấp, nhưng có vẻ gì đó dịu hơn một chút. Tiếng lòng anh ta vang lên, cô ta không đòi hỏi gì cả. Thật kỳ lạ. Nhã Du chỉ khẽ mỉm cười. Cô không nói gì, nhưng cô muốn anh biết rằng cô không có ý đồ gì xấu. Sau buổi đó, Hàn Dạ Thần bắt đầu chú ý đến sự hiện diện của Nhã Du. Anh không còn hoàn toàn phớt lờ cô nữa.
Thỉnh thoảng, anh lại vô tình chạm mặt cô ở thư viện, ở căng tin hoặc ở hành lang trường. Và mỗi lần như vậy, Nhã Du lại cố gắng lắng nghe tiếng lòng anh, tìm kiếm những manh mối về con người thật của anh. Cô nhận ra rằng anh thường xuyên cảm thấy cô đơn, áp lực từ công việc và từ gia đình. Anh ta khao khát được thấu hiểu, nhưng lại không thể tin tưởng bất cứ ai. Một ngày nọ, khi Nhã Du đang ngồi ở sân trường, cô thấy Hàn Dạ Thần ngồi một mình dưới gốc cây cổ thụ, ánh mắt anh ta nhìn xa xăm, đầy sự ưu tư. Cô nghe thấy tiếng lòng anh ta vang lên một cách rõ ràng và đầy đau đớn. Mẹ, con xin lỗi. Con đã không thể bảo vệ mẹ. Con hứa sẽ tìm ra sự thật. Nhã Du giật mình. Anh ta đang nghĩ về mẹ mình. Có phải cái chết của mẹ anh là một bí ẩn nào đó? Nỗi đau trong tiếng lòng anh ta quá lớn, khiến cô cảm thấy một sự đồng cảm sâu sắc. Cô biết rằng đằng sau vẻ ngoài lạnh lùng của Hàn Dạ Thần là một trái tim tan vỡ. Nhã Du quyết định hành động. Cô đi đến chỗ anh, đặt một cuốn sổ tay nhỏ và một cây bút lên đùi anh. Anh ta ngẩng đầu lên, ánh mắt đầy ngạc nhiên. Cô làm gì vậy? Anh ta hỏi. Nhã Du không nói gì, cô chỉ vào cuốn sổ, rồi ra hiệu cho anh ta viết. Hàn Dạ Thần nhìn cô, rồi nhìn xuống cuốn sổ, ánh mắt anh ta dò xét. Cuối cùng, anh ta cầm bút lên viết một câu hỏi, cô muốn tôi viết gì? Nhã Du mỉm cười, rồi cô viết vào cuốn sổ của mình, anh đang buồn. Em biết. Hàn Dạ Thần sững sờ. Anh ta nhìn cô, ánh mắt xám lạnh mở to. Tiếng lòng anh ta vang lên, cô ta làm sao cô ta biết? Chẳng lẽ cô ta có thể đọc được suy nghĩ của mình? Nhã Du cảm nhận được sự kinh ngạc của anh và cả một chút sợ hãi. Cô biết mình đã quá liều lĩnh, nhưng cô không thể kìm nén được mong muốn được thấu hiểu anh. Anh ta lại viết cô là ai? Tại sao cô lại biết? Nhã Du khẽ lắc đầu, rồi cô viết em là Nhã Du. Em chỉ muốn anh biết rằng anh không cô đơn. Cô muốn nói với anh rằng cô có thể nghe được tiếng lòng anh, nhưng cô biết rằng anh sẽ không tin, thậm chí có thể sợ hãi cô. Cô phải tìm một cách khác để tiếp cận anh, một cách nhẹ nhàng và tinh tế hơn. Hàn Dạ Thần im lặng một lúc lâu, anh ta nhìn cô, ánh mắt vẫn đầy nghi ngờ, nhưng cũng có một chút gì đó khác lạ. Có lẽ là sự tò mò. Anh ta viết tiếp, cô thật kỳ lạ. Tiếng lòng anh ta vang lên, cô gái này, cô ta thật sự khác biệt. Cô ta không sợ hãi mình. Cô ta không giống bất kỳ người phụ nữ nào khác mà mình từng gặp. Nhã Du cảm thấy vui sướng. Cô đã thành công bước đầu trong việc khiến anh ta chú ý đến cô. Và hơn thế nữa, cô đã khiến anh ta không còn nghĩ cô là một kẻ phiền phức hoàn toàn. Từ khoảnh khắc đó, một sợi dây vô hình bắt đầu kết nối giữa Nhã Du và Hàn Dạ Thần. Anh ta không còn hoàn toàn xa lánh cô. Thỉnh thoảng, anh ta lại chủ động tìm cô, hoặc ít nhất là không né tránh khi cô xuất hiện. Anh ta bắt đầu chia sẻ những vấn đề trong công việc, những áp lực từ gia đình, mặc dù vẫn giữ một khoảng cách nhất định. Nhã Du, bằng năng lực nghe tiếng lòng, luôn thấu hiểu anh, đưa ra những lời động viên, những lời khuyên hữu ích bằng cách viết ra giấy. Cô biết rằng anh ta đang dần mở lòng với cô, dù chỉ là những thay đổi rất nhỏ. Nhưng cũng chính vì vậy, cô càng cảm thấy áp lực. Cô đang sống trong một thân phận giả, và cô đang che giấu một bí mật lớn. Liệu khi Hàn Dạ Thần biết được sự thật, anh ta có còn chấp nhận cô không? Liệu anh ta có cảm thấy bị phản bội không? Và những bí ẩn xung quanh cái chết của mẹ anh, về thân phận thật sự của cô, liệu có liên quan đến nhau? Cô biết rằng cuộc hành trình của cô mới chỉ bắt đầu, và những thách thức lớn hơn vẫn đang chờ đợi cô phía trước. Cô sẽ phải thật cẩn trọng và sử dụng năng lực của mình một cách khôn ngoan nhất để vừa khám phá sự thật, vừa chinh phục trái tim tổng tài lạnh lùng này. Căn biệt thự của gia tộc Lê, dù bề ngoài vẫn tráng lệ và yên bình, nhưng bên trong lại như một chiến trường ngầm. Kể từ khi Hàn Dạ Thần bắt đầu có những biểu hiện khác lạ với Nhã Du, từ việc đưa danh thiếp cho cô đến việc chủ động trò chuyện, Lê Bảo Anh và bà Lê đã không ngừng tìm cách hãm hại cô. Tiếng lòng của họ ngày càng trở nên dữ dội, đầy sự đố kỵ và toan tính.
Con bé câm đó dám mơ tưởng đến tổng tài Hàn sao? Bảo Anh gào thét trong tâm trí, mỗi lần nhìn thấy Nhã Du, ta sẽ không để nó cướp đi cơ hội của mình. Chắc chắn là nó đang dùng thủ đoạn gì đó bẩn thỉu. Bà Lê thì lại nghĩ cách đẩy Nhã Du vào những tình huống khó xử, hy vọng cô sẽ tự bộc lộ bản chất vô dụng của mình trước mặt Hàn Dạ Thần. Nhã Du với năng lực nghe tiếng lòng, thấu hiểu tất cả những âm mưu đó. Cô biết rằng mình đang bị bao vây bởi những kẻ khao khát quyền lực và địa vị, những kẻ sẵn sàng làm mọi thứ để đạt được mục đích của mình. Cô phải thật cẩn trọng và sử dụng năng lực của mình một cách khôn ngoan để tự bảo vệ. Hàn Dạ Thần vẫn là một bí ẩn đối với cô. Anh ta không còn hoàn toàn lạnh lùng, nhưng tiếng lòng anh ta vẫn giữ một sự cảnh giác nhất định. Cô chỉ có thể cảm nhận được những cảm xúc rời rạc, những nỗi lo lắng tiềm ẩn, chứ chưa thể đọc được những suy nghĩ sâu kín nhất của anh. Một buổi chiều nọ, khi Nhã Du đang ngồi đọc sách trong thư viện trường, cô nghe thấy tiếng lòng của Lê Bảo Anh vang lên đầy kích động. Hôm nay mình sẽ cho con câm đó một bài học nhớ đời. Tổng tài Hàn sẽ thấy bộ mặt thật của nó. Nhã Du nhíu mày. Cô linh cảm có chuyện không lành. Cô nhanh chóng đóng sách lại, đứng dậy đi theo hướng tiếng lòng của Bảo Anh. Cô đến một phòng thí nghiệm hóa học của trường, nơi Bảo Anh đang đứng cạnh một chiếc bàn thí nghiệm, bên cạnh là một cốc hóa chất lạ. Gương mặt Bảo Anh đầy vẻ đắc thắng, và tiếng lòng cô ta lại vang lên, ha ha. Lần này thì mày chết chắc, Nhã Du. Tổng tài Hàn sẽ thấy mày là một kẻ vô trách nhiệm, phá hoại. Nhã Du cảm nhận được sự nguy hiểm. Cô biết Bảo Anh đang định làm điều gì đó xấu xa. Cô nhanh chóng nấp vào một góc, quan sát. Bảo Anh đổ cốc hóa chất vào một chiếc bình lớn, rồi cô ta giả vờ vấp ngã, làm đổ chiếc bình xuống sàn. Ngay lập tức, một làn khói trắng bốc lên, kèm theo mùi hắc nồng. Bảo Anh lập tức la lên thất thanh, á, cháy rồi. Tiếng lòng cô ta đầy vẻ hả hê, để xem mày giải quyết thế nào, con câm. Các sinh viên trong phòng thí nghiệm hoảng loạn chạy ra ngoài. Nhưng có một người vẫn còn ở lại, đó là một cậu sinh viên năm nhất đang loay hoay với chiếc bình chữa cháy. Cậu bé đó dường như đang bị hoảng loạn, không biết phải làm gì. Nhã Du không chút do dự, cô lao vào phòng thí nghiệm, chạy đến bên cạnh chiếc bình chữa cháy. Cô nhanh chóng đọc được hướng dẫn sử dụng trên bình, rồi cô kéo chốt, nhắm thẳng vòi phun vào đám khói trắng. Cứu hỏa! Cứu hỏa! Cô nghe thấy tiếng lòng của cậu sinh viên kia. Cô gái này thật dũng cảm. Khói trắng dần tan biến, mùi hắc nồng cũng dịu đi. Nhã Du thở phào nhẹ nhõm. Ngay lúc đó, Hàn Dạ Thần và một vài giáo sư, sinh viên khác chạy đến. Anh ta nhìn thấy Nhã Du đang đứng cạnh chiếc bình chữa cháy. Gương mặt cô lấm lem bụi bẩn, nhưng ánh mắt vẫn kiên định. Anh ta nhìn sang Bảo Anh, cô ta đang đứng nép vào một góc, gương mặt tái nhợt vì sợ hãi. Chuyện gì đang xảy ra ở đây? Hàn Dạ Thần hỏi, giọng nói anh ta trầm thấp, đầy uy lực. Bảo Anh lắp bắp, tổng tài Hàn, em không biết, tự nhiên nó bốc cháy, em đã cố gắng dập lửa nhưng không được. Tiếng lòng cô ta đầy sự lo lắng, chết tiệt. Sao con câm đó lại cứu hỏa được chứ? Kế hoạch của mình thất bại rồi. Hàn Dạ Thần không nói gì, anh ta đi đến chỗ chiếc bình bị đổ, quan sát kỹ lưỡng. Anh ta khẽ nhíu mày. Tiếng lòng anh ta vang lên, đây không phải là một vụ tai nạn. Có mùi thuốc nổ. Ai đã làm điều này? Anh ta quay sang nhìn Nhã Du, ánh mắt dò xét. Tiếng lòng anh ta lại vang lên, cô gái này, cô ta đã làm gì ở đây? Nhã Du không nói gì, cô chỉ cúi xuống nhặt một mảnh giấy nhỏ bị cháy xém dưới sàn. Cô đưa cho Hàn Dạ Thần. Anh ta nhận lấy, đọc những dòng chữ còn sót lại trên mảnh giấy. Đó là một công thức hóa học, và nó không phải là công thức của bất kỳ thí nghiệm nào đang được tiến hành trong phòng. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy ngạc nhiên, đây là công thức của một loại thuốc nổ thể lỏng. Cô ta đã tìm ra nó sao? Anh ta nhìn Nhã Du, ánh mắt anh ta không còn là sự hoài nghi hay chán ghét, mà là một sự kinh ngạc và một chút gì đó, ngưỡng mộ. Cô đã tìm thấy cái này ở đâu? Hàn Dạ Thần hỏi, giọng nói anh ta đã bớt lạnh lùng hơn.
Nhã Du chỉ vào chiếc bàn thí nghiệm mà Bảo Anh vừa đứng. Hàn Dạ Thần hiểu ý. Anh ta quay sang nhìn Bảo Anh, ánh mắt anh ta sắc lạnh như dao. Bảo Anh lùi lại một bước, gương mặt tái mét. Cô ta biết rằng mình đã bị bại lộ. Lê Bảo Anh, Hàn Dạ Thần nói, giọng anh ta lạnh lùng đến đáng sợ. Cô có lời nào muốn giải thích không? Tiếng lòng anh ta vang lên, dám giở trò ở trường học sao? Ta sẽ không tha cho những kẻ phá hoại. Bảo Anh sợ hãi đến mức không nói nên lời. Các giáo sư và sinh viên khác cũng nhìn cô ta với ánh mắt đầy khinh bỉ. Vụ việc được xử lý nhanh chóng. Bảo Anh bị đình chỉ học 1 tuần và phải chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại. Gia đình Lê cũng bị ảnh hưởng không nhỏ về danh tiếng. Bà Lê tức giận đến mức mặt mày tím tái. Bà ta la mắng Nhã Du không ngừng, nhưng cô chỉ im lặng. Cô biết rằng mình đã thắng một ván cờ nhỏ. Sau vụ việc, Hàn Dạ Thần đã có một cái nhìn khác về Nhã Du. Anh ta không còn coi cô là một kẻ phiền phức hay một cô gái câm vô dụng nữa. Anh ta nhận ra rằng cô không chỉ thông minh, nhanh nhạy mà còn rất dũng cảm. Tiếng lòng anh ta bắt đầu thay đổi. Cô gái này, cô ấy thật đặc biệt. Cô ấy không giống những người phụ nữ khác. Cô ấy có một sức hút kỳ lạ. Anh ta bắt đầu chủ động tiếp cận cô nhiều hơn. Anh ta thường xuyên đến thư viện vào những giờ cô có mặt hoặc vô tình gặp cô ở căng tin. Anh ta không nói nhiều, nhưng anh ta luôn quan sát cô, và đôi khi anh ta lại đưa cho cô một cuốn sách hay một bài báo mà anh ta nghĩ cô sẽ thích. Anh ta thậm chí còn bắt đầu chia sẻ những vấn đề nhỏ trong công việc với cô, dù chỉ là những câu nói ngắn gọn và cộc lốc. Một lần, khi Hàn Dạ Thần đang ngồi một mình trong thư viện, gương mặt anh ta đầy vẻ mệt mỏi. Nhã Du tiến đến gần, lắng nghe tiếng lòng anh ta. Dự án này gặp khó khăn quá. Đối tác cứ muốn rút lui. Mình không thể để nó thất bại được. Nhã Du biết rằng anh ta đang gặp phải một vấn đề lớn. Cô lấy một tờ giấy, viết ra vài dòng, hãy thử tiếp cận họ từ một góc độ khác. Có lẽ họ đang gặp khó khăn về tài chính, không phải muốn rút lui. Hàn Dạ Thần nhìn những dòng chữ cô viết, ánh mắt anh ta mở to. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy kinh ngạc. Cô ta làm sao biết được điều đó? Cô ta đang giúp mình sao? Anh ta nhìn cô, ánh mắt không còn vẻ lạnh lùng, mà thay vào đó là một sự dò xét và một chút gì đó, tin tưởng. Anh ta cầm lấy tờ giấy, suy nghĩ một lúc rồi anh ta gật đầu. Cảm ơn, anh ta nói, giọng anh ta đã bớt vẻ xa cách hơn. Tôi sẽ thử. Tiếng lòng anh ta vang lên, cô gái này, cô ta thật sự có khả năng. Cô ta có thể giúp mình. Nhã Du cảm thấy vui sướng. Cô biết rằng cô đã bước một bước lớn trong việc chinh phục trái tim anh. Cô không chỉ chứng minh được sự thông minh và dũng cảm của mình, mà còn chứng minh được rằng cô có thể thấu hiểu anh, giúp đỡ anh mà không cần bất kỳ lời nói nào. Tuy nhiên, cô cũng biết rằng con đường phía trước vẫn còn rất dài và đầy chông gai. Cô vẫn đang sống trong thân phận của một người khác và bí mật về năng lực của cô vẫn chưa được tiết lộ. Hơn nữa, những kẻ khát quyền như bà Lê và Bảo Anh sẽ không dễ dàng buông tha cô. Cô phải thật cẩn trọng và tiếp tục sử dụng năng lực của mình một cách khôn ngoan để vượt qua mọi thử thách và dần dần chiếm trọn niềm tin và tình cảm của tổng tài lạnh lùng Hàn Dạ Thần. Cô biết rằng chỉ khi anh thật sự tin tưởng cô mới có thể khám phá những bí mật sâu kín nhất trong tâm hồn anh và tìm ra sự thật về thân phận thật sự của mình trong thế giới song song này. Những thử thách mới đang chờ đợi cô, nhưng cô không hề sợ hãi. Cô sẽ tiếp tục đấu tranh vì chính bản thân mình và vì người đàn ông đã bắt đầu mở lòng với cô. Kể từ sau vụ việc trong phòng thí nghiệm, vị thế của Lê Nhã Du trong gia tộc Lê không hề được cải thiện, nhưng mối quan hệ của cô với Hàn Dạ Thần lại có những bước tiến đáng kể. Anh ta không còn né tránh cô, mà ngược lại còn thường xuyên tìm cớ để tiếp xúc. Anh không nói nhiều, nhưng ánh mắt anh ta dành cho cô đã thay đổi, không còn sự lạnh lùng xa cách mà thay vào đó là một chút tò mò, một chút suy tư và đôi khi là cả sự thấu hiểu. Tuy nhiên, điều mà Nhã Du khao khát nhất được nghe tiếng lòng thật sự của anh.
những cảm xúc sâu kín nhất vẫn còn là một thử thách. Tiếng lòng của anh vẫn đầy dẫy sự đề phòng, những bức tường vô hình cứ dựng lên mỗi khi cô cố gắng đi sâu vào tâm trí anh. Một buổi chiều mưa tầm tã, Nhã Du đang ngồi đọc sách trong thư viện, bỗng nhiên có tiếng sấm rền vang. Cô giật mình ngẩng đầu lên, thấy Hàn Dạ Thần đang đứng đó, nhìn cô. Gương mặt anh ta vẫn điềm tĩnh, nhưng đôi mắt xám sâu thẳm lại thoáng hiện lên một tia bất an rất nhỏ, mà chỉ có Nhã Du mới có thể cảm nhận được thông qua năng lực của mình. Tiếng lòng anh ta vang lên, rất khẽ, gần như một tiếng thở dài. Lại mưa. Ký ức này, anh ta khẽ nhắm mắt lại, như đang cố gắng xua đi một điều gì đó đau khổ. Nhã Du cảm nhận được nỗi đau trong tiếng lòng anh. Cô nhớ lại những gì mình đã nghe được trước đó. Mẹ, con xin lỗi. Con đã không thể bảo vệ mẹ. Con hứa sẽ tìm ra sự thật. Có lẽ cái chết của mẹ anh có liên quan đến một cơn mưa. Cô đứng dậy, đi đến bên cạnh anh, không nói một lời. Cô lấy ra một chiếc khăn tay nhỏ, khẽ lau đi vài hạt mưa li ti vương trên mái tóc anh, động tác nhẹ nhàng như thể chạm vào một món đồ dễ vỡ. Hàn Dạ Thần mở mắt ra, nhìn cô. Ánh mắt anh ta từ từ trở nên dịu hơn, không còn sự đề phòng như trước. Tiếng lòng anh ta vang lên, lần này rõ ràng hơn, mang theo một chút bất ngờ và sự ấm áp hiếm hoi. Cô ta đang an ủi mình sao? Thật kỳ lạ, cảm giác này là gì? Anh ta không nói gì, nhưng anh ta không đẩy tay cô ra. Anh ta chỉ đứng đó, để cô lau tóc cho mình. Nhã Du cảm nhận được sự tin tưởng mong manh đang hình thành giữa họ. Cô viết vào cuốn sổ tay của mình, mưa, không phải lúc nào cũng buồn. Anh ta đọc rồi khẽ nhếch môi. Có lẽ vậy, anh ta nói, giọng anh ta không còn lạnh lùng như trước. Tiếng lòng anh ta vang lên, cô gái này, cô ấy thật sự có thể xoa dịu mình. Cô ấy hiểu mình mà không cần mình phải nói ra bất cứ điều gì. Từ đó, Hàn Dạ Thần bắt đầu tìm đến Nhã Du mỗi khi anh cảm thấy mệt mỏi hoặc có chuyện buồn. Anh không nói trực tiếp, nhưng anh sẽ ngồi cạnh cô hoặc đưa cho cô những bản báo cáo khó khăn trong công việc. Và Nhã Du, bằng năng lực của mình, sẽ lắng nghe tiếng lòng anh, tìm hiểu những vấn đề anh đang gặp phải, rồi viết ra những lời khuyên, những gợi ý bằng cách riêng của mình. Cô không bao giờ hỏi anh về quá khứ đau khổ của anh, mà chỉ lặng lẽ an ủi, lắng nghe và giúp đỡ. Cô biết rằng anh cần thời gian để tự mình đối mặt với những vết thương lòng. Một lần, anh ta mang đến cho cô một bản kế hoạch kinh doanh đầy những con số phức tạp. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự bế tắc, không thể tìm ra cách giải quyết. Đối tác cứ gây khó dễ. Mình thật sự không muốn mất dự án này. Nhã Du đọc kỹ bản kế hoạch, rồi cô viết vào cuốn sổ. Anh đã thử tìm hiểu lý do thực sự đằng sau sự phản đối của họ chưa? Có lẽ không phải vì lợi nhuận, mà vì một điều gì đó khác. Hàn Dạ Thần ngạc nhiên nhìn cô. Tiếng lòng anh ta vang lên, lý do thực sự. Cô ta nghĩ mình đã bỏ sót điều gì sao? Anh ta suy nghĩ một lúc rồi anh ta gật đầu. Có lẽ cô nói đúng. Ngày hôm sau, Hàn Dạ Thần đến gặp Nhã Du. Gương mặt anh ta thoáng hiện lên vẻ nhẹ nhõm. Cô đã giúp tôi rất nhiều, anh ta viết ra giấy, vì biết cô không thể nói. Tôi đã tìm hiểu, và đúng là họ có một lý do ẩn giấu. Không phải về lợi nhuận, mà về một vấn đề cá nhân của người đứng đầu tập đoàn đối tác. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự biết ơn, cô gái này thật sự là báu vật. Cô ấy có thể nhìn thấu mọi chuyện. Những sự kiện như vậy cứ lặp đi lặp lại. Nhã Du trở thành người duy nhất mà Hàn Dạ Thần tin tưởng để chia sẻ những gánh nặng của mình. Anh ta bắt đầu mở lòng hơn, không chỉ trong suy nghĩ mà cả trong hành động. Anh ta đưa cô đến những nơi đặc biệt của anh, như một khu vườn bí mật trên sân thượng, nơi anh thường đến để tìm kiếm sự bình yên. Anh ta kể cho cô nghe về tuổi thơ của mình, về áp lực từ gia tộc, về nỗi cô đơn mà anh ta đã phải chịu đựng suốt bao năm qua. Dù anh ta không thể nghe được lời cô nói, nhưng anh ta lại cảm thấy cô thấu hiểu anh hơn bất kỳ ai. Một buổi tối, khi họ đang cùng nhau ngắm sao trên sân thượng, Hàn Dạ Thần đột nhiên quay sang nhìn cô, ánh mắt anh ta sâu thẳm như bầu trời đêm.
Tiếng lòng anh ta vang lên, lần này rõ ràng hơn bao giờ hết, đầy sự bối rối và một cảm xúc mới lạ. Mình đang cảm thấy gì vậy? Cô ấy khiến trái tim mình loạn nhịp. Đây có phải là yêu? Nhã Du cảm thấy tim mình đập mạnh. Anh ta đang nghĩ về tình yêu. Anh ta đang nghĩ về cô. Một cảm giác hạnh phúc dâng trào trong lòng cô. Hàn Dạ Thần đưa tay ra, nhẹ nhàng chạm vào má cô. Anh ta khẽ cúi xuống, ánh mắt anh ta dán chặt vào đôi môi cô. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự khao khát, mình muốn hôn cô ấy. Rất muốn. Nhã Du cảm nhận được sự rung động mãnh liệt từ anh. Cô khẽ nhắm mắt lại, chờ đợi. Và rồi môi anh ta chạm vào môi cô. Một nụ hôn nhẹ nhàng, nhưng lại mang theo một dòng điện mạnh mẽ, đánh thức mọi giác quan của cô. Đó không phải là nụ hôn của một kẻ vô cảm, mà là nụ hôn của một trái tim đang dần tan chảy, đang bắt đầu nói thật. Sau nụ hôn đó, Hàn Dạ Thần lùi lại, gương mặt anh ta thoáng đỏ ửng. Tiếng lòng anh ta đầy sự ngượng ngùng và bối rối. Mình đã làm gì vậy? Cô ấy sẽ nghĩ gì về mình? Anh ta đứng dậy, đi đến lan can, nhìn xuống thành phố lấp lánh ánh đèn. Nhã Du cũng đứng dậy, đi đến bên cạnh anh. Cô đưa tay ra, nắm lấy tay anh. Anh ta không rút tay lại, mà nắm chặt lấy tay cô. Tiếng lòng anh ta lại vang lên, đầy sự ấm áp và bình yên. Cô ấy chấp nhận mình. Cô ấy không sợ hãi mình. Mối quan hệ của họ bắt đầu chuyển sang một giai đoạn mới. Hàn Dạ Thần không còn giấu giếm tình cảm của mình nữa, dù anh vẫn chưa nói ra thành lời. Anh ta thường xuyên thể hiện sự quan tâm của mình bằng những hành động nhỏ, những cử chỉ ân cần. Anh ta bảo vệ cô khỏi sự quấy nhiễu của gia đình Lê, và anh ta luôn là người đầu tiên xuất hiện khi cô gặp khó khăn. Anh ta cũng bắt đầu đưa cô đến những buổi gặp gỡ quan trọng của mình, giới thiệu cô với những đối tác làm ăn, dù cô không thể nói chuyện. Anh ta tin tưởng cô, và anh ta muốn cô trở thành một phần trong cuộc sống của anh. Nhã Du cảm thấy hạnh phúc. Cô đã thành công trong việc khiến trái tim băng giá của Hàn Dạ Thần tan chảy. Cô đã khiến anh ta tin tưởng cô, và cô đã nghe được những tiếng lòng chân thật nhất của anh, những tiếng lòng đầy yêu thương và khao khát. Cô biết rằng anh ta đang yêu cô, và cô cũng yêu anh ta. Tuy nhiên, trong sâu thẳm, một nỗi lo lắng vẫn len lỏi trong tâm trí cô. Cô vẫn đang sống trong thân phận của Lê Nhã Du, một cô gái câm và mất trí nhớ. Bí mật về việc cô là người xuyên không và năng lực nghe tiếng lòng của cô vẫn chưa được tiết lộ. Liệu khi sự thật được phơi bày, tình yêu của họ có đủ mạnh mẽ để vượt qua tất cả? Cô biết rằng cuộc chiến thực sự chỉ mới bắt đầu. Những âm mưu của các gia tộc tài phiệt và bí mật về thân phận thật sự của Lê Nhã Du đang chờ đợi cô phía trước. Cô phải thật mạnh mẽ và sử dụng năng lực của mình một cách khôn ngoan để bảo vệ tình yêu này và khám phá ra sự thật cuối cùng. Cuộc hành trình của cô mới chỉ bắt đầu, và cô đã sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách. Sau nụ hôn dưới ánh sao trên sân thượng, mối quan hệ giữa Lê Nhã Du và Hàn Dạ Thần bước vào một giai đoạn mới, sâu sắc và tinh tế hơn. Anh ta không còn che giấu sự quan tâm của mình, mà ngược lại, luôn tìm cách ở bên cô. Dù vẫn kiệm lời, nhưng mỗi cử chỉ, mỗi ánh mắt anh ta dành cho cô đều chất chứa một sự dịu dàng hiếm thấy. Tiếng lòng anh ta cũng không còn lạnh lùng hay đề phòng nữa, thay vào đó là những suy nghĩ ấm áp, những khao khát được bảo vệ và yêu thương. Cô ấy là ánh sáng của mình. Cô thường nghe thấy tiếng lòng anh vang lên khi anh nhìn cô. Mình không thể để mất cô ấy bằng bất cứ giá nào. Nhã Du cảm thấy hạnh phúc, nhưng cũng đi kèm với một nỗi lo lắng âm ỉ về bí mật thân phận của mình. Gia đình Lê, đặc biệt là Lê Bảo Anh và bà Lê, ngày càng tức tối và ghen tị khi thấy Hàn Dạ Thần dành sự ưu ái đặc biệt cho Nhã Du. Họ không ngừng tìm cách chia rẽ hai người bằng những lời nói dối, những câu chuyện phiếm độc địa. Tổng tài Hàn chỉ là đang thương hại con bé câm đó thôi, Bảo Anh thì thầm với bạn bè, nhưng tiếng lòng cô ta lại vang lên đầy cay độc, tức chết đi được. Sao con câm đó lại có thể quyến rũ được tổng tài Hàn chứ? Chắc chắn nó đã dùng bùa phép gì rồi.
Nhã Du biết tất cả những âm mưu đó, nhưng cô chọn cách im lặng, tin tưởng vào tình cảm mà cô và Dạ Thần đang xây dựng. Một buổi tối, thành phố chìm trong màn mưa xối xả, sấm sét liên hồi và tiếng gió rít qua cửa sổ nghe thật ghê rợn. Nhã Du đang ngồi trong phòng, cố gắng đọc sách, nhưng tâm trí cô không thể tập trung. Cô cảm thấy một sự bất an kỳ lạ. Bỗng nhiên, cô nghe thấy một tiếng động lớn từ phòng Hàn Dạ Thần, căn phòng đối diện với phòng cô. Ngay sau đó, tiếng lòng anh ta vang lên, lần này không phải là những suy nghĩ thông thường, mà là một tiếng gào thét đầy đau đớn, xen lẫn sự hoảng loạn và sợ hãi tột độ. Không, đừng mẹ, mẹ ơi, con xin lỗi, con đã không thể cứu mẹ. Nhã Du giật mình, cô chưa bao giờ nghe thấy tiếng lòng anh ta đau khổ đến vậy. Cô biết rằng đây chắc chắn là ký ức về cái chết của mẹ anh, một nỗi ám ảnh kinh hoàng mà anh đã cố gắng chôn giấu suốt bao năm qua. Cô không chút do dự, cô nhanh chóng chạy sang phòng anh, không gõ cửa. Cánh cửa phòng không khóa, và khi cô đẩy nhẹ, khung cảnh trước mắt khiến cô sững sờ. Hàn Dạ Thần đang ngồi bệt dưới sàn nhà, lưng dựa vào tường, đầu gục xuống gối. Toàn thân anh ta run rẩy dữ dội, như một đứa trẻ lạc lối trong cơn bão. Hơi thở anh ta dồn dập và tiếng lòng anh ta vẫn không ngừng gào thét những lời xin lỗi, những tiếng gọi mẹ đầy thống thiết. Căn phòng tối om, chỉ có ánh chớp từ bên ngoài thỉnh thoảng soi sáng khuôn mặt tái nhợt và đẫm mồ hôi của anh. Tiếng lòng anh ta lại vang lên, đầy tuyệt vọng, tất cả là lỗi của mình. Mình đã không thể làm gì. Mẹ đã ra đi vì mình. Nhã Du cảm thấy trái tim mình như bị xé nát. Cô chưa bao giờ nghĩ rằng một người đàn ông mạnh mẽ, lạnh lùng như Hàn Dạ Thần lại có thể yếu đuối đến vậy. Nỗi đau trong anh quá lớn, nó bao trùm lấy cả căn phòng, khiến cô cảm thấy nghẹt thở. Cô biết đây là lúc anh ta cần cô nhất. Cô không nói một lời, cô chỉ nhẹ nhàng bước đến bên cạnh anh, ngồi xuống sàn, rồi đưa tay ra ôm lấy anh. Cô vòng tay qua vai anh, khẽ vỗ về lưng anh, như một người mẹ đang an ủi đứa con của mình. Cô áp đầu mình vào ngực anh, cố gắng truyền cho anh sự ấm áp, sự bình yên và sức mạnh từ chính bản thân mình. Cô không nói gì, nhưng cô muốn anh biết rằng cô ở đây, cô sẽ không rời xa anh. Tiếng lòng cô vang lên, nhẹ nhàng như một lời ru, em ở đây. Em sẽ không để anh một mình. Anh không có lỗi. Hãy để nỗi đau đó ngủ yên. Hàn Dạ Thần vẫn run rẩy dữ dội, nhưng anh ta không đẩy cô ra. Anh ta khẽ ngẩng đầu lên, đôi mắt xám lạnh ngấn lệ. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự ngạc nhiên và một chút gì đó nhẹ nhõm. Cô ấy đang ôm mình sao? Cô ấy không sợ hãi mình. Cô ấy đang ở bên mình. Anh ta khẽ đưa tay ra, vòng qua eo cô, ôm chặt lấy cô như một người đang chìm đuối vớ được cọng rơm. Anh ta vùi mặt vào hõm vai cô, những tiếng nấc nghẹn ngào vang lên. Anh ta khóc như một đứa trẻ, trút bỏ mọi nỗi đau, mọi sự dày vò mà anh đã phải chịu đựng bấy lâu nay. Nhã Du cứ ôm anh như vậy, lắng nghe tiếng lòng anh đang dần dịu lại. Từ những tiếng gào thét tuyệt vọng, giờ đây chỉ còn là những tiếng nấc nghẹn ngào, rồi dần dần, tiếng lòng anh trở nên bình yên hơn, ấm áp hơn. Cảm giác này thật bình yên. Mình chưa bao giờ cảm thấy an toàn như vậy. Cô ấy là người duy nhất có thể khiến mình cảm thấy bình yên. Cô cảm nhận được sự tin tưởng tuyệt đối mà anh đang dành cho cô. Mưa bên ngoài vẫn rơi tầm tã, nhưng trong căn phòng tối, hai con người đang ôm nhau chặt cứng, như thể muốn sưởi ấm cho nhau giữa màn đêm lạnh giá. Hàn Dạ Thần từ từ bình tĩnh lại. Anh ta ngẩng đầu lên, nhìn cô, đôi mắt anh ta đỏ hoe, nhưng đã không còn sự hoảng loạn. Anh ta đưa tay ra, khẽ vuốt ve mái tóc cô. Tiếng lòng anh ta vang lên, đầy sự dịu dàng và yêu thương. Cảm ơn em đã ở bên anh. Anh ta khẽ thì thầm vào tai cô, giọng anh ta khàn đặc, cô là ánh sáng của tôi. Đây là lần đầu tiên anh ta nói ra một lời yêu thương trực tiếp như vậy, và nó khiến trái tim Nhã Du tan chảy. Cô biết rằng, khoảnh khắc này, cô đã thực sự chinh phục được trái tim anh. Anh đã không còn đề phòng cô nữa, anh đã mở lòng mình hoàn toàn cho cô.
Sau đêm đó, Hàn Dạ Thần trở nên gắn bó với Nhã Du hơn bao giờ hết. Anh ta không còn e ngại thể hiện tình cảm của mình trước mặt người khác. Anh ta luôn nắm tay cô khi họ đi cùng nhau, luôn tìm cách ở bên cô. Anh ta không ngần ngại giới thiệu cô là người phụ nữ của tôi trước mặt các đối tác làm ăn, mặc dù cô không thể nói chuyện. Anh ta tin tưởng cô hoàn toàn và anh ta dựa dẫm vào cô để tìm thấy sự bình yên và hạnh phúc. Tiếng lòng anh ta luôn tràn ngập những suy nghĩ về cô, về tương lai của họ. Mình muốn cưới cô ấy, mình muốn cô ấy là của mình mãi mãi. Nhã Du cũng chìm đắm trong tình yêu mà Hàn Dạ Thần dành cho cô. Cô cảm thấy mình là người phụ nữ hạnh phúc nhất thế giới. Cô đã tìm thấy một tình yêu chân thành, một người đàn ông sẵn sàng yêu thương và bảo vệ cô. Cô đã không còn cảm thấy cô đơn trong thế giới xa lạ này nữa. Tuy nhiên, bí mật về thân phận thật sự của cô vẫn là một tảng đá đè nặng trong lòng. Cô biết rằng mình không thể giấu giếm mãi được. Một buổi sáng, khi họ đang cùng nhau ăn sáng, Hàn Dạ Thần đột nhiên nói, Nhã Du, anh có một điều muốn nói với em. Giọng anh ta nghiêm túc khiến cô cảm thấy lo lắng. Tiếng lòng anh ta vang lên, mình phải nói cho cô ấy biết sự thật. Mình không muốn giấu giếm cô ấy bất cứ điều gì nữa. Nhã Du cảm thấy tim mình đập mạnh. Anh ta muốn nói gì? Có phải anh ta đã biết được điều gì đó về cô không? Hàn Dạ Thần nhìn cô, ánh mắt anh ta đầy sự dịu dàng. Anh biết em không thể nói chuyện, nhưng anh cảm thấy như em có thể hiểu được mọi thứ anh nghĩ. Anh không biết tại sao, nhưng anh tin tưởng em hoàn toàn. Tiếng lòng anh ta đầy sự chân thành, mình đã yêu cô ấy. Mình muốn cùng cô ấy xây dựng một tương lai. Nhã Du cảm thấy một sự nhẹ nhõm và hạnh phúc. Anh ta không biết về năng lực của cô, nhưng anh ta tin tưởng cô. Điều đó quan trọng hơn bất cứ điều gì. Cô khẽ gật đầu, nở một nụ cười thật tươi. Cô viết vào cuốn sổ tay, em cũng tin tưởng anh. Tuy nhiên, cô biết rằng sự thật về thân phận của cô sẽ sớm được phơi bày. Những kẻ thù của Hàn Dạ Thần và cả những kẻ khao khát quyền lực trong gia tộc Lê sẽ không để yên cho họ. Cô phải chuẩn bị sẵn sàng cho những thử thách sắp tới và cô sẽ phải đối mặt với những bí mật về quá khứ của mình. Nhưng giờ đây, cô không còn sợ hãi nữa. Cô có Hàn Dạ Thần bên cạnh và tình yêu của anh sẽ là sức mạnh lớn nhất để cô vượt qua mọi khó khăn. Cô biết rằng câu chuyện của họ mới chỉ thực sự bắt đầu và những diễn biến bất ngờ đang chờ đợi họ phía trước. Sau đêm mưa định mệnh và những giọt nước mắt đầy chua xót của Hàn Dạ Thần, mối quan hệ giữa anh và Lê Nhã Du đã chuyển sang một giai đoạn hoàn toàn mới. Anh ta không còn là tổng tài lạnh lùng như trong truyền thuyết, mà dần trở thành một người đàn ông ấm áp, dịu dàng và đầy tình cảm khi ở bên cô. Những bức tường băng giá trong lòng anh đã tan chảy, và tiếng lòng anh giờ đây luôn tràn ngập những suy nghĩ về cô, về tương lai của họ. Em là tất cả của anh, cô thường nghe thấy tiếng lòng anh vang lên khi anh nhìn cô, đôi mắt xám sâu thẳm chất chứa sự yêu thương và khao khát chiếm hữu. Mình sẽ bảo vệ cô ấy bằng mọi giá, không ai được phép chạm vào cô ấy. Nhã Du cảm thấy an toàn và hạnh phúc trong vòng tay anh, nhưng sâu thẳm trong lòng vẫn là nỗi lo lắng về bí mật thân phận của mình. Hàn Dạ Thần bắt đầu thể hiện tình cảm của mình một cách công khai hơn. Anh ta không ngần ngại nắm tay cô giữa chốn đông người, ánh mắt luôn dõi theo cô với sự trìu mến. Anh ta đưa cô đi ăn ở những nhà hàng sang trọng, đưa cô đến những buổi hòa nhạc và thậm chí là đưa cô về nhà anh ta để cùng nhau nấu ăn, một điều mà trước đây anh ta chưa bao giờ làm với bất kỳ ai. Anh ta không cần cô phải nói, anh ta chỉ cần cô ở bên cạnh, lắng nghe những tiếng lòng của anh và đáp lại bằng ánh mắt, bằng nụ cười. Anh ta tìm thấy sự bình yên và thấu hiểu ở cô, điều mà anh đã khao khát suốt bấy lâu nay. Lê Bảo Anh và bà Lê chứng kiến sự thay đổi rõ rệt của Hàn Dạ Thần, càng trở nên điên tiết. Họ không thể tin rằng một cô gái câm, mất trí nhớ như Nhã Du lại có thể chiếm được trái tim của vị tổng tài quyền lực nhất thành phố. Tiếng lòng của họ ngày càng độc địa và cay nghiệt hơn.
Con câm đó chắc chắn đã dùng bùa mê thuốc lú gì đó. Bảo Anh gào thét trong tâm trí, ánh mắt tràn ngập sự ghen tị đến mức đỏ ngầu. Mình phải tìm cách vạch trần bộ mặt thật của nó. Tổng tài Han là của mình. Bà Lê thì lại nghĩ ra đủ mọi âm mưu để phá hoại mối quan hệ của họ, từ việc tung tin đồn xấu về Nhã Du đến việc cố gắng gán ghép Bảo Anh với Hàn Dạ Thần. Một buổi tối, Hàn Dạ Thần đưa Nhã Du đến một bữa tiệc từ thiện lớn của giới thượng lưu. Đây là một sự kiện quan trọng, nơi hội tụ những nhân vật quyền lực nhất trong xã hội. Khi Nhã Du, trong chiếc váy dạ hội màu xanh ngọc bích lộng lẫy do chính tay Hàn Dạ Thần chọn, bước vào sảnh tiệc cùng anh, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía họ. Các ống kính máy ảnh liên tục chớp nhoáng và những lời thì thầm vang lên khắp nơi. Tổng tài Hàn và cô gái câm. Cô nghe thấy tiếng lòng của một nữ khách mời. Đúng là không thể tin được. Cô ta có gì mà tổng tài Hàn lại yêu chiều đến vậy? Lê Bảo Anh và bà Lê cũng có mặt tại bữa tiệc. Khi họ nhìn thấy Hàn Dạ Thần và Nhã Du tay trong tay bước vào, gương mặt họ biến sắc. Bảo Anh lao đến, cố gắng chen vào giữa hai người, giọng nói đầy vẻ giả tạo, anh Dạ Thần, lâu rồi không gặp, anh vẫn khỏe chứ? Tiếng lòng cô ta đầy sự thèm khát, tổng tài Hàn là của mình, con câm này không xứng. Hàn Dạ Thần chỉ khẽ nhíu mày, anh ta kéo Nhã Du sát vào lòng mình, ánh mắt lạnh lùng nhìn Bảo Anh. Cô Lê Bảo Anh, có chuyện gì sao? Giọng anh ta không chút cảm xúc khiến Bảo Anh cứng họng. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự khó chịu, thật phiền phức. Cô ta cứ bám lấy mình như đỉa đói. Bảo Anh cố gắng nở một nụ cười gượng gạo. Không có gì ạ, em chỉ muốn chào hỏi anh thôi. Cô ta liếc nhìn Nhã Du với ánh mắt đầy thù hằn, nhưng Nhã Du chỉ khẽ mỉm cười. Cô biết rằng cô đang chiến thắng. Trong suốt bữa tiệc, Hàn Dạ Thần không rời Nhã Du nửa bước. Anh ta luôn để tay trên eo cô hoặc nắm chặt tay cô. Anh ta giới thiệu cô với tất cả mọi người với một sự tự hào không hề che giấu. Đây là Lê Nhã Du, người phụ nữ của tôi, anh ta nói với một giọng điệu đầy kiên quyết khiến những người xung quanh không khỏi bất ngờ. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự mãn nguyện để xem ai dám nói xấu cô ấy nữa. Cô ấy là của mình. Nhã Du cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Cô chưa bao giờ nghĩ rằng mình sẽ tìm được một tình yêu như vậy, một người đàn ông sẵn sàng bảo vệ cô trước mọi sóng gió. Cô tin rằng dù không thể nói thành lời, nhưng cô đã truyền được tình yêu của mình đến anh, và anh cũng đã đáp lại bằng cả trái tim. Đến cuối bữa tiệc, Hàn Dạ Thần dẫn Nhã Du ra khu vườn yên tĩnh. Ánh trăng rằm chiếu sáng vằng vặc tạo nên một khung cảnh lãng mạn. Em có thích buổi tiệc hôm nay không? Hàn Dạ Thần hỏi, giọng anh ta dịu dàng. Tiếng lòng anh ta vang lên, mình muốn cô ấy hạnh phúc. Chỉ cần cô ấy hạnh phúc là đủ. Nhã Du khẽ gật đầu, nở một nụ cười thật tươi. Cô viết vào cuốn sổ tay, em rất thích, cảm ơn anh. Hàn Dạ Thần nhìn cô, đôi mắt anh ta tràn ngập yêu thương. Anh ta đưa tay ra, khẽ vuốt ve mái tóc cô, rồi anh ta từ từ cúi xuống. Tiếng lòng anh ta vang lên, đầy sự khao khát và mong muốn, mình muốn hôn cô ấy. Thật sự rất muốn. Nụ hôn này là của mình. Anh ta khẽ chạm môi vào môi cô. Nụ hôn này khác hẳn với nụ hôn trước đó. Nó không còn là sự khám phá hay bối rối, mà là một nụ hôn sâu lắng, đầy đam mê và chiếm hữu. Anh ta ôm chặt lấy cô, như thể muốn hòa tan cô vào trong anh. Nhã Du cũng đáp lại nụ hôn của anh bằng tất cả tình yêu và sự tin tưởng. Cô cảm nhận được từng nhịp đập trái tim anh, từng hơi thở của anh, và cô biết rằng anh đã hoàn toàn thuộc về cô. Cô nghe thấy tiếng lòng anh vang lên đầy mạnh mẽ, cô ấy là của mình, mãi mãi là của mình. Đó không chỉ là một nụ hôn, mà còn là một lời khẳng định, một lời hứa. Nụ hôn của kẻ không cảm xúc đã trở thành nụ hôn của một người đàn ông đang yêu điên cuồng. Anh ta đã hoàn toàn bị cô chinh phục, không chỉ bằng năng lực đặc biệt của cô, mà còn bằng chính con người chân thành, thấu hiểu của cô. Sau nụ hôn, Hàn Dạ Thần khẽ buông cô ra, anh ta nhìn cô, đôi mắt anh ta sáng lấp lánh. Anh yêu em,
Anh ta nói, giọng anh ta khàn đặc, đầy cảm xúc. Tiếng lòng anh ta vang lên, đây là lời thật lòng của mình. Mình yêu cô ấy hơn cả bản thân mình. Nhã Du cảm thấy nước mắt mình trào ra. Đây là lần đầu tiên anh ta nói ra lời yêu, và nó khiến cô cảm thấy mọi cố gắng của mình đều xứng đáng. Cô đưa tay lên, nhẹ nhàng vuốt ve gương mặt anh, ánh mắt cô tràn ngập tình yêu. Cô muốn nói với anh rằng cô cũng yêu anh rất nhiều. Tuy nhiên, niềm hạnh phúc của Nhã Du không kéo dài được bao lâu. Ngay sau nụ hôn định mệnh đó, cô bắt đầu cảm nhận được những ánh mắt dò xét, những lời thì thầm độc địa hơn từ những kẻ ganh ghét. Đặc biệt là từ một người đàn ông lạ mặt luôn xuất hiện ở những nơi cô và Dạ Thần có mặt. Ánh mắt anh ta nhìn cô đầy vẻ bí hiểm, như thể đã biết được điều gì đó về cô. Cô gái này thật sự không đơn giản. Cô nghe thấy tiếng lòng của người đàn ông đó vang lên, đầy sự nghi ngờ và toan tính. Thân phận của cô ta có lẽ không phải như vẻ bề ngoài. Mình phải điều tra kỹ hơn. Nhã Du cảm thấy một sự bất an lớn. Cô linh cảm rằng những bí mật về thân phận của mình và cả về thế giới song song này sẽ sớm được phơi bày. Những kẻ thù ẩn mặt đang rình rập, và họ sẽ không ngần ngại dùng mọi thủ đoạn để chia rẽ cô và Hàn Dạ Thần. Cô biết rằng cô phải chuẩn bị cho một cuộc chiến lớn, một cuộc chiến để bảo vệ tình yêu của mình và để khám phá ra sự thật cuối cùng. Nụ hôn đầu của kẻ không cảm xúc đã mở ra một chương mới, đầy lãng mạn nhưng cũng không kém phần thử thách trong cuộc đời cô. Cô đã sẵn sàng đối mặt với tất cả, miễn là có anh ở bên. Nụ hôn say đắm dưới ánh trăng đã khẳng định tình yêu mãnh liệt giữa Hàn Dạ Thần và Lê Nhã Du. Giờ đây, anh không còn ngần ngại thể hiện sự chiếm hữu và tình cảm của mình dành cho cô trước bất kỳ ai. Tiếng lòng anh không còn chút che giấu nào, luôn là những lời yêu thương nồng nàn và khao khát được ở bên cô mãi mãi. Cô ấy là của mình, anh nghĩ, mỗi khi nhìn cô, không ai có thể chia cắt chúng ta. Mình sẽ bảo vệ cô ấy bằng mọi giá, ngay cả khi phải đối đầu với cả thế giới. Nhã Du chìm đắm trong hạnh phúc, cảm nhận được sự ấm áp và an toàn khi ở bên anh. Cô biết mình đã tìm được tình yêu đích thực, một tình yêu vượt qua mọi rào cản của lời nói và thân phận. Tuy nhiên, niềm hạnh phúc đó lại như một tia sáng chói lọi trong màn đêm, thu hút sự chú ý của những kẻ thù tiềm ẩn. Ánh mắt dò xét của người đàn ông lạ mặt tại bữa tiệc từ thiện vẫn ám ảnh Nhã Du. Cô nghe thấy tiếng lòng anh ta đầy sự nghi ngờ và toan tính. Cô gái này không thể câm thật được, chắc chắn có bí mật. Mình phải điều tra đến cùng. Sự hiện diện của anh ta như một đám mây đen báo hiệu giông bão sắp đến. Trong khi đó, Lê Bảo Anh và bà Lê vẫn không ngừng tìm cách hạ bệ Nhã Du. Tiếng lòng của họ ngày càng trở nên dữ tợn và thâm độc. Con câm đó đã cướp tổng tài Hàn khỏi tay mình. Bảo Anh gào thét trong tâm trí, mỗi lần nhìn thấy Nhã Du được Dạ Thần yêu chiều. Mình phải khiến nó thân bại danh liệt, phải để tổng tài Hàn thấy rõ bộ mặt thật của nó. Bà Lê thì lại cố gắng tận dụng mọi cơ hội để gán ghép Bảo Anh với Dạ Thần, tung ra những tin đồn thất thiệt về Nhã Du nhằm phá hoại mối quan hệ của họ. Một buổi chiều, khi Nhã Du đang ngồi trong thư viện, cô nhận được một tin nhắn lạ từ một số điện thoại không quen biết. Tin nhắn chỉ vỏn vẹn một câu, sự thật về Lê Nhã Du sẽ sớm được phơi bày. Kèm theo đó là một đường link dẫn đến một bài báo cũ. Nhã Du cảm thấy tim mình thắt lại. Cô click vào đường link và một bài báo cũ về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng hiện ra. Ảnh minh họa là một chiếc xe tải màu đỏ và một chiếc ô tô con bị biến dạng hoàn toàn. Dòng tiêu đề lớn giật mình, vụ tai nạn thảm khốc của gia đình Lê, cha mẹ thiệt mạng, con gái mất tích bí ẩn. Nhã Du bàng hoàng. Trong bài báo, có một bức ảnh chụp gia đình Lê trước đây và cô nhận ra khuôn mặt của cha mẹ Lê Nhã Du, những người mà cô không hề có ký ức. Bài báo cũng nhắc đến cô gái mất tích bí ẩn, chính là Lê Nhã Du thật. Cô không phải Lê Nhã Du thật. Cô là ai? Tại sao cô lại tỉnh dậy trong thân xác này? Cô run rẩy. Tiếng lòng cô tràn ngập sự hoang mang. Mình không phải Nhã Du. Vậy mình là ai?
Tại sao mình lại ở đây? Tai nạn đó có phải là tai nạn đã đưa mình đến đây không? Trong lúc cô đang chìm trong sự hoảng loạn, Hàn Dạ Thần đột nhiên xuất hiện. Anh ta đi đến bên cạnh cô, nhìn thấy gương mặt tái mét của cô. Em sao vậy? Anh ta hỏi, giọng nói đầy lo lắng. Tiếng lòng anh ta vang lên, cô ấy đang sợ hãi. Có chuyện gì đã xảy ra? Anh ta nhìn xuống màn hình điện thoại của cô, và ánh mắt anh ta khẽ nheo lại khi thấy bài báo. Hàn Dạ Thần cầm lấy điện thoại của cô, đọc lướt qua bài báo. Gương mặt anh ta dần trở nên lạnh lùng và nghiêm nghị. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự tức giận và cảnh giác. Ai đã gửi bài báo này cho cô ấy? Ai đang muốn phá hoại chúng ta? Anh ta nhìn Nhã Du, ánh mắt anh ta đầy sự dò xét. Đây là gì? Anh ta hỏi, giọng anh ta đã trở nên căng thẳng hơn. Tiếng lòng anh ta, cô ấy có biết gì về điều này không? Hay cô ấy đang che giấu mình? Nhã Du cảm thấy một sự sợ hãi tột độ. Cô biết rằng đây là khoảnh khắc quyết định. Nếu cô nói ra sự thật rằng cô không phải Lê Nhã Du thật, rằng cô là người xuyên không, liệu anh ta có tin cô không? Liệu anh ta có chấp nhận cô không? Hay anh ta sẽ sợ hãi cô, coi cô là một kẻ lừa dối? Tình yêu của họ liệu có đủ mạnh mẽ để vượt qua sự thật nghiệt ngã này? Cô nhìn vào đôi mắt anh, đôi mắt xám sâu thẳm đang chờ đợi câu trả lời của cô. Trong khoảnh khắc đó, cô đưa ra một quyết định. Cô sẽ nói dối. Cô sẽ nói dối để ở lại bên anh, để bảo vệ tình yêu của họ. Cô lắc đầu, ra hiệu rằng cô không biết gì về bài báo đó. Cô viết vào cuốn sổ tay, em cũng không biết. Em bị mất trí nhớ mà. Cô cố gắng làm ra vẻ mặt ngây thơ nhất có thể. Ánh mắt cô chất chứa sự bối rối và sợ hãi. Tiếng lòng cô vang lên đầy sự đau khổ. Em xin lỗi, Dạ Thần. Em không muốn nói dối anh, nhưng em sợ mất anh. Hàn Dạ Thần nhìn cô, ánh mắt anh ta vẫn đầy sự nghi ngờ. Tiếng lòng anh ta vang lên, thật sao? Cô ấy thật sự không biết gì? Hay cô ấy đang cố che giấu điều gì đó? Anh ta không nói gì, chỉ cất điện thoại của cô vào túi áo. Anh ta nắm lấy tay cô, siết chặt. Đừng lo lắng, anh ta nói, giọng anh ta vẫn trầm thấp nhưng có vẻ gì đó dịu dàng hơn. Anh sẽ tìm ra ai đã làm điều này. Anh sẽ bảo vệ em. Tiếng lòng anh ta lại vang lên, đầy sự kiên quyết. Dù cô ấy là ai, mình vẫn sẽ bảo vệ cô ấy. Mình sẽ không để bất cứ ai làm tổn thương cô ấy. Nhã Du cảm thấy một sự nhẹ nhõm lớn. Anh ta tin cô, ít nhất là tạm thời. Nhưng cô cũng cảm thấy một sự tội lỗi sâu sắc. Cô đã nói dối người đàn ông mà cô yêu nhất. Cô biết rằng lời nói dối này sẽ luôn ám ảnh cô, và nó có thể sẽ trở thành một quả bom hẹn giờ, có thể phát nổ bất cứ lúc nào. Sau vụ việc đó, Hàn Dạ Thần trở nên cảnh giác hơn. Anh ta bắt đầu điều tra về người đã gửi tin nhắn cho Nhã Du, và anh ta cũng tăng cường bảo vệ cô. Anh ta thuê thêm vệ sĩ riêng cho cô và không cho phép cô đi đâu một mình. Anh ta muốn đảm bảo rằng cô được an toàn tuyệt đối. Tiếng lòng anh ta tràn ngập sự lo lắng, mình phải tìm ra kẻ đứng sau chuyện này, không thể để hắn ta làm hại Nhã Du. Nhã Du biết rằng anh ta đang làm tất cả những gì có thể để bảo vệ cô. Cô càng yêu anh nhiều hơn. Cô quyết tâm sẽ giữ kín bí mật của mình cho đến khi cô tìm được thời điểm thích hợp để nói ra sự thật, hoặc cho đến khi cô tìm ra được thân phận thật sự của mình. Cô biết rằng sự thật sẽ đau lòng, nhưng cô tin rằng tình yêu của họ sẽ đủ mạnh mẽ để vượt qua tất cả. Tuy nhiên, những rắc rối chưa dừng lại ở đó. Vụ việc bài báo cũ nhanh chóng bị lan truyền, đặc biệt là trong giới thượng lưu. Lê Bảo Anh và bà Lê lại có cơ hội để buông lời cay nghiệt. Xem kìa, con câm đó có vẻ như đang che giấu một bí mật lớn, Bảo Anh nói với giọng điệu châm chọc. Để xem tổng tài Hàn sẽ phản ứng thế nào khi biết sự thật về con ả đó. Hàn Dạ Thần không để tâm đến những lời nói đó. Anh ta luôn tin tưởng Nhã Du và anh ta luôn bảo vệ cô. Anh ta không ngần ngại đối đầu với bất kỳ ai dám nói xấu cô. Nếu ai còn dám nói những lời không hay về Nhã Du, đừng trách tôi vô tình.
Anh ta nói với giọng điệu lạnh lùng, đầy uy lực, khiến những kẻ xung quanh phải im bặt. Tiếng lòng anh ta tràn ngập sự phẫn nộ, những kẻ này dám làm tổn thương cô ấy sao? Ta sẽ cho chúng biết thế nào là hối hận. Mặc dù được anh bảo vệ, nhưng Nhã Du vẫn cảm thấy áp lực. Cô biết rằng lời nói dối của mình là một gánh nặng và nó có thể gây ra những hậu quả khôn lường. Cô cũng bắt đầu tìm kiếm thông tin về vụ tai nạn năm xưa của gia đình Lê, hy vọng sẽ tìm được manh mối về thân phận thật sự của mình. Cô cảm thấy có một sự liên kết kỳ lạ giữa cô và cô gái Lê Nhã Du bị mất tích bí ẩn trong bài báo. Liệu cô có phải là cô gái đó, hay cô chỉ là một người xuyên không vô tình chiếm giữ thân xác của cô gái đó? Những câu hỏi đó cứ ám ảnh Nhã Du. Cô biết rằng mình không thể sống mãi trong một lời nói dối. Cô phải tìm ra sự thật dù nó có đau đớn đến đâu. Cô nhìn Hàn Dạ Thần, người đàn ông đang yêu cô bằng cả trái tim. Cô tự hứa với bản thân rằng cô sẽ bảo vệ tình yêu này bằng mọi giá và cô sẽ tìm ra sự thật về bản thân mình để một ngày nào đó cô có thể sống thật với anh, không còn phải che giấu bất cứ điều gì nữa. Cuộc chiến giành lấy hạnh phúc và sự thật của cô mới chỉ thực sự bắt đầu và cô đã sẵn sàng đối mặt với nó. Lời nói dối về thân phận đã giúp Lê Nhã Du tạm thời giữ được Hàn Dạ Thần bên cạnh, nhưng nó cũng trở thành một gánh nặng đè nặng lên trái tim cô. Mỗi khi nhìn vào đôi mắt đầy tin tưởng của anh, cô lại cảm thấy một nỗi ân hận dày vò. Mình đã nói dối anh ấy, cô nghĩ, nhưng mình không còn lựa chọn nào khác. Mình phải bảo vệ tình yêu này. Hàn Dạ Thần không hề hay biết về bí mật của cô, vẫn yêu thương và bảo vệ cô một cách tuyệt đối. Tiếng lòng anh ta luôn tràn ngập những lời thề nguyền, những kế hoạch cho tương lai của họ. Cô ấy là người phụ nữ duy nhất mình yêu. Mình sẽ làm mọi thứ để cô ấy hạnh phúc. Tuy nhiên, sự bình yên đó chỉ là tạm thời. Người đàn ông lạ mặt đã gửi bài báo cho Nhã Du ngày càng xuất hiện nhiều hơn xung quanh cô. Cô nghe thấy tiếng lòng anh ta đầy sự dò xét và toan tính. Cô gái này không thể thoát khỏi tay ta được. Thời điểm để lật tẩy cô ta đã đến gần. Ánh mắt anh ta như một con chim ưng, luôn theo dõi từng cử động của cô. Nhã Du cảm thấy một sự đe dọa lớn. Cô biết rằng anh ta đang tìm cách vạch trần cô. Một buổi sáng, khi Nhã Du đang ngồi trong thư viện, cô nhận được một tin nhắn nặc danh khác. Lần này, không phải là một bài báo, mà là một đoạn ghi âm. Cô đeo tai nghe vào và bật đoạn ghi âm lên. Giọng nói trong đoạn ghi âm là giọng của một người phụ nữ, đầy vẻ sợ hãi. Gia tộc Lê, bọn họ đã giấu giếm một bí mật động trời. Lê Nhã Du, cô ta không phải là người bình thường, cô ta là chìa khóa để lật đổ. Đoạn ghi âm đột ngột bị cắt cụt bởi một tiếng hét thất thanh, rồi chìm vào im lặng. Nhã Du cảm thấy máu trong người cô như đông lại. Cô là chìa khóa để lật đổ. Lật đổ cái gì? Gia tộc Lê đã giấu giếm bí mật gì? Cô không phải người bình thường. Những câu hỏi cứ xoáy sâu trong tâm trí cô, khiến cô cảm thấy hoang mang tột độ. Cô không thể tin vào những gì mình vừa nghe thấy. Năng lực nghe tiếng lòng của cô chưa bao giờ cho cô một thông tin cụ thể đến vậy. Ngay lúc đó, Hàn Dạ Thần xuất hiện. Anh ta nhìn thấy gương mặt tái mét của cô và ánh mắt anh ta lộ rõ vẻ lo lắng. Em sao vậy? Anh ta hỏi, giọng anh ta dịu dàng. Tiếng lòng anh ta vang lên, cô ấy đang sợ hãi. Lại có chuyện gì nữa rồi? Anh ta nhìn thấy chiếc điện thoại trong tay cô và ánh mắt anh ta khẽ nheo lại. Nhã Du không nói gì, cô chỉ đưa điện thoại cho anh. Hàn Dạ Thần cầm lấy điện thoại, nghe đoạn ghi âm. Gương mặt anh ta dần trở nên nghiêm nghị, rồi sau đó là sự tức giận. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự phẫn nộ. Những kẻ này dám đụng đến em sao? Chúng muốn làm gì em? Anh ta nắm chặt tay cô. Đừng lo lắng, anh ta nói, giọng anh ta kiên quyết. Anh sẽ tìm ra ai đã làm điều này. Anh sẽ bảo vệ em. Tiếng lòng anh ta, mình sẽ không để bất cứ ai làm tổn thương cô ấy. Kẻ nào dám động đến cô ấy, mình sẽ khiến chúng phải trả giá. Anh ta bắt đầu điều tra về đoạn ghi âm đó. Anh ta sử dụng tất cả các mối quan hệ của mình
tất cả các nguồn lực của gia tộc Hàn để tìm ra kẻ đã gửi nó. Anh ta muốn bảo vệ Nhã Du bằng mọi giá. Trong khi đó, Nhã Du cũng bắt đầu tìm kiếm thông tin về chìa khóa để lật đổ và bí mật của gia tộc Lê. Cô cảm thấy mình đang bị cuốn vào một vòng xoáy của âm mưu và quyền lực phức tạp hơn rất nhiều so với những gì cô từng tưởng tượng. Cô tìm đến những cuốn sách lịch sử về các gia tộc tài phiệt, đặc biệt là gia tộc Lê. Cô phát hiện ra rằng gia tộc Lê từng là một trong những gia tộc quyền lực nhất, sánh ngang với gia tộc Hàn. Nhưng sau một sự kiện bí ẩn cách đây hơn 20 năm, gia tộc Lê dần suy tàn, và bí mật về sự kiện đó vẫn luôn là một điều cấm kỵ. Cô cũng tìm hiểu về gia tộc Hàn, và cô phát hiện ra rằng gia đình của Hàn Dạ Thần có một mối thù truyền kiếp với gia tộc Lê. Tiếng lòng cô vang lên đầy sự hoang mang. Cha mẹ Dạ Thần có liên quan gì đến gia tộc Lê không? Cái chết của mẹ anh có liên quan đến bí mật này không? Trong lúc đó, Lê Bảo Anh và bà Lê vẫn không ngừng quấy phá. Họ tìm cách tung tin đồn rằng Nhã Du bị bệnh tâm thần, rằng cô là một kẻ lừa đảo. Con câm đó bị hoang tưởng rồi, Bảo Anh nói với giọng điệu giả tạo, nhưng tiếng lòng cô ta đầy vẻ hả hê, để xem tổng tài Hàn còn yêu nó được bao lâu nữa khi biết nó là một kẻ điên. Hàn Dạ Thần, dù nghe được những lời đồn đại đó, nhưng anh ta vẫn hoàn toàn tin tưởng Nhã Du. Anh ta không hề dao động. Anh ta công khai bảo vệ cô, và anh ta không ngần ngại trừng phạt bất kỳ ai dám nói xấu cô. Những kẻ nào dám bôi nhọ danh dự của Nhã Du, đừng trách tôi vô tình, anh ta tuyên bố trong một buổi họp báo. Ánh mắt anh ta lạnh lẽo đến đáng sợ. Tiếng lòng anh ta đầy sự quyết liệt, mình sẽ bảo vệ cô ấy. Cô ấy là tất cả của mình. Tuy nhiên, một cuộc gặp gỡ bất ngờ đã khiến Nhã Du phải đối mặt với sự thật. Một buổi chiều, khi cô đang đi dạo trong công viên cùng Hàn Dạ Thần, người đàn ông lạ mặt lại xuất hiện. Anh ta đi thẳng đến chỗ họ, ánh mắt anh ta dán chặt vào Nhã Du. Cuối cùng thì chúng ta cũng gặp lại nhau, Lê Nhã Du, anh ta nói, giọng anh ta trầm thấp, đầy vẻ bí hiểm. Hàn Dạ Thần ngay lập tức đứng chắn trước Nhã Du, ánh mắt anh ta sắc lạnh nhìn người đàn ông đó. Ngươi là ai? Ngươi muốn làm gì Nhã Du? Anh ta hỏi, giọng anh ta đầy uy lực. Người đàn ông đó mỉm cười một cách bí ẩn. Tôi là Mộ Dung Phong, và tôi là người biết rõ nhất về Lê Nhã Du. Cô ta không phải là người mà các người nghĩ đâu. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự đắc thắng, cuối cùng thì cũng có thể lật tẩy cô ta rồi. Tổng tài Hàn sẽ phải sáng mắt ra. Nhã Du cảm thấy tim mình đập mạnh. Anh ta biết sự thật. Cô nhìn Hàn Dạ Thần, ánh mắt cô đầy sự lo lắng. Cô biết rằng đây là khoảnh khắc mà cô đã lo sợ bấy lâu nay. Mộ Dung Phong tiếp tục, Lê Nhã Du mà các người biết đã chết trong vụ tai nạn cách đây hơn 20 năm. Còn cô gái này, cô ta là một người xuyên không, chiếm giữ thân xác của Lê Nhã Du. Và năng lực nghe tiếng lòng của cô ta là một phần của bí mật đó. Tiếng lòng anh ta đầy vẻ hả hê, để xem tổng tài Hàn sẽ phản ứng thế nào khi biết sự thật này. Hàn Dạ Thần sững sờ, anh ta nhìn Nhã Du, ánh mắt anh ta từ từ trở nên hoài nghi, rồi sau đó là sự tức giận và cảm giác bị phản bội. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự hỗn loạn, không thể nào. Cô ấy đã lừa dối mình sao? Cô ấy không phải là Nhã Du thật. Anh ta lùi lại một bước, buông tay Nhã Du ra. Nhã Du cảm thấy như một tảng đá lớn đè nặng lên ngực. Cô biết rằng mọi thứ đã kết thúc. Lời nói dối của cô đã bị phơi bày. Cô nhìn vào đôi mắt Hàn Dạ Thần, ánh mắt anh ta giờ đây không còn sự yêu thương mà thay vào đó là sự lạnh lùng và xa cách. Cô muốn giải thích nhưng cô không thể nói. Nước mắt cô trào ra, lăn dài trên má. Mộ Dung Phong nở một nụ cười đắc thắng. Tôi đã nói rồi mà, cô ta là một kẻ lừa đảo. Anh ta nhìn Hàn Dạ Thần. Tổng tài Hàn, anh đã bị một kẻ lừa đảo lợi dụng rồi. Cô ta không xứng đáng với anh. Tiếng lòng anh ta, giờ thì mày đã biết mùi rồi chứ, tổng tài Hàn. Mày sẽ mất tất cả. Hàn Dạ Thần vẫn đứng đó, bất động. Anh ta nhìn Nhã Du, ánh mắt anh ta đầy sự thất vọng.
Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự đau đớn. Tại sao? Tại sao cô ấy lại lừa dối mình? Cô ấy không yêu mình sao? Nhã Du cố gắng bước đến gần anh, cô muốn nắm lấy tay anh, muốn giải thích mọi chuyện. Nhưng anh ta lại lùi lại, như thể không muốn chạm vào cô. Cô cảm thấy một sự tuyệt vọng lớn. Cô đã mất anh rồi sao? Mộ Dung Phong tiếp tục, và cô ta không chỉ là một kẻ lừa đảo. Cô ta là một con át chủ bài trong âm mưu đảo chính của một gia tộc cổ xưa. Cô ta được gửi đến đây để lật đổ các gia tộc quyền lực, bao gồm cả gia tộc Hàn của anh. Tiếng lòng anh ta đầy sự ác độc, để xem tổng tài Hàn sẽ làm gì với cô ta bây giờ. Chắc chắn hắn ta sẽ tiêu diệt cô ta. Hàn Dạ Thần nhìn Nhã Du, ánh mắt anh ta trở nên sắc lạnh. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự giằng xé. Một con át chủ bài sao? Cô ấy đã lợi dụng mình sao? Nhã Du cảm thấy tim mình tan nát. Mọi thứ đã bị lật tẩy. Cô là một kẻ lừa dối, một con cờ trong một ván cờ quyền lực. Cô đã mất tất cả. Cô quay đầu bỏ chạy, không muốn đối mặt với ánh mắt thất vọng của Hàn Dạ Thần. Nước mắt cô hòa vào những giọt mưa, lăn dài trên má. Cô biết rằng đây mới chỉ là khởi đầu của một cơn bão lớn, một cuộc chiến mà cô không thể tránh khỏi. Nhưng liệu cô có còn Hàn Dạ Thần bên cạnh để cùng cô vượt qua tất cả? Hay cô sẽ phải đối mặt với nó một mình? Lời nói của Mộ Dung Phong như một nhát dao đâm thẳng vào trái tim Lê Nhã Du. Và hơn thế nữa, nó còn xé toạc tấm màn che phủ sự thật bấy lâu nay. Cô đã chạy đi trong cơn mưa, nước mắt hòa lẫn với những giọt nước lạnh buốt, nhưng tiếng lòng của Hàn Dạ Thần vẫn vang vọng trong đầu cô, đầy sự tổn thương và nỗi thất vọng sâu sắc. Lừa dối, tại sao cô ấy lại lừa dối mình? Cả chỉ là giả dối sao? Nỗi đau trong anh cũng chính là nỗi đau của cô, nhân lên gấp bội. Cô muốn quay lại, muốn giải thích, nhưng cô biết mình không thể. Sự thật đã phơi bày, và cô không thể chối cãi. Nhã Du lang thang trên phố, mặc cho những hạt mưa quất vào mặt, làm ướt sũng mái tóc và chiếc váy của cô. Cô không quan tâm đến những ánh mắt tò mò, những tiếng lòng xì xào xung quanh. Trong đầu cô chỉ có một mớ hỗn độn. Mộ Dung Phong là ai? Tại sao anh ta lại biết sự thật về cô? Và điều quan trọng nhất, cô gái mang hai linh hồn, con át chủ bài trong âm mưu đảo chính, những lời đó có ý nghĩa gì? Cô đột nhiên cảm thấy một sự đau nhói dữ dội ở thái dương, như có hàng ngàn mũi kim đang đâm vào đầu cô. Những hình ảnh chớp nhoáng lướt qua tâm trí cô, một cô gái nhỏ đang chơi đùa trong một khu vườn đầy hoa hồng, một người phụ nữ dịu dàng vuốt ve mái tóc cô bé, một người đàn ông mạnh mẽ đang bế cô bé lên cao. Và rồi một tiếng nổ lớn, một ngọn lửa bùng lên, cùng với tiếng la hét thất thanh. Cả chỉ là những mảnh ghép rời rạc, nhưng nó khiến cô cảm thấy một nỗi sợ hãi tột độ, một nỗi đau không thể diễn tả bằng lời. Đó là những ký ức của Lê Nhã Du thật. Cô gục xuống vệ đường, ôm đầu. Tiếng lòng cô gào thét trong sự hỗn loạn. Đây là gì? Những ký ức này là của ai? Mình là ai? Bỗng nhiên, một chiếc xe màu đen sang trọng dừng lại bên cạnh cô. Cánh cửa xe mở ra và một giọng nói trầm ấm vang lên. Lê Nhã Du, lên xe đi. Mộ Dung Phong. Anh ta bước ra khỏi xe, che cho cô một chiếc ô màu đen. Gương mặt anh ta không còn vẻ đắc thắng, mà thay vào đó là một sự điềm tĩnh và một chút gì đó bí ẩn. Đừng sợ hãi, anh ta nói, tôi sẽ giải thích tất cả cho cô. Nhã Du ngập ngừng. Cô không tin tưởng anh ta, nhưng cô biết mình không còn lựa chọn nào khác. Cô cần câu trả lời. Cô lên xe, và chiếc xe nhanh chóng rời đi, bỏ lại màn mưa tầm tã và bóng tối bao trùm thành phố. Trong xe, Mộ Dung Phong bắt đầu kể cho cô nghe một câu chuyện kinh hoàng và phức tạp hơn bất kỳ điều gì cô từng tưởng tượng. Cô không phải là người xuyên không đơn thuần, Lê Nhã Du, anh ta nói, giọng anh ta đều đều. Cô là bản thể thứ hai, được phong ấn trong chính Lê Nhã Du thật. Cô là linh hồn đã được tạo ra để bảo vệ cô ấy, để thay thế cô ấy khi cô ấy không còn khả năng tự bảo vệ mình. Nhã Du sững sờ. Bản thể thứ hai, phong ấn. Cô cố gắng thốt ra,
nhưng chỉ có những âm thanh yếu ớt. Mộ Dung Phong gật đầu. Đúng vậy, gia tộc của tôi, gia tộc Mộ Dung, là một trong những gia tộc cổ xưa nhất, nắm giữ bí thuật về linh hồn. Cách đây hơn 20 năm, một âm mưu lớn đã diễn ra, nhắm vào các gia tộc tài phiệt, đặc biệt là gia tộc Hàn và gia tộc Lê. Lê Nhã Du Thật, con gái của gia tộc Lê, là mục tiêu chính của âm mưu đó. Anh ta tiếp tục, cha mẹ cô đã phát hiện ra âm mưu này. Để bảo vệ cô ấy, họ đã sử dụng bí thuật của gia tộc Mộ Dung để tạo ra một bản thể thứ hai trong thân xác cô ấy, chính là cô. Cô được tạo ra để thức tỉnh khi Lê Nhã Du Thật gặp nguy hiểm, để bảo vệ cô ấy và tìm ra sự thật. Vậy, Lê Nhã Du Thật đâu rồi? Nhã Du hỏi, tiếng lòng cô đầy sự bối rối. Mình đang chiếm giữ thân xác của người khác sao? Điều đó có nghĩa là cô ấy đã chết. Mộ Dung Phong lắc đầu. Không, Lê Nhã Du Thật không chết. Sau vụ tai nạn, cô ấy rơi vào trạng thái hôn mê sâu, linh hồn cô ấy bị tổn thương nghiêm trọng. Cô được tạo ra để thay thế cô ấy trong thời gian này, để ngăn chặn âm mưu đó tiếp tục diễn ra. Âm mưu đó là gì? Nhã Du hỏi. Là một cuộc đảo chính ngầm do một gia tộc bí ẩn đứng sau, nhằm lật đổ trật tự hiện tại, chiếm lấy quyền lực tuyệt đối. Gia tộc Lê của cô và gia tộc Hàn của Hàn Dạ Thần là những mục tiêu chính của chúng. Mộ Dung Phong nói, ánh mắt anh ta trở nên sắc lạnh. Và người đã gây ra cái chết của cha mẹ cô trong vụ tai nạn năm xưa chính là gia đình của Hàn Dạ Thần. Nhã Du cảm thấy một cú sốc lớn. Không thể nào, cô gào thét trong tâm trí. Cha mẹ Dạ Thần sao? Anh ấy không thể làm điều đó. Mộ Dung Phong nhìn cô. Đó là sự thật. Gia đình Hàn, đặc biệt là cha của Hàn Dạ Thần, là những kẻ đã nhúng tay vào vụ tai nạn đó. Họ muốn diệt trừ gia tộc Lê để loại bỏ đối thủ. Nhã Du cảm thấy mọi thứ sụp đổ trước mắt cô. Người đàn ông mà cô yêu nhất, người đàn ông đã hứa sẽ bảo vệ cô, lại có gia đình là kẻ thù của cô, kẻ đã gây ra cái chết cho cha mẹ thật của cô. Tiếng lòng cô tràn ngập sự đau đớn và phẫn nộ. Hàn Dạ Thần, anh ấy có biết điều này không? Anh ấy đang lừa dối mình sao? Và năng lực nghe tiếng lòng của cô, Mộ Dung Phong tiếp tục, cũng là một phần của bí thuật đó. Nó giúp cô thấu hiểu mọi người, tìm ra những bí mật và đặc biệt là nhận diện kẻ thù. Cô được tạo ra để chiến đấu. Vậy, anh muốn tôi làm gì? Nhã Du hỏi, giọng cô yếu ớt. Tôi muốn cô giúp tôi lật đổ những kẻ đứng sau âm mưu này. Chúng ta sẽ cùng nhau trả thù cho gia tộc Lê và khôi phục lại trật tự. Mộ Dung Phong nói, ánh mắt anh ta đầy sự quyết tâm. Cô là con át chủ bài. Cô có năng lực đặc biệt và cô có thể tiếp cận Hàn Dạ Thần. Cô có thể lợi dụng anh ta để đạt được mục đích của chúng ta. Nhã Du cảm thấy một sự giằng xé lớn trong lòng. Cô yêu Hàn Dạ Thần, cô tin tưởng anh. Nhưng sự thật kinh hoàng này đã khiến cô hoang mang tột độ. Cô không biết phải tin ai, phải làm gì. Cô là bản thể thứ hai, một linh hồn được tạo ra để trả thù. Nhưng cô cũng là một người phụ nữ, một người đang yêu. Trong khi đó, Hàn Dạ Thần đang chìm trong sự đau khổ và hỗn loạn. Anh ta không thể tin vào những gì Mộ Dung Phong đã nói. Cô ấy là kẻ lừa dối sao? Cô ấy đã lợi dụng mình sao? Tiếng lòng anh ta gào thét, đầy sự tức giận và cảm giác bị phản bội. Anh ta nhớ lại từng lời nói, từng cử chỉ của Nhã Du, và anh ta bắt đầu nghi ngờ mọi thứ. Tuy nhiên, trong sâu thẳm, một tiếng lòng khác lại vang lên, đầy sự day dứt. Không thể nào. Cô ấy không thể lừa dối mình. Cô ấy yêu mình tin cô ấy. Anh ta nhớ lại những khoảnh khắc bình yên bên cô, những lần cô an ủi anh khi anh đau khổ. Anh ta không muốn tin rằng tất cả chỉ là giả dối. Anh ta bắt đầu điều tra Mộ Dung Phong. Anh ta biết Mộ Dung Phong là ai, một thành viên của một gia tộc cổ xưa, chuyên về bí thuật, đã biến mất khỏi bản đồ quyền lực từ rất lâu. Sự xuất hiện của Mộ Dung Phong và những lời anh ta nói khiến anh ta cảm thấy một sự bất an lớn. Anh ta biết rằng
mình đang bị cuốn vào một vòng xoáy của những âm mưu phức tạp hơn rất nhiều so với những gì anh ta tưởng tượng. Hàn Dạ Thần quyết tâm tìm ra sự thật. Anh ta muốn biết liệu Nhã Du có thật sự lừa dối anh hay cô chỉ là nạn nhân của một âm mưu nào đó. Anh ta không muốn mất cô, dù cho sự thật có đau đớn đến đâu. Anh ta sẽ đối mặt với Mộ Dung Phong và anh ta sẽ bảo vệ Nhã Du, bất kể cô là ai và mục đích của cô là gì. Trong khi đó, Nhã Du đang ở trong một cuộc chiến nội tâm. Một bên là tình yêu cô dành cho Hàn Dạ Thần, một bên là sự thật kinh hoàng về thân phận của cô và mối thù giữa hai gia tộc. Cô phải lựa chọn, cô sẽ tiếp tục đóng vai trò là con át chủ bài để trả thù, hay cô sẽ từ bỏ tất cả để bảo vệ tình yêu của mình. Cuộc sống của cô, giờ đây, không còn chỉ là câu chuyện của một người xuyên không, mà là cuộc chiến của một cô gái mang hai linh hồn, đấu tranh giữa tình yêu và thù hận, giữa bí mật và sự thật. Cô biết rằng đây mới chỉ là khởi đầu của một cuộc hành trình đầy gian nan và cô sẽ phải đưa ra những quyết định khó khăn nhất trong cuộc đời mình. Màn đêm buông xuống, nặng trĩu những suy tư và nỗi đau. Lê Nhã Du ngồi co ro trên chiếc giường lạnh lẽo trong căn phòng xa lạ, tiếng mưa rơi ngoài cửa sổ như đang khóc than cho số phận của cô. Lời của Mộ Dung Phong cứ vang vọng trong đầu cô, những mảnh ghép ký ức mơ hồ về một vụ nổ, một ngọn lửa và tiếng la hét thất thanh cứ hiện rõ mồn một. Cô là bản thể thứ hai, được tạo ra để trả thù. Hàn Dạ Thần, người cô yêu bằng cả trái tim, lại thuộc về gia tộc đã gây ra cái chết của cha mẹ thật của cô. Mọi thứ trở nên quá sức chịu đựng. Tiếng lòng cô gào thét trong sự giằng xé, phải làm sao đây? Yêu anh ấy, nhưng không thể quên mối thù này. Mình phải lựa chọn sao? Trong khi đó, Hàn Dạ Thần đang chìm trong sự hỗn loạn và giằng xé không kém. Anh ta đã rời bỏ Nhã Du trong cơn tức giận và cảm giác bị phản bội, nhưng nỗi đau trong lòng anh còn lớn hơn gấp bội. Cô ấy đã lừa dối mình sao? Tiếng lòng anh gào thét. Cả những gì cô ấy nói, những gì cô ấy làm đều là giả dối sao? Anh ta không thể chấp nhận được sự thật đó. Anh ta đã yêu cô bằng cả trái tim, đã mở lòng mình hoàn toàn cho cô, và giờ đây anh cảm thấy như mình bị đâm một nhát dao chí mạng. Tuy nhiên, trong sâu thẳm trái tim anh, một tiếng lòng khác vẫn không ngừng vang vọng, yếu ớt nhưng đầy kiên định, không thể nào. Cô ấy không thể là kẻ lừa dối. Cô ấy đã cứu mình, đã ở bên mình khi mình yếu đuối nhất. Mình tin cô ấy. Anh ta nhớ lại ánh mắt trong veo của Nhã Du, nụ cười dịu dàng của cô và những cử chỉ quan tâm thầm lặng. Anh không muốn tin rằng tất cả chỉ là một âm mưu. Anh ta quyết định phải tìm ra sự thật. Dạ Thần lập tức quay lại tìm Nhã Du. Anh không quan tâm đến cơn mưa đang trút xuống, không quan tâm đến những ánh mắt dò xét của người giúp việc. Anh chỉ muốn tìm thấy cô, muốn nghe lời giải thích từ cô. Anh đến căn phòng của cô, gõ cửa nhưng không có tiếng trả lời. Anh đẩy cửa bước vào, căn phòng trống rỗng. Tiếng lòng anh vang lên đầy sự lo lắng. Cô ấy đâu rồi? Cô ấy đã đi đâu? Anh tìm khắp căn biệt thự nhưng không thấy cô. Bà Lê và Bảo Anh dù biết chuyện nhưng lại giả vờ không hay biết, thậm chí còn buông lời cay nghiệt. Chắc con bé câm đó biết tội lỗi của mình rồi nên bỏ trốn rồi. Bảo Anh nói với vẻ hả hê, tiếng lòng cô ta đầy sự đắc thắng. Tốt quá, nó biến mất rồi. Tổng tài Hàn sẽ lại là của mình. Hàn Dạ Thần không để tâm đến những lời đó. Anh chỉ cảm thấy trái tim mình như bị bóp nghẹt. Anh sợ hãi, anh sợ mất cô. Hàn Dạ Thần lao ra khỏi biệt thự, bất chấp mưa gió. Anh ta lái xe đi khắp thành phố, tìm kiếm cô. Anh gọi điện cho vệ sĩ, cho tất cả những người mà anh ta có thể tin tưởng để giúp anh tìm Nhã Du. Tiếng lòng anh ta gào thét trong sự tuyệt vọng. Nhã Du, em đang ở đâu? Xin em đừng rời xa anh. Trong khi đó, Nhã Du vẫn đang lang thang trên đường. Cô không biết mình nên đi đâu, về đâu. Cô cảm thấy lạc lõng và cô đơn hơn bao giờ hết. Những mảnh ký ức về Lê Nhã Du thật cứ hiện về, xen lẫn với những cảm xúc của chính cô. Cô là ai? Cô là linh hồn trong thân xác của Lê Nhã Du thật,
hay cô là Lê Nhã Du thật đã mất đi ký ức và có được năng lực đặc biệt, cô không còn phân biệt được nữa. Bỗng nhiên, một chiếc xe dừng lại bên cạnh cô. Cánh cửa xe mở ra và Hàn Dạ Thần bước xuống. Gương mặt anh ta ướt sũng nước mưa, nhưng ánh mắt anh ta lại rực cháy một ngọn lửa. Anh ta nhìn thấy cô và ngay lập tức anh ta chạy đến ôm chặt lấy cô. Em ở đâu vậy? Anh đã rất lo lắng. Anh ta nói, giọng anh ta khàn đặc, đầy cảm xúc. Tiếng lòng anh ta vang lên, tràn ngập sự nhẹ nhõm và yêu thương. Tạ ơn trời, cô ấy vẫn ổn. Mình tìm thấy cô ấy rồi. Nhã Du cảm thấy sự ấm áp từ vòng tay anh. Cô ngẩng đầu lên, nhìn vào đôi mắt anh. Anh ta không còn sự tức giận hay nghi ngờ, mà thay vào đó là sự lo lắng, sự yêu thương và một chút gì đó, sợ hãi. Em xin lỗi, cô viết vào lòng bàn tay anh, những ngón tay cô run rẩy. Em không thể nói ra sự thật. Hàn Dạ Thần nắm chặt tay cô. Anh ta nhìn thẳng vào mắt cô. Anh không quan tâm, anh ta nói, giọng anh ta kiên quyết. Anh không quan tâm em là ai, em đến từ đâu, hay em có bí mật gì. Anh chỉ biết rằng anh yêu em. Anh yêu em, Nhã Du. Tiếng lòng anh ta vang lên mạnh mẽ, đầy sự chân thành. Mình yêu cô ấy. Kể điều gì, mình sẽ không bao giờ buông tay cô ấy. Nhã Du sững sờ. Anh ta vừa nói yêu cô sao? Trong khoảnh khắc này, giữa màn đêm mưa tầm tã, giữa những bí mật và âm mưu chồng chất, anh ta đã tỏ tình với cô. Cô cảm thấy nước mắt mình trào ra, không phải vì đau khổ, mà vì hạnh phúc. Cô đưa tay lên, vòng qua cổ anh, và cô kiễng chân lên, hôn anh. Nụ hôn của cô không phải là nụ hôn say đắm, mà là một nụ hôn đầy sự biết ơn, sự tin tưởng và tình yêu mãnh liệt. Cô muốn nói với anh rằng cô cũng yêu anh rất nhiều. Hàn Dạ Thần ôm chặt lấy cô, đáp lại nụ hôn của cô bằng tất cả tình cảm của mình. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy hạnh phúc, cô ấy cũng yêu mình. Cô ấy không lừa dối mình. Anh ta bế cô lên, đặt cô vào xe. Anh ta lái xe về nhà, không phải căn biệt thự của gia tộc Lê, mà là căn hộ riêng của anh ta. Trong căn hộ ấm cúng, Hàn Dạ Thần chuẩn bị cho Nhã Du một cốc sữa nóng. Anh ta ngồi xuống bên cạnh cô, nắm chặt tay cô. Dù Mộ Dung Phong nói gì, anh vẫn tin em, anh ta nói, giọng anh ta trầm ấm. Anh biết em có bí mật, nhưng anh không sợ. Anh sẽ cùng em đối mặt với mọi thứ. Tiếng lòng anh ta tràn ngập sự kiên định, mình sẽ bảo vệ cô ấy bằng mọi giá. Nhã Du nhìn anh, ánh mắt cô tràn ngập tình yêu và sự biết ơn. Cô biết rằng cô không thể giấu giếm anh mãi được, cô phải nói ra sự thật. Cô lấy cuốn sổ tay ra và cô viết, em là người xuyên không? Em đến từ một thế giới khác. Em tỉnh dậy trong thân xác của Lê Nhã Du sau một vụ tai nạn, và em có thể nghe được tiếng lòng của mọi người. Hàn Dạ Thần đọc những dòng chữ cô viết. Gương mặt anh ta không chút biểu cảm, nhưng tiếng lòng anh ta lại vang lên đầy sự ngạc nhiên và một chút gì đó tò mò. Xuyên không? Năng lực nghe tiếng lòng. Vậy ra đây là sự thật về cô ấy. Anh ta nhìn cô, ánh mắt anh ta không hề có sự sợ hãi hay ghê tởm, mà thay vào đó là sự thấu hiểu và chấp nhận. Anh ta nắm chặt tay cô. Anh đã biết từ lâu là em không phải người bình thường, anh ta nói, giọng anh ta trầm ấm. Nhưng anh không ngờ lại là như vậy. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự nhẹ nhõm. Cuối cùng thì cô ấy cũng nói ra sự thật. Mình không cần phải nghi ngờ cô ấy nữa. Còn về Mộ Dung Phong, Hàn Dạ Thần nói tiếp, giọng anh ta trở nên nghiêm nghị. Anh ta là một phần của gia tộc Mộ Dung, một gia tộc bí ẩn chuyên về bí thuật. Anh ta đã theo dõi gia tộc Lê và gia tộc Hàn từ rất lâu. Anh ta đang lợi dụng em để đạt được mục đích riêng của mình. Anh ta muốn lật đổ các gia tộc quyền lực để chiếm lấy quyền kiểm soát. Nhã Du sững sờ. Vậy anh có biết về vụ tai nạn của gia đình Lê không? Cô viết. Hàn Dạ Thần khẽ gật đầu. Anh đã điều tra về vụ tai nạn đó. Nó không phải là một vụ tai nạn đơn thuần. Cha anh, ông ấy có liên quan đến việc đó. Nhưng không phải là do ông ấy muốn diệt trừ gia tộc Lê. Ông ấy bị ép buộc.
Ông ấy cũng là nạn nhân của âm mưu đó. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự đau khổ và hối hận. Cha mình, ông ấy đã phải làm những điều đó để bảo vệ mình. Mình phải tìm ra sự thật, trả lại công bằng cho tất cả. Nhã Du cảm thấy một sự nhẹ nhõm lớn. Anh ta không lừa dối cô. Anh ta cũng là nạn nhân. Cô ôm lấy anh, cảm nhận được sự ấm áp từ anh. Em tin anh, cô viết. Hàn Dạ Thần ôm chặt lấy cô. Chúng ta sẽ cùng nhau đối mặt với tất cả, anh ta nói. Anh sẽ bảo vệ em, và chúng ta sẽ cùng nhau tìm ra sự thật, lật đổ những kẻ đứng sau âm mưu này. Tiếng lòng anh ta tràn ngập sự quyết tâm và tình yêu. Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua tất cả. Chúng ta sẽ cùng nhau xây dựng một tương lai. Ngoài kia, cơn bão vẫn đang hoành hành, nhưng trong căn hộ ấm cúng của Hàn Dạ Thần, một tình yêu chân thành và mạnh mẽ đang nảy nở, sẵn sàng đối mặt với mọi sóng gió và thử thách. Nhã Du đã không còn cô đơn. Cô đã tìm được tình yêu và sự tin tưởng, và cô đã sẵn sàng cùng anh chiến đấu cho hạnh phúc của họ và cho sự thật cuối cùng. Cuộc hành trình của cô giờ đây không chỉ là của riêng cô, mà là cuộc hành trình của hai linh hồn, hai trái tim đang cùng nhau hướng về một mục tiêu chung. Sau đêm định mệnh ấy, một sợi dây vô hình nhưng bền chặt đã kết nối Lê Nhã Du và Hàn Dạ Thần. Lời tỏ tình chân thành của anh cùng với sự chấp nhận vô điều kiện của anh dành cho bí mật xuyên không và năng lực đặc biệt của cô đã gỡ bỏ mọi rào cản còn sót lại. Tiếng lòng anh giờ đây không chỉ tràn ngập tình yêu mà còn là sự kiên định, quyết tâm bảo vệ cô và cùng cô đối mặt với mọi sóng gió. Chúng ta sẽ cùng nhau, anh luôn nghĩ. Dù em là ai, anh cũng sẽ ở bên em. Chúng ta sẽ tìm ra sự thật và lật đổ kẻ thù. Nhã Du cảm nhận được sức mạnh từ anh, một sức mạnh xoa dịu nỗi sợ hãi và tiếp thêm cho cô ý chí chiến đấu. Cuộc sống của Nhã Du trong căn hộ của Hàn Dạ Thần trở nên an toàn và ấm áp hơn bao giờ hết. Anh thuê thêm đội ngũ vệ sĩ tinh nhuệ để bảo vệ cô 24/7, đồng thời đích thân điều tra về Mộ Dung Phong và những bí mật đằng sau các gia tộc quyền lực. Anh không cho phép bất kỳ ai làm phiền cô và luôn dành thời gian ở bên cô, cùng cô tìm hiểu về quá khứ và lên kế hoạch cho tương lai. Tiết lộ bí mật và liên minh mới. Một buổi sáng, Hàn Dạ Thần đưa Nhã Du đến một căn phòng bí mật dưới lòng đất của gia tộc Hàn. Căn phòng được bảo vệ nghiêm ngặt bằng nhiều lớp khóa và hệ thống an ninh hiện đại nhất. Đây là nơi lưu giữ những bí mật quan trọng nhất của gia tộc anh nói, giọng anh trầm thấp. Tiếng lòng anh, mình tin tưởng cô ấy hoàn toàn. Cô ấy có quyền được biết tất cả. Bên trong căn phòng là những tài liệu, hình ảnh và đoạn ghi âm được cất giữ cẩn thận. Hàn Dạ Thần bắt đầu kể cho Nhã Du nghe về lịch sử gia tộc Hàn, về mối thù truyền kiếp với gia tộc Lê và về sự kiện bí ẩn cách đây hơn 20 năm. Anh cho cô xem những bằng chứng cho thấy cha anh, dù có liên quan đến vụ tai nạn của cha mẹ thật của Nhã Du, nhưng ông cũng là một nạn nhân bị ép buộc, bị uy hiếp bởi một tổ chức bí mật mang tên Bóng Đêm. Bóng Đêm là một tổ chức ngầm, được thành lập bởi một số thành viên bất mãn của các gia tộc cổ xưa, những kẻ khao khát quyền lực tuyệt đối, Hàn Dạ Thần giải thích. Chúng muốn gây ra hỗn loạn, loại bỏ các gia tộc lớn để dễ dàng thao túng xã hội. Vụ tai nạn của gia đình Lê chính là một phần trong kế hoạch của chúng để gây suy yếu các gia tộc khác. Tiếng lòng anh đầy sự căm phẫn, chúng đã khiến cha mình phải làm những việc trái với lương tâm. Mình sẽ không tha cho chúng. Nhã Du nghe anh nói, cô cảm thấy một sự nhẹ nhõm lớn. Cuối cùng thì sự thật cũng được phơi bày. Cô không còn phải đối mặt với nỗi dằn vặt rằng người mình yêu có liên quan đến cái chết của gia đình mình. Cô cũng hiểu rõ hơn về lý do cô xuất hiện trong thân xác Lê Nhã Du. Cô không phải là kẻ lừa dối, mà là một công cụ, một hy vọng để lật đổ Bóng Đêm. Vậy Mộ Dung Phong là ai? Nhã Du viết vào cuốn sổ tay. Mộ Dung Phong là thành viên của gia tộc Mộ Dung, một gia tộc cổ xưa có liên kết với gia tộc Lê trong việc bảo vệ bí mật của các linh hồn và chống lại bóng đêm. Hàn Dạ Thần trả lời, anh ta đã theo dõi em từ lâu,
vì anh ta biết em là chìa khóa. Tiếng lòng anh ta là một đồng minh, nhưng cũng là một kẻ nguy hiểm. Chúng ta cần phải cẩn trọng với anh ta. Mộ Dung Phong muốn chúng ta hợp tác để lật đổ bóng đêm, Hàn Dạ Thần nói. Anh đã liên hệ với anh ta. Anh ta có vẻ không tin tưởng anh hoàn toàn, nhưng anh ta chấp nhận hợp tác vì mục tiêu chung. Thử thách đầu tiên và sự trả đũa. Sự liên minh giữa Hàn Dạ Thần và Mộ Dung Phong, dù vẫn còn nhiều nghi kỵ, đã bắt đầu mang lại những thông tin quan trọng. Họ phát hiện ra rằng bóng đêm đang lên kế hoạch cho một cuộc tấn công lớn vào một buổi họp mặt quan trọng của các gia tộc tài phiệt nhằm gây hỗn loạn và lật đổ một số nhân vật chủ chốt. Trong khi đó, Lê Bảo Anh và bà Lê không hề hay biết về những bí mật động trời đang dần lộ diện, vẫn tiếp tục âm mưu hãm hại Nhã Du. Chúng ta phải tước quyền thừa kế của con câm đó, bà Lê gào thét trong tâm trí, để xem nó còn có thể dựa dẫm vào tổng tài Hàn được bao lâu nữa. Họ đã chuẩn bị một bản cáo buộc vu khống Nhã Du biển thủ công quỹ của gia tộc Lê và chuẩn bị đưa ra trước hội đồng gia tộc. Hàn Dạ Thần, với năng lực điều tra mạnh mẽ và thông tin từ Mộ Dung Phong, đã sớm biết được âm mưu này. Anh ta không ngần ngại ra tay trước. Trong buổi họp hội đồng gia tộc Lê, khi bà Lê đang hùng hồn đọc bản cáo buộc, Hàn Dạ Thần đột ngột xuất hiện. Anh ta đưa ra những bằng chứng thép, vạch trần âm mưu của bà Lê và Bảo Anh, chứng minh sự trong sạch của Nhã Du. Những lời cáo buộc này đều là vu khống trắng trợn, Hàn Dạ Thần nói, giọng anh ta lạnh lùng và đầy uy lực. Đây là bằng chứng cho thấy bà Lê và Lê Bảo Anh đã biển thủ công quỹ và cố tình vu khống Lê Nhã Du để trục lợi cá nhân. Tiếng lòng anh ta đầy sự khinh bỉ và phẫn nộ, những kẻ này dám đụng đến người phụ nữ của mình sao? Chúng sẽ phải trả giá đắt. Sự thật được phơi bày khiến toàn bộ hội đồng gia tộc Lê chấn động. Bà Lê và Bảo Anh bị tước bỏ mọi chức vụ, quyền lực và bị trục xuất khỏi gia tộc Lê trong sự sỉ nhục. Tiếng lòng của họ đầy sự sợ hãi và tuyệt vọng, không thể nào. Tổng tài Hàn lại bảo vệ con câm đó sao? Tất cả đã kết thúc rồi. Nhã Du đứng đó, nhìn bà Lê và Bảo Anh bị đưa đi. Cô không cảm thấy hả hê, chỉ cảm thấy một sự thương hại nhỏ nhoi. Cô biết rằng đây chỉ là một trận chiến nhỏ trong cuộc chiến lớn hơn sắp tới. Bước ngoặt mới và những câu hỏi còn bỏ ngỏ. Sau sự kiện đó, Nhã Du chính thức trở thành người thừa kế duy nhất của gia tộc Lê. Tuy nhiên, cô không quan tâm đến quyền lực hay tài sản. Điều cô quan tâm nhất là tìm ra sự thật về bóng đêm và bảo vệ những người cô yêu thương. Mối quan hệ với Mộ Dung Phong cũng trở nên rõ ràng hơn. Anh ta không còn là kẻ bí ẩn đáng sợ, mà là một đồng minh, tuy vẫn còn cảnh giác nhưng đã bắt đầu tin tưởng cô. Anh ta giúp cô tìm hiểu sâu hơn về bí thuật của gia tộc Mộ Dung và cách thức hoạt động của bóng đêm. Bóng đêm không chỉ muốn lật đổ các gia tộc, chúng còn muốn thu thập những linh hồn đặc biệt, những linh hồn có khả năng như cô, để phục vụ cho mục đích của chúng, Mộ Dung Phong nói với Nhã Du. Tiếng lòng anh ta, cô ấy là người duy nhất có thể ngăn chặn chúng. Mình phải giúp cô ấy phát huy năng lực của mình. Nhã Du nhận ra rằng mình đang bị cuốn vào một cuộc chiến sinh tử. Cô không chỉ chiến đấu cho gia tộc Lê, cho Hàn Dạ Thần, mà còn chiến đấu cho chính bản thân mình, cho sự tồn tại của linh hồn cô. Cô biết rằng năng lực nghe tiếng lòng của cô không chỉ là một món quà, mà còn là một gánh nặng, một trách nhiệm lớn lao. Hàn Dạ Thần luôn ở bên cô, ủng hộ cô. Anh ta không ngừng tìm kiếm thông tin, chuẩn bị mọi thứ để đối phó với bóng đêm. Tiếng lòng anh ta tràn ngập sự quyết tâm, chúng ta sẽ cùng nhau đối mặt với chúng. Chúng sẽ phải trả giá cho những gì chúng đã làm. Cuộc chiến vẫn còn ở phía trước, với những hiểm nguy và bí ẩn chưa được giải đáp. Liệu Nhã Du và Hàn Dạ Thần có thể lật đổ bóng đêm? Liệu Nhã Du có thể tìm ra sự thật cuối cùng về linh hồn của mình và số phận của Lê Nhã Du thật? Và liệu tình yêu của họ có đủ mạnh mẽ để vượt qua mọi thử thách, mọi hiểm nguy đang chờ đợi? Chương tiếp theo sẽ hé lộ những bước tiến mới trong cuộc chiến này.
Sau khi những bí mật về thân phận và âm mưu của bóng đêm được hé lộ, Lê Nhã Du không còn là cô gái yếu đuối, hoang mang nữa. Cô đã tìm thấy mục đích sống của mình, bảo vệ Hàn Dạ Thần, trả thù cho gia tộc Lê và lật đổ tổ chức bóng đêm. Năng lực nghe tiếng lòng của cô không chỉ là một công cụ mà còn là một vũ khí sắc bén, giúp cô thấu hiểu kẻ thù và dự đoán hành động của chúng. Hàn Dạ Thần luôn sát cánh bên cô, không chỉ là người yêu mà còn là đồng minh tin cậy. Tiếng lòng anh tràn đầy sự quyết tâm và tình yêu vô bờ bến. Anh sẽ không để bất cứ ai làm tổn thương em. Chúng ta sẽ cùng nhau chiến đấu đến cùng. Mối liên minh tạm thời với Mộ Dung Phong cũng bắt đầu cho thấy hiệu quả. Anh ta, dù vẫn giữ vẻ bí ẩn, nhưng đã cung cấp nhiều thông tin quan trọng về cấu trúc và hoạt động của bóng đêm. Qua Mộ Dung Phong, Nhã Du và Hàn Dạ Thần biết được rằng bóng đêm đang lên kế hoạch cho một vụ ám sát cấp cao, nhắm vào một nhân vật quan trọng trong chính phủ, nhằm gây ra sự bất ổn chính trị. Những bước chuẩn bị và sự cảnh giác. Hàn Dạ Thần, với quyền lực và mạng lưới thông tin rộng khắp, đã nhanh chóng huy động mọi nguồn lực để đối phó. Anh tăng cường lực lượng bảo vệ cho Nhã Du, đồng thời triển khai kế hoạch bảo vệ mục tiêu ám sát. Tiếng lòng anh luôn tràn ngập sự căng thẳng và cẩn trọng. Đây là một cuộc chiến, không thể lơ là bất cứ giây phút nào. Nhã Du cũng không ngừng luyện tập năng lực của mình. Cô học cách tập trung cao độ, lắng nghe tiếng lòng từ xa và phân tích những tín hiệu nhỏ nhất trong suy nghĩ của kẻ thù. Cô biết rằng đây là vũ khí duy nhất của cô. Mộ Dung Phong, thông qua các kênh liên lạc bí mật, cũng thường xuyên trao đổi với Nhã Du, hướng dẫn cô cách phát huy tối đa năng lực của bản thể thứ hai. Năng lực của cô không chỉ dừng lại ở việc nghe tiếng lòng, anh ta nói. Cô còn có thể cảm nhận được ý định của đối phương, thậm chí là điều khiển một phần suy nghĩ của những kẻ yếu kém. Tiếng lòng anh ta lộ rõ sự kỳ vọng, cô ấy là hy vọng cuối cùng. Cô ấy phải thành công. Kế hoạch ám sát và sự xuất hiện của kẻ thù. Ngày diễn ra buổi họp mặt quan trọng của chính phủ đã đến. Buổi họp được tổ chức tại một tòa nhà lớn với an ninh được thắt chặt. Hàn Dạ Thần đã bố trí vệ sĩ khắp nơi và anh ta cùng Nhã Du cũng có mặt, trà trộn vào đám đông khách mời. Nhã Du tập trung cao độ, lắng nghe mọi tiếng lòng xung quanh. Cô cảm nhận được sự lo lắng của các quan chức, sự kiêu ngạo của những kẻ có quyền lực và cả sự bình thản của những vệ sĩ đang làm nhiệm vụ. Bỗng nhiên, một tiếng lòng lạnh lẽo, đầy sự tàn độc vang lên trong đầu cô, rất gần, đã đến lúc rồi. Mày sẽ chết, lão già. Nhã Du giật mình. Cô quay đầu lại, nhìn thấy một người đàn ông mặc vest đen, đang tiến về phía mục tiêu ám sát. Gương mặt hắn ta lạnh lùng, không chút cảm xúc, nhưng tiếng lòng hắn ta lại bộc lộ rõ sự khát máu. Hắn ta, Nhã Du không thể thốt lên lời, cô chỉ có thể dùng ánh mắt ra hiệu cho Hàn Dạ Thần. Hàn Dạ Thần ngay lập tức nhận ra sự thay đổi trên gương mặt cô. Anh ta nhìn theo ánh mắt của cô và anh ta cũng nhận ra sự bất thường từ người đàn ông đó. Vệ sĩ, anh ta ra lệnh khẽ nhưng đầy dứt khoát. Tuy nhiên, mọi thứ diễn ra quá nhanh. Người đàn ông đó bất ngờ rút ra một con dao găm sáng loáng, lao về phía mục tiêu. Cả hội trường hỗn loạn, tiếng la hét vang lên. Đối đầu và sức mạnh mới. Hàn Dạ Thần nhanh chóng lao lên, anh ta không ngần ngại đỡ lấy nhát dao chí mạng. Máu đỏ tươi bắt đầu thấm qua lớp áo sơ mi trắng của anh. Dạ Thần. Nhã Du gào thét trong tâm trí, tiếng lòng cô tràn ngập sự hoảng loạn. Không, anh không thể bị thương. Trong khoảnh khắc đó, một luồng sức mạnh kỳ lạ bỗng nhiên bùng nổ trong cơ thể Nhã Du. Năng lực nghe tiếng lòng của cô không chỉ dừng lại ở việc nghe nữa, mà dường như còn có thể tác động trực tiếp lên tâm trí đối phương. Cô tập trung toàn bộ ý chí vào người đàn ông ám sát, tiếng lòng cô vang vọng một câu lệnh mạnh mẽ, dừng lại, buông vũ khí xuống. Người đàn ông ám sát đang chuẩn bị tung ra nhát dao thứ hai, bỗng nhiên khựng lại. Đôi mắt hắn ta trở nên vô hồn, con dao trong tay hắn rơi xuống sàn, tạo ra một tiếng va chạm vang dội. Hắn ta đứng bất động như một con rối bị cắt đứt dây.
Tất cả mọi người đều sững sờ. Vệ sĩ nhanh chóng lao đến khống chế người đàn ông ám sát. Hàn Dạ Thần cũng ôm vết thương trên vai, nhìn Nhã Du với ánh mắt đầy kinh ngạc. Tiếng lòng anh ta, cô ấy đã làm gì vậy? Sức mạnh này thật đáng kinh ngạc. Nhã Du thở hổn hển, cơ thể cô yếu ớt đổ sụp xuống. Cô đã sử dụng quá nhiều năng lượng. Mộ Dung Phong, người đang đứng quan sát từ xa, ánh mắt anh ta lộ rõ sự hài lòng và ngạc nhiên. Tiếng lòng anh ta, tuyệt vời. Cô ấy đã phát huy được năng lực tiềm ẩn của bản thể thứ hai. Đây chính là điều mình mong đợi. Hậu quả và những câu hỏi mới. Hàn Dạ Thần nhanh chóng được đưa đến bệnh viện. Vết thương không quá sâu, nhưng anh cần thời gian để hồi phục. Suốt thời gian đó, Nhã Du luôn túc trực bên anh, không rời nửa bước. Cô chăm sóc anh bằng tất cả tình yêu thương và sự hối lỗi. Em xin lỗi, cô viết vào lòng bàn tay anh. Vì em mà anh bị thương. Hàn Dạ Thần khẽ nắm lấy tay cô. Đừng nói vậy, anh ta nói, giọng anh ta yếu ớt. Anh không hối hận, anh sẽ làm mọi thứ để bảo vệ em. Tiếng lòng anh ta tràn ngập sự mãn nguyện, dù có phải đánh đổi bằng sinh mạng, anh cũng sẽ bảo vệ cô ấy. Cô ấy là tất cả của anh. Vụ ám sát bất thành đã gây ra một làn sóng chấn động trong giới thượng lưu. Bóng đêm đã thất bại trong nỗ lực đầu tiên của mình, nhưng chúng sẽ không dễ dàng từ bỏ. Hàn Dạ Thần biết rằng cuộc chiến mới chỉ thực sự bắt đầu. Mộ Dung Phong đến thăm Hàn Dạ Thần trong bệnh viện. Năng lực của cô ấy đã vượt xa dự đoán của tôi, anh ta nói với Hàn Dạ Thần. Cô ấy có thể điều khiển suy nghĩ của người khác, ít nhất là những kẻ có ý chí yếu kém. Đây là một vũ khí đáng sợ, nhưng cũng rất nguy hiểm. Nguy hiểm? Hàn Dạ Thần hỏi. Việc sử dụng năng lực đó sẽ tiêu hao rất nhiều năng lượng tinh thần, Mộ Dung Phong giải thích. Nếu lạm dụng, nó có thể ảnh hưởng đến tâm trí của cô ấy, thậm chí là khiến cô ấy mất kiểm soát. Tiếng lòng anh ta lộ rõ sự lo lắng. Cô ấy có thể trở thành một con bài tẩy, nhưng cũng có thể trở thành một hiểm họa. Mình phải hướng dẫn cô ấy một cách cẩn thận. Nhã Du nghe được những lời đó. Cô biết rằng năng lực của mình là một con dao hai lưỡi. Cô phải học cách kiểm soát nó, nếu không, cô sẽ tự hủy hoại chính mình. Cuộc đối đầu đầu tiên đã kết thúc với chiến thắng thuộc về phe của Nhã Du và Hàn Dạ Thần, nhưng nó cũng hé lộ những bí ẩn mới và những nguy hiểm tiềm tàng. Bóng đêm sẽ không chịu thua, chúng sẽ trả thù. Và Nhã Du sẽ phải đối mặt với những thử thách lớn hơn, những cuộc chiến không chỉ trên chiến trường mà còn trong chính tâm trí cô. Liệu cô có thể kiểm soát được sức mạnh mới của mình? Liệu cô có thể cùng Hàn Dạ Thần lật đổ bóng đêm và tìm ra sự thật cuối cùng về bản thể thứ hai của mình? Cuộc hành trình vẫn còn rất dài và đầy gian nan. Vụ ám sát bất thành tại buổi họp mặt chính phủ đã khiến Lê Nhã Du nhận ra một cách rõ ràng sự nguy hiểm của tổ chức bóng đêm. Nó cũng là một lời nhắc nhở tàn khốc về trách nhiệm của cô, một bản thể thứ hai mang trong mình sứ mệnh to lớn. Bên cạnh giường bệnh của Hàn Dạ Thần, cô cảm nhận được nỗi sợ hãi len lỏi trong từng tế bào. Sợ hãi cho anh, sợ hãi cho bản thân và sợ hãi cả năng lực mới vừa bộc phát của mình. Tiếng lòng cô tràn ngập sự lo lắng, mình có kiểm soát được nó không? Nó có làm hại Dạ Thần không? Mình có đủ mạnh để bảo vệ anh ấy và chính mình không? Hàn Dạ Thần đã xuất viện, nhưng vết thương trên vai vẫn còn đau nhói. Anh nhận thấy sự bất an trong Nhã Du. Dù cô không nói, nhưng anh cảm nhận được nỗi sợ hãi ẩn sâu trong ánh mắt cô. Anh nắm chặt tay cô, ánh mắt anh đầy sự thấu hiểu. Em đừng lo lắng, anh nói, giọng anh trầm ấm. Anh ở đây, anh sẽ luôn ở bên em. Tiếng lòng anh tràn ngập sự trấn an và tình yêu. Mình phải mạnh mẽ để cô ấy dựa vào. Mình sẽ không để cô ấy một mình. Gánh nặng của sức mạnh và lời cảnh báo từ Mộ Dung Phong. Trong những ngày tiếp theo, Nhã Du cố gắng kiểm soát năng lực mới của mình. Cô tập trung ý chí, thử tác động lên những vật nhỏ, lên suy nghĩ của những người lạ. Cô nhận ra rằng chỉ cần một ý nghĩ tập trung cao độ, cô có thể khiến người khác hành động theo ý mình.
hoặc ít nhất là gây ra sự mất tập trung. Tuy nhiên, mỗi lần sử dụng, cô lại cảm thấy một sự mệt mỏi cùng cực và đôi khi là những cơn đau đầu dữ dội. Mộ Dung Phong đến thăm Nhã Du tại căn hộ của Hàn Dạ Thần. Anh ta nhìn cô với ánh mắt đầy vẻ thăm dò. Cô đã phát huy được năng lực điều khiển tâm trí. Anh ta nói, điều này rất tốt, nhưng cũng rất nguy hiểm. Tiếng lòng anh ta, cô ấy có tiềm năng lớn, nhưng cũng rất dễ bị tha hóa bởi chính năng lực của mình. Nếu cô lạm dụng nó, hoặc không kiểm soát được nó, cô có thể mất đi chính mình, Mộ Dung Phong cảnh báo. Sức mạnh đó sẽ nuốt chửng linh hồn cô, biến cô thành một công cụ không cảm xúc, hoặc tệ hơn, là một kẻ điên loạn. Tiếng lòng anh ta lộ rõ sự lo lắng thực sự. Nhã Du nghe những lời đó, cô cảm thấy một sự rùng mình. Cô không muốn trở thành một kẻ không cảm xúc, càng không muốn trở thành một con quỷ. Cô muốn là chính mình, là người mà Hàn Dạ Thần yêu thương. Cô viết vào cuốn sổ tay, vậy tôi phải làm sao để kiểm soát nó? Mộ Dung Phong nhìn cô, hãy học cách cân bằng. Đừng để năng lực kiểm soát cô, mà hãy để cô kiểm soát năng lực. Hãy tìm cho mình một neo giữ, một thứ mà cô luôn muốn bảo vệ, một thứ mà cô luôn muốn trở về. Tiếng lòng anh ta, neo giữ của cô ấy chính là Hàn Dạ Thần. Tình yêu có thể là sức mạnh lớn nhất, nhưng cũng có thể là điểm yếu chí mạng. Nhã Du nhìn sang Hàn Dạ Thần, người đang im lặng lắng nghe. Cô biết neo giữ của mình là gì. Đó chính là anh. Tình yêu của họ sẽ là la bàn, là điểm tựa để cô không lạc lối trong biển sức mạnh. Ánh sáng và bóng tối trong quá khứ của Hàn Dạ Thần. Sau lời cảnh báo của Mộ Dung Phong, Hàn Dạ Thần bắt đầu chia sẻ sâu sắc hơn về quá khứ của mình, những bí mật mà anh chưa bao giờ dám kể cho ai. Anh đưa Nhã Du đến thăm một nghĩa trang cũ kỹ, nằm trên một ngọn đồi vắng. Tại đó, có một ngôi mộ đơn sơ, không có bia đá. Đây là mộ của mẹ anh, Hàn Dạ Thần nói, giọng anh ta khàn đặc. Tiếng lòng anh tràn ngập nỗi đau và sự hối hận. Mẹ, con đã không thể bảo vệ mẹ. Con xin lỗi. Anh ta bắt đầu kể về cái đêm mưa định mệnh cách đây hơn 20 năm. Mẹ anh biết về âm mưu của bóng đêm. Bà ấy đã cố gắng ngăn chặn chúng, nhưng chúng quá mạnh. Bà ấy bị chúng truy sát và bị cha anh ép buộc phải gây ra vụ tai nạn xe hơi để tạo hiện trường giả, nhằm che giấu một bí mật lớn hơn. Tiếng lòng anh ta đầy sự cay đắng, cha anh cũng là nạn nhân. Ông ấy phải làm những điều đó để bảo vệ anh, để giữ cho gia tộc không bị suy tàn. Cha anh đã phải đưa ra một lựa chọn nghiệt ngã. Hàn Dạ Thần tiếp tục, đôi mắt anh ta đỏ hoe. Hoặc là chứng kiến mẹ anh bị giết và anh bị uy hiếp, hoặc là nhúng tay vào để bảo vệ anh. Ông ấy đã chọn cách thứ hai, nhưng nỗi đau đó đã dày vò ông ấy suốt bao năm qua. Tiếng lòng anh tràn ngập sự xót xa cho cha mình. Mẹ anh trước khi mất đã phong ấn một phần ký ức của bà ấy vào một vật. Bà ấy muốn anh tìm ra sự thật. Và bà ấy cũng đã biết về bản thể thứ hai của em, Nhã Du. Hàn Dạ Thần nói, anh ta đưa tay ra chạm nhẹ vào má cô. Bà ấy tin rằng em sẽ là người giúp anh lật đổ bóng đêm và khôi phục lại sự thật. Tiếng lòng anh tràn ngập niềm tin vào cô, vào định mệnh của họ. Nhã Du lắng nghe, trái tim cô tan chảy. Cô hiểu nỗi đau của anh và cô càng cảm thấy trách nhiệm lớn lao hơn. Cô không chỉ chiến đấu cho chính mình mà còn chiến đấu cho công lý, cho những người đã mất và cho tương lai của họ. Lời hứa thầm lặng và sự gắn kết vĩnh cửu. Dưới cơn mưa lất phất trên ngôi mộ của mẹ anh, Nhã Du nắm chặt tay Hàn Dạ Thần. Cô không nói gì, nhưng cô viết vào lòng bàn tay anh từng chữ một, chậm rãi và kiên định. Em hứa, em sẽ cùng anh tìm ra sự thật, lật đổ bóng đêm và trả lại sự bình yên cho tất cả. Hàn Dạ Thần nhìn những dòng chữ cô viết, ánh mắt anh ta tràn ngập sự cảm động. Anh ta ôm chặt lấy cô, vùi mặt vào mái tóc cô. Tiếng lòng anh ta vang lên mạnh mẽ như một lời thề, cảm ơn em. Anh sẽ ở bên em mãi mãi. Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua tất cả. Đó là lời hứa thầm lặng giữa hai linh hồn, hai trái tim đã tìm thấy nhau giữa vòng xoáy của âm mưu và quyền lực.
Nỗi sợ hãi vẫn còn đó, nhưng nó đã không còn kiểm soát Nhã Du nữa. Cô biết mình có sức mạnh và cô có một người đàn ông luôn tin tưởng, yêu thương và bảo vệ cô. Cuộc chiến thực sự đã bắt đầu, nhưng Nhã Du không hề đơn độc. Cô và Hàn Dạ Thần đã sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách, mọi hiểm nguy để tìm ra sự thật và xây dựng một tương lai hạnh phúc cho riêng mình. Sự thật về bóng đêm và bí ẩn đằng sau vụ tai nạn năm xưa đã gắn kết Lê Nhã Du và Hàn Dạ Thần chặt chẽ hơn bao giờ hết. Mối tình của họ không chỉ là tình yêu đôi lứa, mà còn là một liên minh vững chắc để đối đầu với kẻ thù chung. Tiếng lòng của Hàn Dạ Thần không ngừng vang vọng sự quyết tâm, chúng ta sẽ lật đổ chúng. Anh sẽ bảo vệ em bằng mọi giá. Nhã Du cũng cảm nhận được sức mạnh to lớn đang bùng cháy trong cô, sẵn sàng chiến đấu. Tuy nhiên, niềm hạnh phúc và sự bình yên ngắn ngủi của họ nhanh chóng bị phá vỡ. Bóng đêm, sau thất bại trong vụ ám sát, đã bắt đầu trỗi dậy mạnh mẽ hơn, như một con quái vật bị thương đang tìm cách trả thù. Trong vài tuần tiếp theo, những sự kiện bất thường bắt đầu xảy ra dồn dập. Các đối tác quan trọng của tập đoàn Hàn bất ngờ rút vốn, những hợp đồng béo bở bị hủy bỏ không rõ lý do. Trên thị trường chứng khoán, cổ phiếu của tập đoàn Hàn đột ngột sụt giảm nghiêm trọng, khiến giới kinh doanh hoang mang. Hàn Dạ Thần luôn giữ vẻ mặt bình tĩnh, nhưng tiếng lòng anh ta lại đầy sự căng thẳng và tức giận. Chúng đang muốn đánh sập kinh tế của mình. Đây là đòn phủ đầu của bóng đêm. Anh ta làm việc không ngừng nghỉ, cố gắng tìm ra kẽ hở trong mạng lưới của đối phương. Nhã Du cũng không ngừng cảnh giác. Năng lực nghe tiếng lòng của cô giúp cô nhận ra sự hiện diện của những kẻ lạ mặt xung quanh cô và Hàn Dạ Thần. Cô nghe được những tiếng lòng đầy thù hằn, những âm mưu nhỏ nhặt được bàn bạc kín đáo. Cô nhận thấy những ánh mắt dò xét, những cử chỉ đáng ngờ từ những người mà họ tưởng là vô hại. Mộ Dung Phong cũng liên tục gửi tin tức cảnh báo. Bóng đêm đang ráo riết săn lùng những người có khả năng đặc biệt. Anh ta nhắn, cô phải cẩn thận, chúng đang nhắm vào cô. Tiếng lòng anh ta lộ rõ sự lo lắng cho an nguy của Nhã Du. Nếu cô ấy bị bắt, mọi thứ sẽ kết thúc. Một buổi tối, Hàn Dạ Thần có một cuộc họp khẩn cấp tại công ty. Anh ta không muốn Nhã Du đi cùng vì lo lắng cho sự an toàn của cô. Em ở nhà đợi anh dặn dò, giọng anh ta đầy sự lo lắng. Tiếng lòng anh, mình không muốn cô ấy gặp nguy hiểm. Cô ấy phải an toàn. Nhã Du gật đầu, nhưng trong lòng cô lại dấy lên một sự bất an lớn. Cô cảm thấy có điều gì đó không ổn. Ngay khi Hàn Dạ Thần vừa rời đi, Nhã Du nghe thấy tiếng lòng của những vệ sĩ xung quanh cô. Ban đầu là sự cảnh giác bình thường, nhưng sau đó, đột nhiên tất cả trở nên trống rỗng, như thể họ bị vô hiệu hóa. Tiếng lòng cô gào thét, không, chúng đến rồi. Ngay lập tức, điện trong căn hộ vụt tắt, một bóng đen lao nhanh qua cửa sổ và một mùi hương lạ xộc vào mũi Nhã Du. Cô cảm thấy đầu óc choáng váng, cơ thể mềm nhũn. Tiếng lòng cô hoảng loạn, khí mê. Chúng muốn bắt mình. Trong khoảnh khắc cuối cùng trước khi mất đi ý thức, Nhã Du cố gắng dồn hết sức lực, tập trung năng lực của mình vào việc phát ra một tín hiệu cầu cứu đến Hàn Dạ Thần. Cô không biết nó có hiệu quả hay không, nhưng đó là tất cả những gì cô có thể làm được. Tại công ty, Hàn Dạ Thần đang trong cuộc họp thì đột nhiên cảm thấy một cơn đau nhói ở ngực. Tiếng lòng anh ta, Nhã Du, em ấy đang gặp nguy hiểm. Anh ta đứng phắt dậy, bỏ lại cuộc họp đang dang dở, lao ra khỏi phòng. Các vệ sĩ và trợ lý của anh ta bàng hoàng. Tổng tài Hàn, họ gọi theo, nhưng anh ta không hề quay đầu lại. Anh ta lái xe về nhà với tốc độ điên cuồng, trái tim anh ta đập thình thịch như muốn vỡ tung. Tiếng lòng anh ta gào thét trong sự lo lắng và tức giận, kẻ nào dám đụng đến Nhã Du, ta sẽ cho chúng sống không bằng chết. Khi anh ta về đến căn hộ, cửa đã bị phá tung. Đèn tắt tối om và mùi khí mê vẫn còn thoang thoảng trong không khí. Anh ta nhìn thấy những vệ sĩ của mình nằm bất tỉnh trên sàn nhà. Nhã Du, anh ta gào lên, tiếng lòng anh ta tràn ngập sự tuyệt vọng. Anh ta chạy vào phòng ngủ của cô, nhưng nó trống rỗng. Mọi thứ trong căn phòng đều bị xáo trộn,
và trên sàn nhà, anh ta nhìn thấy một tấm danh thiếp màu đen, trên đó có in một biểu tượng hình con rắn đang quấn quanh một thanh kiếm. Đó là biểu tượng của bóng đêm. Hàn Dạ Thần nắm chặt tấm danh thiếp, đôi mắt anh ta đỏ ngầu vì tức giận. Tiếng lòng anh ta vang lên mạnh mẽ như một tiếng gầm, bóng đêm. Chúng dám, ta sẽ khiến chúng phải trả giá. Anh ta lập tức liên lạc với Mộ Dung Phong, thông báo về việc Nhã Du bị bắt cóc. Mộ Dung Phong cũng lộ rõ sự lo lắng. Chúng đã hành động nhanh hơn, tôi nghĩ, anh ta nói. Chúng đang muốn lợi dụng năng lực của Nhã Du. Ngày hôm sau, một đoạn video ngắn được phát tán rộng rãi trên các phương tiện truyền thông nội bộ của giới thượng lưu. Trong video, Nhã Du bị trói chặt vào một chiếc ghế, miệng bị bịt kín, gương mặt tái nhợt vì sợ hãi. Đứng bên cạnh cô là một người đàn ông mặc áo choàng đen, che khuất gương mặt, nhưng giọng nói của hắn ta lại vang vọng rõ ràng, Tổng tài Hàn. Chúng ta có một món quà dành cho anh. Nếu anh muốn cô ta được an toàn, hãy đến gặp chúng tôi tại địa điểm đã định. Hãy đến một mình. Nếu không, anh sẽ phải chứng kiến cô ta chết. Đoạn video kết thúc bằng một tiếng cười man rợ của người đàn ông mặc áo choàng đen. Hàn Dạ Thần nhìn đoạn video, đôi mắt anh ta tóe lửa. Tiếng lòng anh ta sôi sục sự căm phẫn và đau khổ. Chúng dám làm vậy với cô ấy sao? Mình sẽ xé xác chúng. Mộ Dung Phong đến bên cạnh anh, gương mặt anh ta cũng đầy vẻ nghiêm trọng. Đây là một cái bẫy, anh ta nói. Chúng muốn dụ anh đến. Đây là cơ hội để chúng ta lật đổ chúng, nhưng cũng là một rủi ro rất lớn. Tiếng lòng anh ta, nếu Hàn Dạ Thần hành động liều lĩnh, cả hai sẽ rơi vào tay chúng. Hàn Dạ Thần nắm chặt tay, gân xanh nổi lên trên mu bàn tay. Anh ta nhìn vào gương mặt Nhã Du trong đoạn video, ánh mắt anh ta chất chứa sự quyết tâm sắt đá. Dù là cạm bẫy, anh cũng phải đến, anh ta nói, giọng anh ta kiên định. Anh sẽ không bỏ rơi cô ấy. Tiếng lòng anh ta vang vọng, anh sẽ cứu em, Nhã Du, bằng mọi giá. Cuộc chiến với bóng đêm giờ đây không chỉ là một cuộc chiến vì quyền lực, mà còn là cuộc chiến vì tình yêu, vì sinh mạng. Nhã Du đã rơi vào tay kẻ thù, và Hàn Dạ Thần sẽ phải dấn thân vào một cuộc đối đầu đầy cam go, nguy hiểm hơn bao giờ hết để cứu người phụ nữ mình yêu. Hình ảnh Lê Nhã Du bị trói, cùng lời đe dọa của kẻ áo choàng đen, đã đốt cháy cơn thịnh nộ trong Hàn Dạ Thần. Anh biết rõ đây là một cái bẫy chết người của bóng đêm, nhưng anh không thể chùn bước. Tiếng lòng anh ta gào thét, chúng sẽ phải trả giá vì dám động vào em. Mình sẽ xé xác chúng. Anh ta sẽ đến một mình, như lời chúng yêu cầu. Mộ Dung Phong xuất hiện, gương mặt anh ta trầm trọng. Anh biết anh sẽ đi, anh ta nói với Hàn Dạ Thần, nhưng anh phải cẩn thận. Đây không chỉ là một cái bẫy đơn thuần. Chúng muốn cả hai người. Chúng muốn năng lực của Nhã Du, và chúng muốn quyền lực của anh. Tiếng lòng anh ta lộ rõ sự lo lắng cho cả hai, dù có là gì, cũng không thể để chúng thành công. Hàn Dạ Thần đã có kế hoạch của riêng mình. Anh không phải là kẻ liều lĩnh. Anh đã liên lạc với những người tin cậy nhất trong mạng lưới tình báo của mình, chuẩn bị mọi thứ một cách bí mật. Anh ta không đi một mình hoàn toàn. Anh ta sẽ có sự hỗ trợ từ xa, và Mộ Dung Phong cũng sẽ hành động theo kế hoạch riêng của mình. Tiếng lòng anh ta, mình sẽ khiến chúng bất ngờ. Chúng sẽ phải trả giá vì đã đánh giá thấp mình. Địa điểm cuộc gặp mặt là một nhà kho bỏ hoang nằm sâu trong khu công nghiệp cũ, một nơi hẻo lánh và ít người qua lại. Khi Hàn Dạ Thần đến, nơi đó chìm trong bóng tối và sự im lặng đáng sợ. Anh ta bước vào, đèn vụt sáng, và anh thấy Nhã Du bị trói chặt vào một chiếc ghế ở giữa căn phòng. Xung quanh là hàng chục tên đàn ông mặc đồ đen, cầm súng. Người đàn ông mặc áo choàng đen với biểu tượng con rắn quấn kiếm trên ngực bước ra từ bóng tối. Hắn ta không còn che giấu gương mặt. Đó là một người đàn ông trung niên với ánh mắt sắc lạnh và nụ cười nham hiểm. Tiếng lòng hắn ta vang lên đầy sự đắc thắng. Cuối cùng thì mày cũng đến, Tổng tài Hàn. Hôm nay, gia tộc Hàn sẽ sụp đổ, và năng lực của con nhỏ này sẽ thuộc về ta. Tổng tài Hàn, hắn ta nói, giọng hắn ta trầm đục,
đầy vẻ chế giễu, hoan nghênh đến thăm địa ngục. Hàn Dạ Thần không nói gì, anh ta chỉ nhìn Nhã Du, ánh mắt anh ta chất chứa sự lo lắng và quyết tâm. Nhã Du cũng nhìn anh, ánh mắt cô đầy sự hối lỗi và sợ hãi. Tiếng lòng cô, em xin lỗi, Dạ Thần, vì em mà anh phải đối mặt với nguy hiểm này. Chơi một trò chơi nhỏ chứ, kẻ áo choàng đen nói, hắn ta rút ra một con dao găm sáng loáng, đặt lên cổ Nhã Du. Nếu anh muốn cô ta sống, hãy quỳ xuống và giao nộp tất cả tài sản của gia tộc Hàn cho ta. Hàn Dạ Thần không chút do dự, anh ta quỳ xuống. Tiếng lòng anh ta vang lên đầy sự nhục nhã, nhưng cũng là sự hy sinh cao cả. Mình có thể mất tất cả, nhưng không thể mất cô ấy. Nhã Du gào thét trong tâm trí, không, đừng làm vậy, Dạ Thần, đừng vì em mà mất tất cả. Kẻ áo choàng đen cười lớn, tốt lắm, Tổng tài Hàn, xem ra tình yêu của anh cũng không tồi. Hắn ta chuẩn bị ra lệnh cho thuộc hạ của mình. Nhưng ngay lúc đó, Mộ Dung Phong xuất hiện. Anh ta đột ngột tấn công từ phía sau, hạ gục vài tên thuộc hạ của bóng đêm. Ngươi nghĩ ngươi có thể thắng dễ dàng sao, tên khốn? Mộ Dung Phong gào lên, ánh mắt anh ta đầy sự căm phẫn. Cuộc hỗn chiến nổ ra, tiếng súng, tiếng la hét, tiếng dao chạm nhau vang lên khắp nhà kho. Hàn Dạ Thần nhanh chóng đứng dậy, anh ta lao vào chiến đấu, dù vết thương trên vai vẫn còn đau nhói. Anh ta chiến đấu như một con mãnh thú bị thương, mỗi cú đấm đều mang theo sự tức giận và nỗi căm thù. Trong lúc đó, Nhã Du nhìn thấy Hàn Dạ Thần bị bao vây bởi lũ người áo đen và Mộ Dung Phong cũng đang bị áp đảo. Cô cảm thấy một luồng sức mạnh cuộn trào trong người. Nỗi sợ hãi biến thành sự phẫn nộ, sự yếu đuối biến thành quyết tâm. Cô tập trung toàn bộ ý chí, năng lực điều khiển tâm trí của cô bộc phát mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Tất cả dừng lại, tiếng lòng cô gào thét vang vọng trong tâm trí của từng tên thuộc hạ của bóng đêm. Cả bọn chúng đều khựng lại, đôi mắt chúng trở nên vô hồn và chúng bắt đầu tự tấn công lẫn nhau. Tiếng súng nổ loạn xạ, những tên áo đen ngã xuống như rạ, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Kẻ áo choàng đen nhìn Nhã Du với ánh mắt kinh hoàng. Hắn ta không ngờ năng lực của cô lại mạnh đến vậy. Hắn ta biết mình đã đánh giá thấp cô. Con nhỏ này, ngươi là ai? Hắn ta gào lên, tiếng lòng hắn ta đầy sự sợ hãi, không thể nào. Năng lực này, nó vượt quá sức tưởng tượng. Hàn Dạ Thần và Mộ Dung Phong cũng sững sờ trước sức mạnh của Nhã Du. Họ không ngờ cô có thể điều khiển nhiều người cùng lúc như vậy. Nhã Du, với đôi mắt rực sáng, dồn hết sức lực cuối cùng của mình vào kẻ áo choàng đen. Ngươi sẽ phải trả giá cho tất cả những gì ngươi đã làm. Tiếng lòng cô mạnh mẽ, đầy sự căm phẫn. Ngươi sẽ phải đau khổ. Kẻ áo choàng đen đột nhiên ôm đầu, quằn quại trên sàn nhà. Tiếng hét đau đớn vang vọng khắp căn phòng. Hắn ta cảm thấy như có hàng ngàn mũi kim đang đâm vào đầu hắn, và những ký ức kinh hoàng nhất trong đời hắn hiện về, giày vò hắn. Tiếng lòng hắn ta không dừng lại đi. Nhã Du ngất xỉu ngay sau đó, cơ thể cô hoàn toàn kiệt sức. Khi Nhã Du tỉnh dậy, cô thấy mình đang nằm trên giường bệnh. Hàn Dạ Thần đang ngồi bên cạnh cô, nắm chặt tay cô. Gương mặt anh ta đầy vẻ lo lắng, nhưng cũng có một chút nhẹ nhõm. Em đã tỉnh rồi, anh ta nói, giọng anh ta khàn khàn. Tiếng lòng anh ta tràn ngập sự yêu thương, tạ ơn trời, em ấy đã an toàn. Mộ Dung Phong cũng có mặt, anh ta nhìn cô với ánh mắt phức tạp. Cô đã làm rất tốt, anh ta nói. Cô đã phát huy được toàn bộ sức mạnh của bản thể thứ hai. Nhưng cô cũng đã nhìn thấy những ký ức của kẻ thù, phải không? Nhã Du gật đầu. Cô nhớ lại những hình ảnh kinh hoàng vừa lướt qua tâm trí cô khi cô tấn công kẻ áo choàng đen. Những hình ảnh về một thí nghiệm khủng khiếp, về những linh hồn bị giam cầm và về một âm mưu lớn hơn rất nhiều so với những gì cô từng biết. Kẻ áo choàng đen đó là một phần của thí nghiệm, Mộ Dung Phong nói. Hắn ta đã từng là một người bình thường, nhưng bị bóng đêm biến đổi để trở thành một vũ khí. Và hắn ta không phải là kẻ duy nhất.
Tiếng lòng anh ta lộ rõ sự lo lắng sâu sắc, đây mới chỉ là khởi đầu. Bóng đêm còn có nhiều con quái vật đáng sợ hơn. Và ký ức mà cô nhìn thấy, Mộ Dung Phong tiếp tục, đó là một phần của quá khứ đen tối của bóng đêm. Chúng đã cố gắng tạo ra những linh hồn mạnh mẽ, nhưng thất bại. Những linh hồn đó đã bị giam cầm, và chúng đang chờ đợi để được giải thoát. Nhã Du cảm thấy rùng mình. Có phải cô cũng là một phần của thí nghiệm đó không? Liệu cô có thể giải thoát những linh hồn bị giam cầm đó không? Và bí mật lớn nhất của bóng đêm là gì? Hàn Dạ Thần siết chặt tay cô. Dù là gì đi nữa, chúng ta sẽ cùng nhau đối mặt với nó, anh ta nói. Anh sẽ không để em một mình. Tiếng lòng anh ta tràn ngập sự kiên định và tình yêu. Cuộc đối đầu đầu tiên đã kết thúc, nhưng nó chỉ là một khởi đầu cho một cuộc chiến lớn hơn. Một cuộc chiến chống lại một tổ chức bí ẩn và tàn độc, những kẻ đang giam cầm những linh hồn và những kẻ đang cố gắng thao túng thế giới. Nhã Du đã phát hiện ra sức mạnh tiềm ẩn của mình, và cô đã nhìn thấy một phần của quá khứ đen tối của bóng đêm. Nhưng liệu cô có thể chịu đựng được gánh nặng của sức mạnh đó? Và liệu cô có thể cùng Hàn Dạ Thần lật đổ bóng đêm và giải thoát những linh hồn bị giam cầm? Cuộc hành trình của họ vẫn còn rất dài và đầy gian nan. Sau cuộc đối đầu đầu tiên với bóng đêm, Nhã Du và Hàn Dạ Thần hiểu rõ hơn về mức độ nguy hiểm của kẻ thù. Vết thương trên vai Hàn Dạ Thần dần lành, nhưng nỗi lo lắng trong lòng họ thì không. Nhã Du đã dùng hết sức lực để khống chế kẻ ám sát, và điều đó khiến cô nhận ra gánh nặng của năng lực mình. Tiếng lòng cô vẫn vang vọng nỗi sợ hãi, mình có thể làm tổn thương những người mình yêu nếu không kiểm soát được năng lực này. Mình không muốn trở thành một con quái vật. Hàn Dạ Thần nhận ra sự bất an đó, và anh luôn tìm cách trấn an cô. Dù tiếng lòng anh cũng chất chứa sự căng thẳng, anh sẽ bảo vệ em. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm cách kiểm soát nó. Trong những ngày sau đó, Hàn Dạ Thần dành hết thời gian để chăm sóc Nhã Du, vừa là người yêu, vừa là người bạn đồng hành. Anh tìm mọi cách giúp cô phục hồi năng lượng tinh thần, từ việc chuẩn bị những món ăn bổ dưỡng đến việc tạo ra một không gian yên bình để cô nghỉ ngơi. Anh cũng liên tục tham khảo ý kiến của Mộ Dung Phong về cách kiểm soát năng lực của Nhã Du. Năng lực của cô ấy đã bộc phát mạnh mẽ, nhưng cũng vì thế mà dễ mất kiểm soát hơn, Mộ Dung Phong giải thích. Tốt nhất lúc này là để cô ấy tự điều hòa, nhưng cần có sự giám sát. Và có lẽ những giấc mơ sẽ giúp cô ấy. Tiếng lòng anh ta lộ rõ sự suy tư, giấc mơ là cánh cửa dẫn đến linh hồn. Cô ấy có thể tìm thấy lời giải đáp ở đó. Quả thật, trong khoảng thời gian này, Nhã Du bắt đầu có những giấc mơ kỳ lạ. Trong mơ, cô thấy mình lạc vào một không gian tối tăm, nơi có hàng ngàn linh hồn đang bị giam cầm, gào thét trong đau khổ. Chúng gọi tên cô, cầu xin cô giải thoát. Và cô cũng thấy một bóng người phụ nữ mờ ảo, dường như là mẹ của Hàn Dạ Thần, đang vẫy tay về phía cô, nói những lời không rõ. Khi tỉnh dậy, Nhã Du thường cảm thấy kiệt sức, nhưng cô cũng nhận ra rằng những giấc mơ đó không chỉ là ác mộng. Chúng là những lời thì thầm từ quá khứ, là những bí mật đang chờ được hé lộ. Cô viết vào sổ tay, kể cho Hàn Dạ Thần nghe về những giấc mơ của mình. Hàn Dạ Thần lắng nghe, ánh mắt anh ta trở nên nghiêm trọng. Anh ta nhớ lại lời Mộ Dung Phong nói về việc bóng đêm muốn thu thập những linh hồn đặc biệt. Có lẽ những linh hồn đó đang cố gắng liên lạc với em, anh nói. Tiếng lòng anh, đây có thể là chìa khóa để chúng ta hiểu rõ hơn về bóng đêm. Hàn Dạ Thần và Mộ Dung Phong cùng nhau nghiên cứu những thông tin mà Nhã Du thu thập được từ những giấc mơ và từ cuộc đối đầu với kẻ ám sát của bóng đêm. Họ phát hiện ra một điều kinh hoàng, bóng đêm không chỉ là một tổ chức muốn thao túng quyền lực, mà chúng còn đang cố gắng thực hiện một lời nguyền cổ xưa, một nghi lễ hắc ám để biến những linh hồn đặc biệt thành công cụ phục vụ cho chúng. Gia tộc Mộ Dung chúng tôi đã từng chiến đấu với chúng cách đây hàng trăm năm, Mộ Dung Phong nói, vẻ mặt anh ta trầm trọng. Chúng tìm kiếm những linh hồn thuần khiết, những người có năng lực đặc biệt như cô, để giam cầm và lợi dụng.
Chúng tin rằng bằng cách đó, chúng có thể đạt được quyền năng vô hạn. Tiếng lòng anh ta đầy sự lo lắng, cô ấy là mục tiêu chính của chúng. Cô ấy phải rất cẩn thận. Lời nguyền đó là gì? Nhã Du viết. Nó là một nghi lễ phức tạp, sử dụng những linh hồn bị giam cầm để tạo ra một loại năng lượng hắc ám. Mộ Dung Phong giải thích, nếu chúng thành công, thế giới này sẽ rơi vào hỗn loạn. Và chính cô, Lê Nhã Du, là chìa khóa để hoàn thành nghi lễ đó. Tiếng lòng anh ta, cô ấy là người mà chúng đang tìm kiếm. Cô ấy là linh hồn thuần khiết nhất. Hàn Dạ Thần nắm chặt tay Nhã Du. Chúng ta sẽ không để chúng làm vậy, anh nói, giọng anh ta kiên quyết. Tiếng lòng anh ta, mình sẽ bảo vệ cô ấy, bằng mọi giá. Mộ Dung Phong tiếp tục giải thích về lịch sử bí ẩn của gia tộc Mộ Dung, về vai trò của họ trong việc bảo vệ thế giới khỏi những thế lực hắc ám. Anh ta cũng tiết lộ một bí mật động trời, gia tộc Mộ Dung có thể giúp Nhã Du kiểm soát hoàn toàn năng lực của mình, thậm chí là giải thoát những linh hồn bị giam cầm, nhưng cái giá phải trả là không hề nhỏ. Trong những ngày tiếp theo, Nhã Du phải đối mặt với những thử thách tinh thần cực lớn. Những tiếng kêu cứu từ các linh hồn bị giam cầm trong giấc mơ của cô ngày càng trở nên rõ ràng và ám ảnh. Đôi khi, cô cảm thấy như có những linh hồn đang cố gắng nhập vào cô, muốn điều khiển cô. Cô phải đấu tranh không ngừng nghỉ để giữ vững ý chí, để không bị nuốt chửng bởi sức mạnh và nỗi đau của những linh hồn khác. Hàn Dạ Thần luôn ở bên cô, anh là điểm tựa vững chắc nhất của cô. Mỗi khi Nhã Du cảm thấy yếu lòng, anh lại nắm chặt tay cô, truyền cho cô sức mạnh từ tình yêu của anh. Anh lắng nghe những tiếng lòng của cô, thấu hiểu nỗi sợ hãi và sự giằng xé trong cô. Anh không ép buộc cô, mà chỉ lặng lẽ ủng hộ và bảo vệ. Một đêm, Nhã Du lại mơ thấy những linh hồn bị giam cầm, và lần này cô thấy rõ hơn hình ảnh của mẹ Hàn Dạ Thần trong đó. Bà ấy đang mỉm cười, và một lời nói vang vọng trong tâm trí cô, không phải tiếng lòng, mà là một thông điệp trực tiếp: cháu phải mạnh mẽ, Nhã Du. Cháu phải giải thoát họ, và cháu phải bảo vệ Dạ Thần. Khi tỉnh dậy, Nhã Du cảm thấy một sự bình yên lạ thường. Cô đã tìm thấy câu trả lời. Cô không sợ hãi nữa. Cô biết rằng cô không chỉ chiến đấu cho mình, mà còn cho những linh hồn bị giam cầm, và cho công lý. Cô biết rằng đây là định mệnh của cô. Cô nhìn Hàn Dạ Thần đang ngủ say bên cạnh. Cô khẽ vuốt ve mái tóc anh, và cô viết vào lòng bàn tay anh một lời hứa thầm lặng: anh đừng lo lắng, em sẽ mạnh mẽ, em sẽ bảo vệ anh, và chúng ta sẽ chiến thắng. Với sự hiểu biết sâu sắc hơn về bóng đêm và lời nguyền của chúng, Hàn Dạ Thần và Mộ Dung Phong đã bắt đầu xây dựng một kế hoạch chi tiết để đối đầu với chúng. Họ biết rằng đây sẽ là một trận chiến sinh tử, và họ sẽ phải đặt cược tất cả. Nhã Du, với sức mạnh đã được kiểm soát và mục đích rõ ràng, đã sẵn sàng. Cô không còn sợ hãi nữa. Cô là chìa khóa, là hy vọng của những linh hồn bị giam cầm, và là tình yêu của Hàn Dạ Thần. Cô sẽ không để bóng đêm thực hiện lời nguyền của chúng. Những bí mật của linh hồn, lời nguyền cổ xưa và cuộc chiến vì quyền lực đã hội tụ, tạo nên một vòng xoáy không thể thoát ra. Nhưng Nhã Du và Hàn Dạ Thần, với tình yêu và niềm tin sắt đá, đã sẵn sàng đối mặt với tất cả. Chương tiếp theo sẽ chứng kiến cuộc đối đầu cuối cùng, nơi mọi bí mật sẽ được phơi bày, và số phận của thế giới sẽ được định đoạt. Sau những khám phá kinh hoàng về bóng đêm và lời nguyền cổ xưa của chúng, Nhã Du và Hàn Dạ Thần biết rằng thời gian không còn nhiều. Họ đã sẵn sàng đối mặt với cuộc chiến sinh tử. Tiếng lòng Hàn Dạ Thần giờ đây không còn sự lo lắng, mà thay vào đó là sự kiên định và quyết tâm sắt đá. Chúng ta sẽ chiến thắng. Chúng ta sẽ giải thoát những linh hồn bị giam cầm. Nhã Du, với năng lực đã được kiểm soát và mục đích rõ ràng, cảm thấy mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Cô là chìa khóa, và cô sẽ sử dụng năng lực của mình để chấm dứt sự thống trị của bóng đêm. Hàn Dạ Thần, với sự hỗ trợ của Mộ Dung Phong và mạng lưới thông tin của mình, đã xác định được tổng hành dinh của bóng đêm, một khu phức hợp bí mật nằm sâu dưới lòng đất,
ẩn mình dưới một nhà máy bỏ hoang ở ngoại ô thành phố. Đó là một nơi được bảo vệ nghiêm ngặt với hệ thống an ninh tối tân và vô số cạm bẫy. Chúng đang chuẩn bị cho nghi lễ cuối cùng, Mộ Dung Phong nói, gương mặt anh ta trầm trọng. Khi nghi lễ hoàn thành, hàng ngàn linh hồn sẽ bị biến thành năng lượng hắc ám và chúng sẽ đạt được quyền năng vô hạn. Tiếng lòng anh ta lộ rõ sự lo lắng tột độ, chúng ta phải hành động nhanh chóng, thời gian không còn nhiều. Hàn Dạ Thần đã lên một kế hoạch táo bạo. Anh ta sẽ đột nhập vào tổng hành dinh của bóng đêm cùng với một đội ngũ tinh nhuệ của mình, trong khi Nhã Du và Mộ Dung Phong sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc vô hiệu hóa hệ thống an ninh và giải thoát những linh hồn bị giam cầm. Đây là một nhiệm vụ cực kỳ nguy hiểm, Hàn Dạ Thần nói với Nhã Du, ánh mắt anh ta đầy sự lo lắng. Em có chắc là mình sẵn sàng không? Tiếng lòng anh, mình không muốn em ấy gặp nguy hiểm, nhưng em ấy là hy vọng duy nhất của chúng ta. Nhã Du nắm chặt tay anh, ánh mắt cô kiên định. Cô viết vào lòng bàn tay anh, em sẵn sàng. Vì anh, vì những linh hồn bị giam cầm, vì công lý. Tiếng lòng cô mạnh mẽ và quyết tâm. Đêm đó, dưới màn đêm u tối, Hàn Dạ Thần và đội ngũ của anh ta đã đột nhập vào tổng hành dinh của bóng đêm. Tiếng súng nổ, tiếng la hét vang lên và một cuộc chiến cam go đã diễn ra. Trong khi đó, Nhã Du và Mộ Dung Phong đã lẻn vào khu vực điều khiển trung tâm. Mộ Dung Phong nhanh chóng vô hiệu hóa hệ thống camera và cảm biến. Nhã Du tập trung năng lực của mình, lắng nghe tiếng lòng của những kẻ canh gác. Cô cảm nhận được sự hoang mang của chúng khi hệ thống an ninh bị vô hiệu hóa, và cô lợi dụng điều đó để tạo ra những ảo ảnh khiến chúng tự tấn công lẫn nhau. Bên này, Mộ Dung Phong ra hiệu dẫn Nhã Du đến một căn phòng lớn nằm sâu dưới lòng đất. Khi cánh cửa kim loại nặng nề mở ra, một cảnh tượng kinh hoàng hiện ra trước mắt Nhã Du. Hàng ngàn linh hồn đang bị giam cầm trong những chiếc lồng năng lượng, gào thét trong đau khổ. Họ là những linh hồn thuần khiết mà bóng đêm đã thu thập được trong suốt hàng trăm năm qua. Và ở giữa căn phòng, có một linh hồn lớn hơn, sáng hơn, đang tỏa ra một năng lượng mạnh mẽ. Tiếng lòng cô vang lên, đó là mẹ của Dạ Thần. Bà ấy vẫn ở đây. Kẻ áo choàng đen, thủ lĩnh của bóng đêm, đang đứng đó, chuẩn bị thực hiện nghi lễ cuối cùng. Hắn ta nhìn thấy Nhã Du và Mộ Dung Phong, ánh mắt hắn ta tóe lửa. Ngươi dám đến đây sao, kẻ phản bội? Hắn ta gào lên với Mộ Dung Phong. Tiếng lòng hắn ta đầy sự căm phẫn và kinh ngạc. Con nhỏ này, nó có thể đến được đây sao? Ngươi sẽ không thể thành công. Mộ Dung Phong đáp trả, gương mặt anh ta đầy sự quyết tâm. Nhã Du không nói gì. Cô chỉ nhìn vào những linh hồn bị giam cầm, đặc biệt là linh hồn của mẹ Hàn Dạ Thần. Cô cảm nhận được nỗi đau của họ và một quyết tâm mãnh liệt bùng cháy trong cô. Cô tập trung toàn bộ năng lực của mình, không chỉ là nghe tiếng lòng hay điều khiển tâm trí, mà là một sức mạnh mới, một sức mạnh để giải phóng. Cô đưa hai tay lên, lòng bàn tay hướng về phía những chiếc lồng năng lượng. Tiếng lòng cô vang vọng mạnh mẽ như một lời hiệu triệu, hãy giải thoát, hãy trở về. Một luồng ánh sáng trắng, tinh khiết bỗng nhiên bùng nổ từ cơ thể Nhã Du, bao trùm lấy toàn bộ căn phòng. Những chiếc lồng năng lượng bắt đầu vỡ vụn và những linh hồn bị giam cầm từ từ được giải thoát. Chúng tỏa sáng rồi bay lên, tan biến vào không khí, để lại những tiếng thì thầm cảm ơn. Kẻ áo choàng đen gào thét trong đau đớn. Không, không thể nào. Ngươi đã phá hoại kế hoạch của ta. Hắn ta cố gắng tấn công Nhã Du, nhưng luồng ánh sáng từ cô quá mạnh, khiến hắn ta bị đẩy lùi. Linh hồn của mẹ Hàn Dạ Thần bay đến trước mặt Nhã Du. Bà ấy mỉm cười, ánh mắt bà đầy sự biết ơn và tình yêu. Một tiếng nói vang vọng trong tâm trí Nhã Du, một thông điệp cuối cùng: cảm ơn cháu, Nhã Du. Cháu đã cứu chúng ta. Hãy bảo vệ Dạ Thần. Cháu là ánh sáng của nó. Rồi linh hồn của bà cũng tan biến. Hàn Dạ Thần, sau khi đánh bại được đội quân của bóng đêm, đã tìm đến căn phòng nơi Nhã Du đang đứng. Anh ta nhìn thấy cảnh tượng kinh hoàng đó, và anh ta cũng nhìn thấy Nhã Du đang đứng đó,
tỏa sáng rực rỡ như một nữ thần. Anh ta chạy đến bên cô, ôm chặt lấy cô. Em làm được rồi, anh ta nói, giọng anh ta khàn khàn vì xúc động. Tiếng lòng anh ta tràn ngập sự tự hào và tình yêu. Kẻ áo choàng đen, thủ lĩnh của bóng đêm, đã bị đánh bại hoàn toàn. Hắn ta quỳ gối trên sàn, cơ thể hắn ta bị suy yếu nghiêm trọng. Mộ Dung Phong tiến đến gần hắn ta, ánh mắt anh ta đầy sự khinh bỉ. Ngươi đã thua rồi, anh ta nói. Kỷ nguyên của bóng đêm đã kết thúc. Tổng hành dinh của bóng đêm đã bị phá hủy. Những bí mật về tổ chức này đã được phơi bày ra ánh sáng. Thế giới đã được giải thoát khỏi lời nguyền hắc ám. Vài tháng sau, mọi thứ trở lại bình thường, nhưng không phải là bình thường như trước. Gia tộc Lê đã được khôi phục danh tiếng và Nhã Du trở thành người đứng đầu, nhưng cô không quan tâm đến quyền lực. Cô chỉ muốn sống một cuộc sống bình yên bên người mình yêu. Hàn Dạ Thần và Nhã Du tổ chức một đám cưới giản dị nhưng ấm cúng. Trong buổi lễ, Hàn Dạ Thần đã nói những lời yêu thương chân thành nhất và Nhã Du, dù không thể nói thành lời, nhưng ánh mắt cô đã nói lên tất cả. Mộ Dung Phong cũng có mặt, anh ta nhìn họ với một nụ cười bí ẩn. Tiếng lòng anh ta, cô ấy đã tìm thấy hạnh phúc, mình đã hoàn thành nhiệm vụ. Cuộc đời Nhã Du đã bước sang một trang mới. Cô không còn là cô gái xuyên không lạc lõng hay bản thể thứ hai mang trong mình sứ mệnh trả thù. Cô là Nhã Du, người phụ nữ của Hàn Dạ Thần, người đã giải thoát những linh hồn bị giam cầm và người đã mang lại bình yên cho thế giới. Năng lực nghe tiếng lòng của cô vẫn còn, nhưng giờ đây nó không còn là gánh nặng, mà là một món quà giúp cô thấu hiểu hơn về con người, về cuộc sống. Trong đêm tân hôn, Nhã Du nằm trong vòng tay Hàn Dạ Thần. Cô cảm nhận được từng nhịp đập trái tim anh, từng hơi thở của anh. Tiếng lòng anh vang vọng bên tai cô, tràn ngập tình yêu và hạnh phúc. Anh yêu em, Nhã Du, mãi mãi yêu em. Nhã Du mỉm cười. Cô đã tìm thấy hạnh phúc của mình, một hạnh phúc trọn vẹn, không còn bí mật, không còn dối lừa. Cuộc hành trình của cô đã kết thúc, nhưng một câu chuyện mới, một cuộc sống mới, giờ đây mới thực sự bắt đầu.